tổng giám đốc một tập đoàn nổi tiếng thế giới bị ám sát ngay tại đảo Đông Cực, trong căn phòng tổng thống của khách sạn 5 sao. Tin tức kinh thiên động địa như thế chưa từng xảy ra suốt nhiều năm qua ở hòn đảo này. Trương Dịch lạnh lùng phát biểu, tôi đến đảo Đông Cực chỉ vỏn vẹn 1 tuần. Không ngờ trong quãng thời gian ngắn ngủi ấy, tôi lại phải trải qua những sự việc mà cả đời mình chưa từng gặp phải, bị nghe lén, bị ném trứng gà, và thậm chí còn bị ám sát. Ha ha, nơi này thật khiến tôi quá thất vọng. Dẫu giọng điệu của anh đầy giận dữ, công kích đảo Đông Cực, nhưng đám phóng viên dường như chẳng ai cảm thấy bị chỉ trích. Trái lại, họ vẫn chen chúc nhau, hăng hái đưa micro tới gần để cố gắng ghi nhận thêm bất kỳ phát ngôn nào. Sau khi phát biểu ngắn gọn, Trương Dịch lập tức xoay người rời đi, bỏ mặc sự nhốn nháo phía sau. Lưu Tử Hào nhanh chóng ra mặt, chặn lại đám ký giả đang náo loạn. Trương tổng của chúng tôi vừa trải qua một tình huống sinh tử đầy căng thẳng, tâm trạng vẫn chưa ổn định. Sắp tới, cơ quan an ninh sẽ đến hiện trường để tiếp nhận thông tin. Nếu các vị phóng viên muốn tìm hiểu thêm, xin hãy chờ đến khi có báo cáo chính thức. Tin tức về vụ ám sát nhanh chóng lan đến Sở An ninh thành phố Tề Bắc. Chỉ huy trưởng lập tức liên hệ với văn phòng của Lý Anh Nam, đồng thời cử một đội điều tra đến khách sạn. Trong văn phòng, Lý Anh Nam đang bận rộn giải quyết những rắc rối trước đó liên quan đến Trương Dịch. Điện thoại báo tin Trương Dịch bị ám sát khiến bà ta giận sôi máu, muốn buông lời chửi rủa. Trương Dịch, anh đúng là khắc tinh của tôi, mỗi lần anh đến là một lần khiến tôi chẳng yên ổn. Tuy nhiên, bà ta cũng nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Trương Dịch bị tấn công ngay tại đảo Đông Cực, trong khách sạn 5 sao, hơn thế nữa, sự việc này xảy ra sau khi hắn vừa bị ném trứng gà và nghe lén. Nếu không xử lý khéo léo, dư luận sẽ lập tức nghi ngờ bà ta có liên quan đến vụ ám sát. Sau khi cân nhắc, bà ta chỉ thị cho đội an ninh nhanh chóng phong tỏa hiện trường, không cho bất kỳ ai ra vào, nhất là các phóng viên. Hãy kiểm soát mọi thông tin, tuyệt đối không để lan truyền ra ngoài. Thế nhưng, khi đội trưởng đội điều tra đến nơi, tình hình đã vượt khỏi tầm kiểm soát. Các phóng viên đã len lỏi vào hiện trường, quay phim, chụp ảnh và phát tán thông tin lên mạng xã hội. Trương Dịch còn chủ động đăng tải những hình ảnh hiện trường lên các nền tảng xã hội quốc tế. Ngay lập tức, sự việc thu hút sự chú ý khắp toàn cầu. Cộng đồng mạng không ngừng sôi sục, những người theo dõi đều nhanh chóng đặt nghi vấn, liệu có phải Lý Anh Nam đứng sau vụ này? Tôi không thể tưởng tượng nổi đây là một địa ngục kinh khủng đến mức nào. Họ lại đối xử như vậy với những người đến đây. Ngay cả Trương Dịch, một nhân vật nổi tiếng và đầy quyền lực, cũng bị nghe lén, ném đồ thừa và thậm chí là ám sát chỉ trong vòng 1 tuần. Nếu là người bình thường, có lẽ họ chỉ trụ được 1 giờ ở đây. Sau khi thu thập hết các bằng chứng hiện trường, Trương Dịch dặn luật sư của mình ở lại xử lý hậu quả. Còn hắn không chờ cơ quan an ninh đến, đã rời khỏi khách sạn bằng cửa sau và lên xe thẳng tiến đến sân bay. Khi đảo Đông Cực phát hiện Trương Dịch đã rời đi, hắn đã an toàn trên chuyến bay về thành phố Thiên Hải. Lý Anh Nam vốn định giữ Trương Dịch lại để ngăn không cho sự việc bị khuếch đại quá mức, nhưng mọi nỗ lực đều thất bại. Nghĩ đến hậu quả nghiêm trọng mà vụ việc này có thể mang lại, bà ta cảm thấy toàn thân bất an. Nhanh chóng triệu tập toàn bộ nhân viên trong văn phòng, chúng ta cần họp khẩn cấp. Đây là lần khủng hoảng lớn nhất kể từ khi Lý Anh Nam nhậm chức. Trước đây, dù đối mặt với những đối thủ cạnh tranh hay các chiêu trò từ trong bóng tối lẫn ngoài sáng, bà ta vẫn luôn giữ được bình tĩnh. Với quyền lực hiện tại, bà ta có thể dễ dàng đàn áp mọi thế lực đối đầu. Nhưng lần này, đối thủ của bà ta là Trương Dịch không bị quyền lực của bà ta tác động. Bà ta buộc phải nhanh chóng nghĩ ra cách giải quyết dư luận nếu không muốn uy tín của mình bị nghi ngờ. Trong lúc đó, trên máy bay riêng, Trương Dịch yêu cầu Nguyệt Thần kiểm tra tình trạng máy bay. Sau khi xác nhận không có sự can thiệp nào và mọi hệ thống hoạt động ổn định, hắn ra lệnh cất cánh. Dù sở hữu công nghệ tiên tiến nhất, một sự cố ở độ cao 30.000 feet sẽ là điều không thể cứu vãn. Vụ ám sát trước đó là lời cảnh tỉnh rõ ràng. Trên máy bay, điện thoại hắn không ngừng reo. Người nhà, từ cha mẹ, chị em đến các thành viên nữ trong gia đình và cấp dưới trong công ty, đều gọi hỏi thăm. Trương Dịch cười, trấn an họ, đừng lo, tôi không sao, kẻ ám sát đã bị bắt giữ. Vài giờ sau, máy bay hạ cánh xuống sân bay Hemingway, thuộc khu trang viên tại thành phố Thiên Hải. Ngay khi bước ra khỏi khoang máy bay, anh đã thấy các thành viên gia đình lao tới, ánh mắt đầy lo lắng. Anh Dịch, anh không sao chứ? Ba rất lo cho anh. Trương Dịch, anh có bị thương không? Em đã mời bác sĩ, anh nên kiểm tra sức khỏe trước đã. Tô Minh Ngọc, Ba, Triệu Thế Hy, Vương Khải Lệ và thậm chí Hàn Vũ Nặc đều có mặt, mỗi người đều ân cần chăm sóc và lo lắng cho anh. Nhìn thấy các cô gái lo lắng như vậy, Trương Dịch không khỏi cảm thấy ấm áp trong lòng. Hắn mỉm cười, bước tới ôm từng người vào lòng và hôn nhẹ. Anh không sao cả, hai tên sát thủ đó không thể đụng đến một sợi tóc của anh. Nếu không tin, lát nữa chúng ta vào phòng ngủ kiểm tra thật kỹ cũng được. Cách nói đùa của Trương Dịch khiến mấy cô gái cuối cùng cũng yên tâm hơn, tin rằng anh không gặp bất kỳ nguy hiểm gì.
Ba ba dựa vào lòng Trương Dịch, làm nũng, em nghe nói anh bị ám sát, làm em sợ chết khiếp. Đảo Đông Cực sao lại nguy hiểm như vậy chứ? Sau này chúng ta đừng đến đó nữa, được không? Ừ, sau này anh sẽ cẩn thận hơn. Trước đây anh ít khi đi xa lâu như vậy, khiến người khác có cơ hội. Trương Dịch cảm thán. Không phải nơi nào cũng bình yên như thành phố Thiên Hải. Huống hồ, sự việc lần này xảy ra ở đảo Đông Cực, một nơi vốn đã rất nhạy cảm. Kẻ đứng sau dường như muốn gây rối loạn, cố ý chọn nơi này để ra tay. Dù sao, mạo hiểm và cơ hội luôn song hành. Lần này đến đảo Đông Cực cũng không hẳn là vô ích. Trương Dịch mỉm cười, hướng ánh mắt về phía hai mỹ nhân Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc, ra hiệu bằng đầu ngón tay. Minh Ngọc, Vũ Nặc, lại đây, chúng ta vừa tìm được một dự án lớn cần triển khai. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc đều là những nữ doanh nhân nổi tiếng trong giới kinh doanh hoa hạ. Tô Minh Ngọc hiện giữ vị trí tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, còn Hàn Vũ Nặc là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, công ty con trực thuộc Thịnh Thế. Dù không thường xuyên gây chấn động lớn như Trương Dịch, nhưng dưới sự quản lý của họ, cả hai tập đoàn đều phát triển ổn định và ngày càng mở rộng. Trương Dịch đã đạt được thỏa thuận hợp tác chiến lược với Trần Tử Duy, sự việc lần này tại đảo Đông Cực là cơ hội tốt để triển khai dự án mới. Với những việc quan trọng như vậy, hắn chỉ tin tưởng giao cho những người thân cận nhất. Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc nhìn nhau, ánh mắt đầy quyết tâm. Cả hai đều ngầm hiểu rằng đây không chỉ là cơ hội hợp tác mà còn là dịp để khẳng định bản thân. Ba ba giơ tay phấn khích, em cũng muốn tham gia. Trương Dịch ca ca, đừng coi thường em nhé. Trong công ty, mọi người còn đặt cho em biệt danh là Đại Thông Minh đó. Trương Dịch không nhịn được, mí mắt khẽ giật, em chắc chắn biệt danh đó là tốt. Thôi được, anh không nói nữa, thông minh là tốt, ba ba nhà chúng ta thông minh nhất. Những cô gái bên cạnh che miệng cố nén cười. Ba ba và Triệu Thế Hy là hai người trẻ tuổi nhất trong nhóm. Cả hai thậm chí chưa tốt nghiệp đại học đã đến làm việc bên cạnh Trương Dịch. Dưới sự che chở của hắn, họ lớn lên mà không phải đối mặt với những phức tạp của xã hội, vẫn giữ được nét hồn nhiên, ngây thơ của mình. Điểm này thực sự rất đáng yêu, cũng là điều mà Trương Dịch thích nhất ở các cô gái. Vương Khải Lệ và Triệu Thế Hy tuy không nói gì, nhưng ánh mắt đã thể hiện rõ sự hào hứng. Họ không muốn bị Trương Dịch gạt ra ngoài, mà hy vọng có thể tham gia vào sự nghiệp của hắn. Họ hiểu rằng, một người đàn ông xuất sắc như Trương Dịch sẽ không bao giờ thiếu những người phụ nữ ưu tú bên cạnh. Nếu chỉ đơn thuần làm bình hoa bên cạnh hắn, sớm muộn gì cũng sẽ bị quên lãng. Dù là một món đồ trang trí đẹp đến đâu, khi chủ nhân đã chán, nó cũng sẽ bị thay thế. Trương Dịch suy nghĩ một chút. Việc hắn muốn khuấy động tập đoàn Mediatek và toàn bộ đảo Đông Cực không bao lâu nữa sẽ được cả thế giới biết đến. Để các cô gái biết cũng không có vấn đề gì. Nếu hắn còn không tin tưởng những người phụ nữ bên cạnh mình, thì chẳng phải quá đáng thương sao. Hơn nữa, với trí thông minh của họ, chưa chắc đã hiểu được toàn bộ kế hoạch. Vì vậy, hắn gật đầu nhẹ và mỉm cười. Được rồi, vậy chúng ta cùng đi. Đi nào, đến phòng tắm. Cả nhóm phụ nữ ngơ ngác, đến phòng tắm sao? Trương Dịch vươn vai, cười đáp, ngồi trên máy bay cả nửa ngày, cơ thể mệt mỏi rồi. Chúng ta cùng ngâm bồn thư giãn một chút, không tốt sao? Phòng tắm ở tầng 3 nhà Trương Dịch rộng hơn 200 mét, sang trọng đến mức có thể sánh ngang Hoa Thanh Trì thời cổ đại. Nước suối nóng ở đây được vận chuyển từ vùng núi Y Vân, cách Thiên Hải 300 dặm, nổi tiếng với công dụng bổ sung năng lượng và tăng cường sức khỏe. Bồn tắm lớn đến mức có thể chứa 40 đến 50 người, thậm chí đủ rộng để bơi lội. Mặt mấy cô gái đỏ bừng, nhưng ánh mắt lại tràn đầy sự nghịch ngợm khiêu khích. Vậy để em thay áo tắm trước nhé. Không cần đâu, Trương Dịch cười tinh quái, ai lại tắm mà mặc quần áo chứ. Hắn nhanh chóng kéo Triệu Thế Hy và ba ba theo, cả nhóm vui vẻ tiến về bồn tắm. Một lúc sau, cả nhóm đã ngâm mình trong làn nước ấm áp, mịt mù hơi sương. Ao nước lớn với 4 đầu rồng bằng vàng ở 4 góc liên tục phun dòng suối nóng, tạo nên khung cảnh đầy thư thái. Trương Dịch tựa vào thành bồn, các cô gái ngồi sát bên, vừa thẹn thùng vừa cố tình trêu chọc. Dù sao, họ cũng đã quen với những buổi tụ tập như thế này từ lâu. Tô Minh Ngọc không kiềm được sự tò mò, nhích lại gần Trương Dịch, "Này, rốt cuộc anh đang định làm gì? Nói cho tụi em biết đi." Hàn Vũ Nặc cũng không chịu thua, dịch sát vào bên cạnh anh. "Đúng đó, Trương Dịch, nói mau đi." Những cô gái trẻ khác cũng đồng thanh reo lên, ánh mắt tràn đầy hiếu kỳ. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt sâu thẳm lướt qua từng khuôn mặt. "Lần này, chúng ta sẽ chơi lớn, kế hoạch là phá hủy hoàn toàn đảo Đông Cực." Nghe đến đây, ánh mắt Tô Minh Ngọc lóe lên vẻ phấn khích, còn Hàn Vũ Nặc suýt chút nữa đứng bật dậy. Ngay cả Vương Khải Lệ cũng không kìm được tiếng hét kinh ngạc. Chỉ có Triệu Thế Hy và ba ba là ngơ ngác, không hiểu ý nghĩa lời nói của Trương Dịch. Anh thực sự định làm như vậy sao? Tô Minh Ngọc nhìn hắn, đôi mắt rực lửa. Bán khống toàn bộ một khu vực đây thực sự là một kế hoạch táo bạo. Một khi thành công, lợi nhuận thu về sẽ không thể tưởng tượng nổi. Nhưng nếu thất bại,
hậu quả cũng sẽ rất nghiêm trọng. Trên thị trường quốc tế, hiếm có ai dám mạo hiểm với những giao dịch quy mô như vậy. Không phải ai cũng có thể trở thành một nhà đầu cơ giỏi. Tuy nhiên, Tô Minh Ngọc luôn tin tưởng Trương Dịch. Đúng vậy. Trương Dịch tựa vào thành bồn, cầm lấy ly rượu Romani Conti, nhấp một ngụm, chậm rãi nói, lần này, khi đến đảo Đông Cực, anh đã khảo sát kỹ tình hình. Hiện tại, do tập đoàn Mediatek rút dần hoạt động, nền kinh tế ở đó xuất hiện bong bóng rất lớn. Nhưng chính quyền địa phương, vì muốn giữ thể diện và tránh gây chấn động thị trường, không dám phá vỡ bong bóng này. Đây chính là một cơ hội ngàn năm có một. Hắn nở nụ cười tự tin, ánh mắt sắc bén. Hàn Vũ Nặc tò mò nhìn Trương Dịch, trước đây anh từng nói sẽ không tham gia thị trường chứng khoán. Sao lần này lại cân nhắc sử dụng phương pháp này để kiếm tiền? Cô ta thật sự không hiểu, nếu Trương Dịch chỉ đơn giản muốn kiếm lợi nhuận, hắn chỉ cần đưa tập đoàn Thịnh Thế lên sàn là đã có thể tăng giá trị thị trường lên gấp nhiều lần. So với đầu cơ, việc làm thực tiễn mang lại lợi ích nhanh hơn nhiều. Trương Dịch lắc đầu, bật cười, trước đây, anh không đưa tập đoàn lên sàn vì không muốn kiếm tiền kiểu thu hoạch rau hẹ. Đám nhà tư bản trong giới tài chính không tạo ra giá trị thực sự, họ chỉ nhét đầy túi tiền bằng cách moi tiền của nhà đầu tư. Hàn Vũ Nặc tiếp tục thắc mắc, vậy tại sao bây giờ anh lại thay đổi suy nghĩ? Ánh mắt Trương Dịch ánh lên sự thú vị, vì đảo Đông Cực rất đặc biệt. Hắn mỉm cười, nói thêm, càng lớn mạnh, trách nhiệm càng lớn. Tôi muốn thử xem liệu mình có thể sử dụng hệ thống thị trường tự do của họ để kiểm soát mạch máu kinh tế toàn đảo Đông Cực hay không. Nghe vậy, Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc lập tức hiểu ra, mục tiêu của Trương Dịch chính là điều này. Ánh mắt hai người lóe lên sự kính phục. Hắn không chỉ vì lợi ích cá nhân mà còn vì những mục tiêu lớn lao, sẵn sàng mạo hiểm để làm điều đó. Sự vĩ đại này khiến họ không thể không cảm phục. Trương Dịch nhún vai, một phần là vì lý do đó, nhưng cũng còn một lý do khác. Một số người ở đảo Đông Cực khiến anh thấy khó chịu, anh muốn họ phải trả giá thích đáng. Hơn nữa, anh cũng rất hứng thú với nơi đó, hắn cười đầy ẩn ý. Trương Dịch có một bí mật là Nguyệt Thần và nhà máy công nghệ tương lai của hắn. Để mở rộng quy mô sản xuất, hắn cần một khu vực nước ngoài làm căn cứ. Và đảo Đông Cực chính là nơi hắn đã để mắt tới. Dù thế nào, nếu chúng ta thành công kiểm soát mạch máu kinh tế của đảo Đông Cực, đó sẽ là lợi ích kéo dài nhiều thế hệ. Tô Minh Ngọc ánh lên vẻ ngưỡng mộ, khẽ thốt, nếu thành công, chúng ta không chỉ nổi danh là những doanh nhân xuất sắc, mà còn có thể đi vào sử sách, lưu danh thiên cổ. Chúng ta sẽ làm được, Trương Dịch khẳng định, tự tin nâng ly rượu. Bất ngờ, ba kích động đứng dậy, chờ một chút đã. Hành động đột ngột của cô khiến một khung cảnh tuyệt đẹp hiện ra trước mắt Trương Dịch. Dù đã quen thuộc, nhưng cảnh tượng ấy vẫn khiến hắn khó lòng rời mắt. Nhận ra sự thất thố của mình, ba đỏ mặt, ngồi xuống, Lý Nhĩ, các anh chị nói chuyện gì thế? Em nghe chẳng hiểu gì cả. Bán khống là gì? Làm thế nào để kiểm soát mạch máu kinh tế của đảo Đông Cực? Triệu Thế Hy cũng gãi đầu, ngượng ngùng, em cũng không hiểu gì luôn. Vương Khải Lệ bật cười, tôi thì biết bán khống là gì, nhưng bảo cụ thể làm thế nào thì, tôi chịu. Trương Dịch mỉm cười, kiên nhẫn giải thích cho các cô gái. Bán khống thực ra không phải là một khái niệm quá phức tạp, để dễ hiểu, anh lấy một ví dụ nhé. Giả sử trong làng có một người tên Trương Tam, anh ta rất nghèo, trong túi không có một xu dính túi, nhưng lại muốn ăn thịt heo, vậy làm thế nào đây? Trương Tam tìm đến người chăn nuôi heo, hỏi mượn một con và hẹn rằng 7 ngày sau sẽ trả lại. Nhưng vì không có tiền, anh ta phải tìm cách. Trương Tam phát hiện giá một con heo trên thị trường hiện tại là 1.000 đồng. Thế là anh ta đem con heo mượn được đi bán, lấy về 1.000 đồng. Sau đó, anh ta lan truyền tin đồn rằng đang có dịch bệnh lây lan, thịt heo có nguy cơ nhiễm bệnh. Tin đồn này khiến giá thịt heo sụt giảm mạnh, từ 1.000 đồng xuống chỉ còn 500 đồng. Với số tiền 1.000 đồng từ lần bán trước, Trương Tam mua lại 2 con heo. Một con trả lại người chăn nuôi, còn con kia đem về nhà để ăn. Đó chính là cách hoạt động của bán khống. Nghe xong, ba và Triệu Thế Hy như hiểu như không, gật gù, đại khái là hiểu được ý chính rồi. Ba đặt tay lên cằm, vẻ mặt nghiêm túc đầy đáng yêu. Cô nghiêng đầu nói, vậy nghĩa là bán khống là lừa đảo, phải không? Làm người ta bán rẻ thứ đáng giá của họ. Trương Dịch và Tô Minh Ngọc, Hàn Vũ Nặc liếc nhau, bật cười. Cách nói đó đúng một nửa, hắn giải thích. Bán khống không chỉ dựa vào lừa dối mà còn dựa vào việc lợi dụng sự chênh lệch giữa giá trị thực và giá trị ảo để kiếm lời. Có những thứ vốn không đáng giá cao, nhưng giá cả lại bị đẩy lên vì bong bóng thị trường. Hàn Vũ Nặc khẽ thở dài, giọng nhỏ nhẹ, đây cũng là lý do anh không thích làm trong ngành tài chính, phải không? Chỉ toàn là những mánh khóe, người lừa người, thông tin bị giấu giếm và bóp méo. Làm kinh doanh kiểu của anh, ít nhất còn mang lại giá trị thực tế cho xã hội. Trương Dịch gật đầu, đúng vậy, trước đây, anh cũng từng làm việc trong ngành tài chính,
nên anh rất hiểu cách nó vận hành và không mấy thiện cảm với nó. Ba ba lém lỉnh chen vào, vậy thì làm tài chính toàn là lừa đảo thôi à? Trương Dịch bật cười, giải thích thêm, đúng là như vậy. Ví dụ trên thị trường chứng khoán, những người muốn kiếm lời thường cố ý thao túng giá. Khi gặp cổ phiếu tốt, họ ép giá xuống để tạo khủng hoảng, buộc các nhà đầu tư nhỏ lẻ phải bán tháo. Sau đó, họ lại mua vào với giá rẻ. Ngược lại, khi muốn rút khỏi một cổ phiếu xấu, họ tung tin tốt để đẩy giá lên, kích thích nhà đầu tư tranh mua. Đến lúc đó, họ âm thầm bán tháo và rút đi. Đó chẳng phải là những âm mưu lừa đảo hay sao? Những người làm trong ngành tài chính hiểu rõ nhất tình hình thực tế, nhưng họ sử dụng sự chênh lệch thông tin để kiếm lợi từ các nhà đầu tư nhỏ lẻ, thường được ví như những cây rau hẹ bị thu hoạch hết lần này đến lần khác. Hắn nói tiếp, thị trường chứng khoán không tạo ra giá trị thực, nhưng những người làm tài chính thì lại rất giàu có. Tiền của họ đến từ đâu? Chính là từ các nhà đầu tư nhỏ lẻ. Ba ba trầm ngâm, thị trường chứng khoán mang tính lừa đảo như vậy, bảo sao anh lại không muốn dính dáng đến tài chính. Trương Dịch cười nhẹ, gật đầu đồng tình, đúng vậy, anh tránh xa tài chính cũng là vì lý do đó. Nếu anh thực sự muốn kiếm tiền, chỉ cần đưa tập đoàn Thịnh Thế lên sàn, giá trị tài sản của anh sẽ nhảy vọt lên top đầu thế giới ngay lập tức. Nhưng anh không làm, bởi vì tôi không muốn mất quyền kiểm soát. Hắn nhấp một ngụm rượu vang, ánh mắt trở nên sâu thẳm, để tập đoàn lên sàn nghĩa là quyền lực sẽ bị pha loãng, anh không muốn điều đó. Ba ba tò mò, chớp chớp mắt rồi đặt câu hỏi. Nhưng mà, nếu bán khống là dựa vào tin tức giả để lừa người, thì Trương Dịch ca, anh muốn bán khống đảo Đông Cực chắc chắn không dễ dàng như vậy đâu, đúng không? Vì dù sao ở đó cũng có rất nhiều người thông minh, đâu dễ bị lừa. Trương Dịch mỉm cười gật đầu, ánh mắt ánh lên sự tán thưởng. Đúng vậy, ba ba, dùng tin tức giả để lừa người chỉ là một trong những thao tác phổ biến trên thị trường chứng khoán. Nhưng nếu chỉ dựa vào lừa gạt thì không thể nào thắng được. Hắn dừng lại một chút, ánh mắt trở nên sâu thẳm, em đã bao giờ nghĩ đến một tình huống như thế này chưa? Nếu như trong câu chuyện anh vừa kể, dịch bệnh heo thực sự bùng phát thì sao? Cả nhóm dõi theo, lặng lẽ chờ anh giải thích. Nếu dịch bệnh có thật, giá trị thực của con heo chỉ là 500 đồng, nhưng trên thị trường lại bị thổi lên thành 1.000 đồng. Trương Tam, tình cờ biết được bí mật này, đã mượn con heo từ người chăn nuôi, hẹn một tuần sau sẽ trả lại. Người chăn nuôi, giống như những đại gia trong ngành chăn nuôi, dù biết dịch bệnh đã xảy ra nhưng vì không muốn làm giảm giá trị đàn heo, họ tìm mọi cách giấu giếm sự thật. Họ cố gắng che đậy, không cho tin tức dịch bệnh lan ra ngoài. Nghe đến đây, ba ba vỗ tay reo lên, hiểu rồi. Trương Tam giống như dùng con heo của người khác để kiếm tiền, mà bản thân anh ta chẳng cần làm gì cả, chỉ cần chờ sự thật lộ ra là đủ, đúng không? Trương Dịch mỉm cười gật đầu, những cô gái khác cũng cười theo, ánh mắt ánh lên vẻ thán phục. Đúng vậy, đây chính là bản chất của bán khống. Trước hết, bạn phải tìm một nền kinh tế có bong bóng lớn, mượn tài sản từ họ. Sau đó, làm vỡ bong bóng, khiến giá trị tài sản giảm xuống. Cuối cùng, bạn trả lại tài sản đã mượn và thu về phần chênh lệch giá trị. Ba ba và Triệu Thế Hy lúc này đã hoàn toàn hiểu ra. Ba ba gật đầu lia lịa, anh đang nói rằng kinh tế thị trường của đảo Đông Cực có một bong bóng rất lớn, đúng không? Trương Dịch gật đầu khẳng định, chính xác, nếu kinh tế của họ vững chắc, ổn định như bàn thạch, dù anh có bao nhiêu tài sản đi nữa cũng không dại gì tấn công họ, làm vậy chẳng khác nào tự tìm đường chết. Nhưng sau khi điều tra, anh phát hiện nền kinh tế của họ chứa đựng một bong bóng khổng lồ. Hắn giang tay, vẻ mặt pha chút hài hước, tất nhiên, lý do anh phát hiện ra sớm như vậy cũng bởi bong bóng đó có liên quan rất lớn đến anh. Liên quan đến anh có làm ăn gì với đảo Đông Cực sao? Ba ba thắc mắc, đôi mắt tròn xoe. Lúc này, Tô Minh Ngọc lên tiếng giải thích, chuyện này liên quan đến tập đoàn Mediatek, trụ cột kinh tế của đảo Đông Cực. Họ chuyên về sản xuất chip bán dẫn, từng là một trong những công ty hàng đầu thế giới. Nhưng hiện tại, tập đoàn Thịnh Thế của chúng ta đã trở thành người dẫn đầu trong lĩnh vực này, với nhà máy sản xuất chip đỉnh cao duy nhất trên thế giới. Điều này khiến tập đoàn Mediatek bị hạn chế rất nhiều. Trong tình hình đó, doanh số của họ sụt giảm nghiêm trọng, nhưng giá cổ phiếu vẫn giữ ổn định. Đó chính là dấu hiệu của bong bóng kinh tế. Nghe vậy, ba ba gật gù, đôi mắt ánh lên sự thán phục, chị Minh Ngọc, chị giỏi quá. Tô Minh Ngọc mỉm cười. Là một người làm kinh doanh, nhất định phải có nguồn thông tin phong phú, nắm bắt kịp thời các xu hướng và tin tức trên thị trường. Nếu không, làm sao có thể kiểm soát và tận dụng tốt các cơ hội kinh tế. Trương Dịch gật đầu, cười đáp. Đúng vậy, giống như Minh Ngọc nói, hiện tại đảo Đông Cực đang gặp vấn đề. Chúng ta sẽ tận dụng điều đó để bán khống nó, bắt đầu từ tập đoàn Mediatek. Ánh mắt hắn ánh lên vẻ sắc lạnh. Mục tiêu cuối cùng của chúng ta có hai. Thứ nhất, bán khống nền kinh tế đảo Đông Cực. Thứ hai, thâu tóm tập đoàn Mediatek. Những cô gái xung quanh nhìn Trương Dịch với ánh mắt vừa ngưỡng mộ, vừa kinh ngạc xen lẫn háo hức.
Họ không ngừng thán phục sự mạnh mẽ và quyết đoán của người đàn ông này, đồng thời cũng kỳ vọng anh sẽ tiếp tục tạo nên những kỳ tích thương mại vang dội. Ba với vẻ mặt đầy thắc mắc, hỏi: "Nhưng mà, cụ thể chúng ta sẽ làm thế nào đây? Nếu Trương Tam mượn một con heo, thì chúng ta phải mượn cái gì?" Cô nhíu mày. "Nghe câu chuyện thì em hiểu, nhưng khi thực hiện chắc chắn sẽ phức tạp lắm, đúng không?" Trương Dịch nhấp một ngụm rượu vang đỏ, rồi từ tốn giải thích. "Thực tế thì đúng là rất phức tạp, nhưng nguyên lý thì tương tự. Trong trường hợp này, người chăn nuôi heo chính là chính quyền và các nhà đầu tư lớn ở đảo Đông Cực. Vì vậy, chúng ta sẽ mượn tài sản từ họ." Ba lập tức nhăn mặt, nhảy lên đấm nhẹ vào vai anh, nói giọng hờn dỗi: "Anh Trương Dịch, anh nói gì mà em càng nghe càng thấy rối rắm." Trương Dịch cười lớn trước sự bối rối đáng yêu của cô, nhưng cũng không quên trêu chọc. Anh nhéo nhẹ vào eo cô một cái, rồi nói: "Được rồi, để anh giải thích rõ hơn. Đảo Đông Cực là nền kinh tế thị trường tự do, tiền tệ của họ đồng Tân Đông được neo giá theo đô la Mỹ và áp dụng tỷ giá thả nổi. Điều này có nghĩa là, bất kể thị trường biến động ra sao, giá trị đồng Tân Đông hoàn toàn phụ thuộc vào đô la Mỹ. Điều đó thuận tiện cho việc thu hút đầu tư và giao dịch tài chính quốc tế, nhưng cũng tiềm ẩn những rủi ro lớn." Hắn tiếp tục: "Từ bây giờ, anh sẽ vay quy mô lớn đồng Tân Đông trên thị trường chứng khoán, càng nhiều càng tốt. Sau đó, anh sẽ bán tháo số tiền này ra thị trường." Ba, em nghĩ xem, khi lượng lớn đồng Tân Đông bị bơm vào thị trường, giá trị của nó sẽ như thế nào? Ba lập tức sáng mắt, phấn khích đáp: "Đương nhiên là sẽ giảm giá trị rồi." Cô hào hứng nói thêm: Giống như thịt heo giảm giá vậy. Đến lúc đó, đồng Tân Đông mất giá, anh chỉ cần trả lại một phần số tiền đã mượn, phần còn lại chính là lợi nhuận của anh, đúng không?" Trương Dịch gật đầu, nhẹ nhàng vỗ lưng cô, khen ngợi: "Đúng rồi, chính là như thế." Triệu Thế Hy, sau khi lặng lẽ nghe rất lâu, lên tiếng: "Nhưng mà, họ sẽ không để yên cho anh làm giảm giá trị đồng Tân Đông đâu, đúng không? Chắc chắn họ sẽ có biện pháp đối phó." Trương Dịch gật đầu, đồng tình. "Chính xác, để ổn định giá trị đồng Tân Đông, biện pháp tốt nhất của họ là mua lại toàn bộ số tiền tôi bán ra. Nếu họ thu mua đủ, lượng đồng Tân Đông trên thị trường sẽ giảm và giá trị của nó sẽ không sụt giảm nữa." Hắn mỉm cười, ánh mắt tự tin. "Cho nên, thứ chúng ta phải đấu không chỉ là lượng tiền mà hai bên nắm giữ, mà còn là phản ứng của thị trường." Nhìn những ánh mắt chăm chú của các cô gái, Trương Dịch tiếp tục kiên nhẫn giải thích từng quy luật cơ bản của thị trường, từng bước hé lộ kế hoạch đầy táo bạo của mình. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt ánh lên vẻ sắc lạnh. Việc làm giảm giá trị đồng Tân Đông không chỉ dựa vào việc anh cố ý bán tháo, mà còn có những yếu tố khác. Chẳng hạn, nếu mọi người đều biết đồng Tân Đông sẽ mất giá, liệu rằng tất cả có cùng lúc bán tháo không? Khi đó, đảo Đông Cực sẽ không chỉ phải đối mặt với mình anh. Hắn tiếp tục: "Như tôi đã nói, trụ cột kinh tế của đảo Đông Cực chính là tập đoàn Mediatek. Giá trị thị trường của tập đoàn này hiện đã đạt hơn 2 vạn hạ tệ, tương đương gần 10 vạn đồng Tân Đông. Đây là xương sống của đảo Đông Cực, liên quan trực tiếp đến hoạt động của hàng trăm doanh nghiệp lớn nhỏ trên toàn đảo. Hiện tại, khoản nợ công khai của tập đoàn Mediatek đã lên đến 2 vạn hạ tệ, nhưng tình hình thực tế có thể còn tồi tệ hơn nhiều. Một khi tập đoàn Mediatek gặp vấn đề, cả nền kinh tế đảo Đông Cực sẽ rơi vào hỗn loạn và giá trị đồng Tân Đông chắc chắn sẽ sụt giảm trên diện rộng." Ánh mắt hắn sắc bén hơn. "Vì thế, anh sẽ tấn công trên cả hai mặt trận, đồng Tân Đông và cổ phiếu của tập đoàn Mediatek. Chúng ta sẽ bán khống toàn bộ đảo Đông Cực." Sau khi giải thích rõ ràng, Trương Dịch bắt đầu phân công nhiệm vụ. Chuyện này rất phức tạp, chỉ có Tô Minh Ngọc và Hàn Vũ Nặc là đủ khả năng hỗ trợ anh. "Minh Ngọc," Trương Dịch quay sang cô, "em phụ trách liên lạc với một số tập đoàn tài chính lớn trong nước, hỏi xem họ có hứng thú tham gia không. Một tuần sau, anh sẽ tổ chức một buổi thảo luận tại Thiên Hải, em mời họ đến tham dự." Để thực hiện kế hoạch lớn như thế này, không thể chỉ dựa vào một mình Trương Dịch. Dù hắn là một trong những tỷ phú hàng đầu thế giới, nhưng sức mạnh cá nhân vẫn chưa đủ để đối chọi với toàn bộ nền kinh tế của đảo Đông Cực. Điều cần thiết là sự liên minh với các tập đoàn tài chính lớn, cùng hành động để tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ. Tô Minh Ngọc có kinh nghiệm dày dặn và mạng lưới quan hệ rộng lớn trong nước, ngay lập tức nhận lời. Cô mỉm cười tự tin: "Anh yên tâm, cuối tuần này em sẽ đảm bảo các lãnh đạo của những tập đoàn tài chính lớn đều có mặt tại Thiên Hải." Nói xong, cô liếc sang Hàn Vũ Nặc với vẻ đắc thắng. Là tổng giám đốc đại diện của tập đoàn Thịnh Thế, mối quan hệ của Tô Minh Ngọc vượt trội hơn hẳn so với Hàn Vũ Nặc. Không chỉ vậy, cô còn có tiếng nói mạnh mẽ trong giới tài chính, khiến nhiều người sẵn lòng hợp tác khi nghe đến tên cô. Những nhà đầu tư lớn luôn mong ngóng cơ hội hợp tác với Trương Dịch. Với danh tiếng thần thương mại của hắn, không ít người đã phát tài nhờ những dự án hắn dẫn dắt. Giờ đây, khi cơ hội xuất hiện, họ sẽ không dễ dàng bỏ qua. Trương Dịch quay sang Hàn Vũ Nặc. "Vũ Nặc." Hàn Vũ Nặc mỉm cười quyến rũ,
Anh cần em làm gì nào? Hắn nói, em sẽ phụ trách vay đồng Tân Đông từ thị trường chứng khoán. Bao nhiêu có thể vay, em đều phải mượn hết. Ánh mắt Hàn Vũ Nặc lóe lên sự quyết tâm, đồng thời không quên âm thầm so bì với Tô Minh Ngọc. Cô nở nụ cười tự tin. Được rồi, anh cứ yên tâm, em sẽ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ này. Ba ba, lúc này đang tựa vào Trương Dịch, đột nhiên cựa quậy, làm nũng. Anh Trương Dịch, còn nhiệm vụ gì cho em không? Hành động của cô trong làn nước nóng khiến không khí xung quanh như bị khuấy động, khiến Trương Dịch nhất thời cảm thấy phân tâm. Hắn mỉm cười, vỗ nhẹ vai cô, em cứ ngoan ngoãn ở đây đi, nhiệm vụ lần này không cần em tham gia. Ba ba phụng phịu, khiến những người xung quanh bật cười, làm dịu đi không khí căng thẳng của buổi bàn bạc. Ba ba đầy mong đợi nhìn Trương Dịch. Hắn nhéo nhẹ cằm cô, nở nụ cười tinh quái. Nhiệm vụ của em là phục vụ thật tốt để anh có đủ 12 phần tinh thần mà xử lý việc lớn này. Việc Trương Dịch gặp phải sự cố tại đảo Đông Cực nhanh chóng trở thành cơn bão trên mạng xã hội toàn cầu. Những năm gần đây, Trương Dịch đã trở thành một hiện tượng toàn cầu, không chỉ là doanh nhân mà còn như một người truyền cảm hứng. Mỗi bước đi táo bạo của anh đều gây tiếng vang lớn và hàng triệu bạn trẻ coi hắn như thần tượng. Vậy mà, một nhân vật thuộc top 3 tỷ phú thế giới, được biết đến là một doanh nhân trẻ tuổi tài năng, nhà khoa học công nghệ xuất chúng, lại trải qua hàng loạt sự cố nghiêm trọng ở đảo Đông Cực từ bị giám sát, ném trứng gà cho đến ám sát. Những sự kiện này ngay lập tức làm dấy lên làn sóng tranh luận sôi nổi trên toàn cầu về độ an toàn của đảo Đông Cực. Nhiều người nhanh chóng gắn mác đảo Đông Cực là điểm đến nguy hiểm nhất, không phù hợp để du lịch. Trong thời gian ngắn, lượng lớn chuyến bay đến đảo Đông Cực bị hủy bỏ do du khách đồng loạt hủy vé. Ngay cả dân cư trên đảo cũng bày tỏ sự phẫn nộ, cho rằng sự cố lần này có liên quan đến Lý Anh Nam, quan chức cấp cao địa phương. Dù thực tế ra sao, áp lực dư luận buộc cô phải chịu trách nhiệm. Biết được sự việc đã gây ra hậu quả nghiêm trọng, Lý Anh Nam vội vã lên tiếng công khai. Chúng tôi rất lấy làm tiếc về sự cố mà ông Trương Dịch gặp phải tại đảo Đông Cực và xin gửi lời xin lỗi sâu sắc. Tuy nhiên, qua điều tra, hai kẻ phạm tội không phải là người dân bản địa mà là những đối tượng từ nơi khác đến để gây án. Cần nhấn mạnh rằng sự việc này không thực sự liên quan đến đảo Đông Cực. Chúng tôi hy vọng mọi người giữ bình tĩnh và xử lý vấn đề một cách lý trí, tránh khuếch đại tình hình hoặc làm xấu hình ảnh của đảo Đông Cực. Cùng lúc đó, đảo Đông Cực vẫn là một trong những địa điểm an toàn và phù hợp nhất để du lịch trên thế giới. Chúng tôi tự hào với vô số cảnh đẹp và đặc sản ẩm thực và luôn chào đón du khách đến khám phá. Những lời phát biểu của bà ta tuy nhằm xoa dịu tình hình, nhưng rõ ràng cũng mang ý đẩy trách nhiệm sang phía khác, đồng thời tranh thủ quảng bá cho đảo Đông Cực. Tuy nhiên, sự cố đã khiến lượng du khách sụt giảm mạnh, đặc biệt là từ các nước láng giềng. Nhiều người cảm thấy phẫn nộ và bất an. Dư luận đặt câu hỏi, nếu Trương Dịch còn suýt mất mạng, thì liệu một người bình thường có thể an toàn ở nơi này? Rõ ràng, việc tránh xa đảo Đông Cực lúc này được xem là quyết định hợp lý hơn cả. Lý Anh Nam, dưới áp lực từ bên ngoài, buộc phải đứng ra phát biểu. Tuy nhiên, xuyên suốt cả bài nói, bà ta không hề tỏ ý xin lỗi. Thay vào đó, bà ta chỉ đưa ra những lời biện minh vụng về để đẩy trách nhiệm đi nơi khác. Đặc biệt, khi kết thúc bài phát biểu, Lý Anh Nam quảng bá du lịch đảo Đông Cực như thể đây là cơ hội để làm dịu dư luận. Nhưng kết quả, phát ngôn này lại trở thành trò cười trên mạng xã hội. Nói thật, đặc sản lớn nhất của đảo Đông Cực không phải là hệ thống giám sát đó sao? Không, phải là trứng gà chứ. Ném trứng vào người định quyên góp 100 tỷ mà, thật sự chẳng biết tốt xấu gì cả. Chỗ đó đúng là đồ bỏ đi, có chết cũng không thèm đến. Không chỉ trên mạng, ngay cả người dân trong đảo cũng tức giận với Lý Anh Nam, lo rằng thái độ của bà ta sẽ khiến Trương Dịch rút lại khoản quyên góp 100 tỷ đồng. Họ lo xa rằng các nhà đầu tư tiềm năng cũng sẽ e ngại khi nghĩ đến việc đầu tư vào đảo. Thế nhưng, khiến mọi người kinh ngạc hơn cả là thái độ của Trương Dịch. Dù từng đối mặt với nguy hiểm cận kề cái chết, hắn vẫn giữ vẻ điềm tĩnh và rộng lượng, đến mức làm dư luận ngỡ ngàng. Qua tài khoản mạng xã hội cá nhân, Trương Dịch đăng tải bài viết phản ánh quan điểm của mình. Hành trình ở đảo Đông Cực quả thật không mấy vui vẻ. Trong một tuần ngắn ngủi, tôi đã trải qua những khoảnh khắc nguy hiểm nhất trong đời, từ bị giám sát, ném trứng gà, cho đến ám sát. Điều này thật sự khiến tôi sốc. Hắn nhấn mạnh, những sự việc trên không liên quan đến người dân phổ thông ở đảo Đông Cực. Họ cũng là nạn nhân, vì vậy, tôi vẫn sẽ giữ đúng lời hứa, đóng góp 100 tỷ để lập quỹ giao lưu. Tuy nhiên, tôi không thể không nhắc đến sự thờ ơ của một số cá nhân có trách nhiệm ở đây. Họ hoàn toàn không quan tâm đến những gì tôi đã trải qua. Cuối bài, Trương Dịch khẳng định mạnh mẽ, phong cách của tôi là ai kính tôi một thước, tôi kính họ một trượng. Nhưng nếu ai xem thường tôi, khi nhục tôi, thậm chí đe dọa tính mạng của tôi chắc chắn không để yên. Dòng kết, chuyện này chưa xong đâu. Nhóm thanh niên trên đảo Đông Cực bắt đầu cảm thấy kính phục và ngưỡng mộ Trương Dịch ngày càng nhiều sau bài phát biểu của hắn. Người này rốt cuộc là loại người gì vậy?
Chính mình đã trải qua nguy cơ sinh tử, nhưng lại không để cơn giận của bản thân ảnh hưởng đến những người dân phổ thông trên đảo. Thậm chí còn sẵn lòng bỏ ra một khoản tiền lớn để giúp chúng ta trải nghiệm cuộc sống ở nơi khác, thật sự là một vị thánh nhân. Nói thật, ban đầu tôi cũng có vài thành kiến về anh ấy. Mấy tin tức trước giờ luôn bảo người bên kia thường rất giàu hoạt. Nhưng lần này, tôi thật sự bị thuyết phục hoàn toàn. Làm sao thế giới này có thể tồn tại một người thấu tình đạt lý đến như vậy? Nếu đổi lại là tôi, đừng nói đến việc bỏ ra dù chỉ 1 đồng, tôi chắc chắn sẽ trả thù điên cuồng. Ai mà ngờ Trương Dịch lại nhân từ đến mức không thể nói được. Bài phát biểu của Trương Dịch khiến dư luận chia thành hai thái cực rõ rệt. Dân mạng bình thường ca ngợi tinh thần vô tư của hắn, tán dương sự cao thượng, thoát khỏi những mưu cầu nhỏ nhen. Ngược lại, những doanh nhân đảo Đông Cực làm ăn ở bờ bên kia thì đứng ngồi không yên. Họ nhớ rõ trong bài giảng tại Đại học Tinh Hoa, Trương Dịch đã từng úp mở rằng anh có thể dừng mọi hợp tác với doanh nghiệp đến từ đảo Đông Cực. Nếu điều này trở thành sự thật, công việc kinh doanh của họ sẽ rơi vào bế tắc. Hiện tại ở Hoa Hạ, bất kỳ ngành tiêu thụ hoặc dịch vụ nào cũng đều liên quan ít nhiều đến tập đoàn Thịnh Thế. Việc cắt đứt quan hệ với Trương Dịch đồng nghĩa với mất đi một phần lớn lợi ích kinh tế. Lý Anh Nam ngồi trước màn hình, đọc bài phát biểu của Trương Dịch. Bà ta khẽ nhếch môi cười lạnh, tỏ ra không mấy để tâm đến lời đe dọa của hắn. Tốt thôi, có giỏi thì cứ trả đũa đi. Dù anh có khiến các doanh nghiệp này phá sản hết, tôi cũng có thể biến chuyện này thành chủ đề tranh luận và tận dụng nó. Lý Anh Nam đã tính toán cẩn thận. Theo bà ta, chính quyền Thịnh Kinh sẽ không cho phép anh làm những việc gây tổn hại nghiêm trọng đến xã hội. Điều này không chỉ khiến đảo Đông Cực phản cảm mà còn có thể gây tổn thất lớn cho cả hai bên. Tuy nhiên, Lý Anh Nam không hề nhận thức được mức độ nghiêm trọng thực sự của sự việc. Chủ đề này tiếp tục lan truyền mạnh mẽ, với sức ảnh hưởng của vụ việc, không thể nào nó nhanh chóng chìm vào quên lãng. Trương Dịch thậm chí còn đầu tư vào các kênh truyền thông toàn cầu, yêu cầu họ không ngừng khuấy động câu chuyện. Hắn muốn giữ cho sự kiện này luôn ở vị trí nóng hổi, không để nó lắng xuống quá sớm. Những sự kiện liên tiếp xảy ra trên đảo Đông Cực, xoay quanh Trương Dịch, đã gây ra ảnh hưởng sâu rộng đến hòn đảo này. Trước đây, đảo Đông Cực là một vùng đất nhỏ bé ít người biết đến. Trên thế giới, số người không biết về sự tồn tại của nơi này thực sự rất lớn. Tuy nhiên, sau chuỗi sự kiện, danh tiếng của đảo Đông Cực bất ngờ lan rộng. Đáng tiếc, ấn tượng mà mọi người nhớ về nơi đây lại vô cùng tiêu cực. Hậu quả là lượng khách du lịch đến đảo Đông Cực sụt giảm nghiêm trọng trong vài tháng sau đó, đặc biệt là từ phía Hoa Hạ, thị trường du lịch lớn nhất thế giới. Trước đây, ngành du lịch đảo Đông Cực phụ thuộc rất nhiều vào du khách Hoa Hạ, chiếm gần một nửa doanh thu. Nhưng kể từ khi sự việc xảy ra, làn sóng chỉ trích trên mạng xã hội đã khiến ngành du lịch trên đảo rơi vào trạng thái đông lạnh chưa từng thấy. Không ít người làm trong ngành du lịch đã bày tỏ sự bất mãn, đổ lỗi cho Lý Anh Nam và nhóm cộng sự vì cho rằng họ phải chịu trách nhiệm chính. Tuy nhiên, trong nỗ lực biện minh, Lý Anh Nam lại đẩy trách nhiệm ngược về phía Trương Dịch. Bà ta liên tục chỉ trích Trương Dịch trong các bài phát biểu, cho rằng chính hắn là người khuếch đại vấn đề, làm xấu hình ảnh đảo Đông Cực và kích động dư luận. Phát ngôn này lập tức bị cộng đồng mạng và người dân trên đảo Đông Cực phản ứng dữ dội, những lời chỉ trích xuất hiện khắp nơi. Bà còn dám trách Trương Dịch ư? Anh ấy suýt mất mạng vì những chuyện mà bà và nhóm của bà gây ra. Người ta hào phóng quyên góp 100 tỷ để giúp chúng ta, còn bà chỉ biết đổ lỗi lung tung. Ngành du lịch sụt giảm là do bà cả thôi. Lý Anh Nam rất nổi tiếng với khả năng vung nồi đổ trách nhiệm, lần này phải đối mặt với sự phẫn nộ từ chính người dân đảo. Ngành du lịch trên đảo Đông Cực vốn đã rơi vào tình trạng mùa đông lạnh giá, nay lại phải đối mặt với làn sóng thanh niên trẻ khỏe, nguồn lao động chính, rời đảo hàng loạt. Hậu quả là nhiều ngành sản xuất lâm vào khủng hoảng, nền kinh tế của đảo Đông Cực rơi vào tình trạng suy giảm nghiêm trọng. Lý Anh Nam ngày đêm đau đầu tìm cách giải quyết khủng hoảng, nhưng vấn đề dường như ngày càng phức tạp. Trong khi đó, Trương Dịch cũng không nhàn rỗi. Hắn âm thầm chuẩn bị một kế hoạch lớn nhằm bán khống toàn bộ đảo Đông Cực, đòi hỏi thời gian dài để sắp xếp và huy động nguồn lực tài chính. Hàn Vũ Nặc đã tiến hành thu mua một lượng lớn đồng tệ trên thị trường chứng khoán, nhờ vào chính sách tự do thương mại của đảo Đông Cực. Giao dịch được thực hiện một cách trơn tru và hiệu quả. Mặt khác, Tô Minh Ngọc đã liên lạc với các tập đoàn tài chính lớn nhất trong nước. Những gương mặt hàng đầu của giới kinh doanh đều đã được mời đến tham dự buổi gặp mặt quan trọng vào ngày 20 tháng 7 tại trang viên Hemingway, thành phố Thiên Hải. Buổi gặp mặt có sự tham gia của 3 tập đoàn lớn, tập đoàn Hồng Sơn, Tư bản Cao Ninh và Đông Sơn Hội. Tề Đông Vũ, chủ tịch tập đoàn Hồng Sơn, là một nhân vật khét tiếng trong giới kinh doanh với biệt danh cá sấu tư bản. Ông đã đầu tư vào hàng loạt dự án trong và ngoài nước, đồng thời sở hữu các thương hiệu giặt là và kính mắt lớn nhất trong nước. Trác Quân, chủ tịch Tư bản Cao Ninh, được biết đến như một tài năng trẻ đầy triển vọng. Dù ít khi xuất hiện trước công chúng, tài sản của ông vượt xa nhiều tỷ phú danh tiếng. Trước khi Trương Dịch xuất hiện, Trác Quân từng được vinh danh là doanh nhân xuất sắc nhất của thế hệ trẻ. Tư Mẫn, chủ tịch Đông Sơn Hội,
là một nữ doanh nhân quyền lực ít được công chúng biết đến nhưng lại có tầm ảnh hưởng lớn trong giới kinh doanh. Dưới sự lãnh đạo của bà, Đông Sơn Hội đã xây dựng thành công một tập đoàn tài chính hàng đầu từ nền tảng của Đông Sơn Thương hội. Dù những nhân vật này không sở hữu danh tiếng rộng rãi như Trương Dịch hay Lôi Tuấn, nhưng sức ảnh hưởng của họ trong giới tài chính không thể xem thường. Cả ba tập đoàn đều từng cử đại diện tiếp cận tập đoàn thịnh thế của Trương Dịch khi công ty này vừa thành lập, nhưng đã bị hắn từ chối. Lần này, khi nhận được lời mời hợp tác từ chính Trương Dịch, họ không dám lơ là. Dù qua điện thoại, Tô Minh Ngọc không tiết lộ chi tiết về kế hoạch, nhưng với sự nhạy bén của những cáo già kinh doanh, họ hiểu rằng đây phải là một thương vụ rất lớn. Một cơ hội kinh doanh lớn đến mức ngay cả Trương Dịch cũng không thể xử lý một mình thì lợi nhuận hẳn phải khổng lồ. Một buổi sáng đẹp trời, khí hậu trong lành, gió thổi nhẹ nhàng mang lại cảm giác mát mẻ dễ chịu. Tại thành phố ven biển Thiên Hải, dù đang giữa hè nhưng thời tiết vẫn không quá nóng bức. Đặc biệt, toàn bộ trang viên Hemingway được trang bị hệ thống điều hòa thông minh, kiểm soát khí hậu toàn diện. Không chỉ có hệ thống làm mát dưới sàn, cả khu vực còn được bao phủ bởi các lớp kính trong suốt, biến nơi này thành một nhà kính khổng lồ, duy trì bầu không khí bốn mùa như xuân. Những vị khách đến thăm trang viên không khỏi kinh ngạc trước khung cảnh hiện đại và xa hoa này. Đúng là dinh thự của một người đứng đầu về công nghệ. Đây không chỉ là hiện đại, mà phải gọi là công nghệ của tương lai. Tề Đông Vũ đã hơn 50 tuổi, nhưng dáng vẻ vẫn rất phấn chấn, cất tiếng thán phục. Khi ông vừa nói, cánh cửa chiếc Rolls Royce đỗ gần đó mở ra. Một nữ doanh nhân bước xuống, mặc áo khoác xám thời thượng, đeo kính râm đen. Chính là Cố Tư Mẫn, chủ tịch Đông Sơn Hội. Ở tuổi ngoài 50, Cố Tư Mẫn vẫn giữ được nét trẻ trung với mái tóc đen bóng như thiếu nữ 30. Bộ trang phục cô khoác trên người không mang nhãn hiệu, nhưng lại là hàng thủ công đặt riêng từ các bậc thầy thiết kế, tăng thêm vẻ sang trọng và tinh tế. Tề Đồng, đến sớm nhỉ? Bà tháo kính râm, giao cho trợ lý, rồi tiến tới chào Tề Đông Vũ với nụ cười rạng rỡ. Hai người, tuy là bạn bè lâu năm trong giới kinh doanh, nhưng đồng thời cũng là đối thủ cạnh tranh. Đối với họ, hợp tác và cạnh tranh luôn đan xen trong từng thương vụ. Tề Đông Vũ bắt tay Cố Tư Mẫn, nở nụ cười thân thiện nhưng trong mắt lóe lên tia sắc bén. Cố Đồng, không ngờ ngài cũng đến, xem ra lần này Trương Dịch thật sự đang chuẩn bị một kế hoạch lớn. Cố Tư Mẫn đáp lời, chúng ta đều có mặt, tôi chắc chắn Trác Quân cũng sắp tới thôi. Đúng lúc ấy, một chiếc xe hồng kỳ sang trọng từ từ lăn bánh vào cổng trang viên. Từ xe bước xuống là một người đàn ông gầy gò, đầu cạo chọc, mặc vest chỉnh tề. Gương mặt ông có phần hốc hác nhưng đôi mắt lại sáng ngời, đầy vẻ thông tuệ. Ha ha ha, Tề Đồng, Cố Đồng, chào buổi sáng. Trác Quân chủ tịch tư bản Cao Ninh, cất lời chào. Cố Tư Mẫn khẽ cười, kể từ khi tập đoàn Thịnh Thế thành lập, chúng ta luôn muốn đầu tư nhưng đều bị từ chối. Thật không ngờ, lần này Trương Dịch lại chủ động mời chúng ta hợp tác. Chắc hẳn đây là một dự án rất lớn, hai vị có nghe được tin tức gì không? Tề Đông Vũ chỉ cười nhạt, trong khi Trác Quân khoanh tay suy tư. Đừng nhìn tôi cũng không biết gì cả. Tô Minh Ngọc chỉ gọi điện thoại nói rằng đây là một dự án lớn, nhưng mọi thông tin đều được giữ bí mật. Trác Quân tiếp tục, giọng nói mạnh mẽ, đầy sự tự tin. Nếu là người khác, tôi sẽ chẳng buồn để ý, nhưng đây lại là dự án của Trương Dịch, nên tôi nhất định phải nể mặt. Tề Đông Vũ mỉm cười, tôi cũng đoán được phần nào. Trương Dịch là người khó đoán, hạng mục anh ta đưa ra ban đầu thường chẳng ai để tâm. Nhưng đến khi kết thúc, kết quả luôn là lợi nhuận vượt mong đợi. Về tầm nhìn kinh doanh, anh ta rõ ràng vượt xa chúng ta. Trác Quân liếc nhìn Cố Tư Mẫn, Cố Đồng, chẳng lẽ phía Đông Sơn Hội của ngài cũng không nắm được chút thông tin nào? Trong nước, nếu nói về mạng lưới tình báo, các vị luôn đứng đầu. Cố Tư Mẫn khẽ cười, đáp lời, Trác Đồng, ngài quá lời rồi. Về khoản này, tư bản Cao Ninh các ngài cũng chẳng hề thua kém. Ha ha ha, đến lúc này rồi mà ngài còn giữ kín thế. Trác Quân bật cười lớn. Sau một lúc suy nghĩ, Cố Tư Mẫn hé lộ đôi chút, theo tôi được biết, các mảng kinh doanh cốt lõi của tập đoàn Thịnh Thế vẫn đang vận hành rất ổn định. Từ thương mại điện tử, y dược đến các sản phẩm điện tử, tất cả đều tăng trưởng đều đặn và phát triển mạnh mẽ trên thị trường. Tuy nhiên, về các lĩnh vực mới, dường như họ chưa có động thái đáng chú ý nào. Nhưng chúng tôi tại Đông Sơn Hội đã nghiên cứu mô hình kinh doanh của Trương Dịch trong nhiều năm, cố gắng học hỏi và sao chép, dù chưa thành công. Dẫu vậy, chúng tôi ít nhiều hiểu được phong cách của anh ta. Vì thế, tôi đoán lần này việc anh ta mời chúng ta có thể liên quan đến đảo Đông Cực. Những thông tin mà Cố Tư Mẫn tiết lộ nghe qua có vẻ mới, nhưng thực chất chỉ là những điều đã quen thuộc với tất cả mọi người. Trác Quân và Tề Đông Vũ suy ngẫm một lúc, rồi đều gật đầu đồng tình. Không sai, Trương Dịch đã chịu thiệt lớn ở đảo Đông Cực trước đây. Với tính cách của anh ta, chắc chắn không dễ dàng bỏ qua. Trác Quân cười nói, nhưng dù sao tài lực cá nhân của anh ta cũng có hạn. Muốn trả đũa một cách toàn diện thì không đơn giản. Có phải anh ta đang mượn sức chúng ta để thực hiện điều đó?
Cố Tư Mẫn nhếch môi cười nhẹ, tôi chỉ đưa ra khả năng. Nếu thật sự anh ta muốn trả thù, hai vị nghĩ phương án khả thi nhất là gì? Câu hỏi của Cố Tư Mẫn khiến cả ba người trầm tư. Ý ngài là, anh ta muốn làm sụp đổ nền kinh tế đảo Đông Cực. Cố Tư Mẫn khẽ gật đầu, chỉ là một giả thuyết, nhưng dựa trên phong cách làm việc của Trương Dịch, khả năng này không thể loại trừ. Nghe vậy, biểu cảm của Tề Đông Vũ và Trác Quân đều trở nên đặc sắc hơn. Bán khống, họ đã từng làm, nhưng chỉ dừng lại ở cổ phiếu của các tập đoàn hoặc công ty. Còn việc tác động để gây sụp đổ một nền kinh tế khu vực thì chưa ai từng thử. Điều này tiềm ẩn rủi ro rất lớn, bởi quy mô kinh tế của một khu vực không thể so sánh với một tập đoàn tài chính. Nhưng càng nghĩ, họ càng thấy giả thuyết này hợp lý. Trương Dịch không thể tự mình thực hiện một dự án lớn như vậy, và việc hắn mời 3 tập đoàn hàng đầu trong nước là bằng chứng rõ ràng cho tham vọng lớn lao của hắn. Mỗi người đều có suy tính riêng, không nói thêm, mà chỉ tập trung cân nhắc lợi ích và rủi ro của kế hoạch này. Lúc này, một thông báo vang lên, phá tan không khí trầm mặc. Nặc Nặc bước ra từ sảnh lớn để đón tiếp khách. Hôm nay, Nặc Nặc ăn mặc trang trọng hơn thường ngày. Cô mặc vest đen phối cùng sơ mi trắng điểm ren, tóc được búi cao thành đuôi ngựa, tạo vẻ lịch sự và chuyên nghiệp. Dù công việc thường ngày là quản gia, hôm nay Nặc Nặc hoàn toàn mang dáng dấp của một người đại diện, phù hợp với tầm vóc những vị khách danh tiếng. Chào mừng các vị, chủ nhân của tôi đã chờ từ lâu, mời các ngài đi theo tôi. Ba vị khách quý không khỏi ngạc nhiên khi quản gia của Trương Dịch lại là một cô gái trẻ trung, xinh đẹp như Nặc Nặc. Tuy vậy, liên tưởng đến danh tiếng đào hoa của Trương Dịch, họ nhanh chóng cảm thấy điều này cũng không có gì bất ngờ. Dưới sự dẫn đường của Nặc Nặc, ba người đi sâu vào trang viên Hemingway, tới khu vườn cỏ rộng lớn phía sau. Tại đây, Trương Dịch đã chuẩn bị sẵn để đón tiếp họ. Giữa khu vườn là một chiếc bàn tròn màu trắng tinh tế, bên cạnh là 3 chiếc ghế được sắp xếp ngay ngắn. Trương Dịch ngồi bên bàn, cạnh hắn là Tô Minh Ngọc. Khi thấy ba vị khách xuất hiện, Trương Dịch đứng dậy, mỉm cười tiến đến bắt tay từng người. Hoan nghênh các vị đến trang viên của tôi, cảm ơn các vị đã không quản ngại đường xa, tôi thực sự rất cảm kích. Ba người vội đáp lời, Trương Tổng, ngài quá khách khí rồi. Được ngài mời tới đây đã là vinh hạnh của chúng tôi. Trương Dịch mời ba người ngồi vào bàn, rồi quay sang Nặc Nặc, Nặc Nặc, pha trà đi. Nặc Nặc nhanh chóng bưng ra một ấm trà Minh Tiền Long Tỉnh. Tô Minh Ngọc nhận lấy ấm trà từ tay cô, rồi nhẹ nhàng nói, cô lui ra trước đi. Không có lệnh, bất kỳ ai cũng không được phép vào đây. Hiểu ý, Nặc Nặc lập tức rời đi. Với tính chất quan trọng của cuộc trò chuyện, sự hiện diện của người hầu dù chỉ là quản gia cũng có thể gây khó xử. Tô Minh Ngọc tự tay rót trà cho từng vị khách, còn Trương Dịch mỉm cười nói, trà này vừa mới được gửi đến năm nay, là loại tôi rất thích, nhưng cũng hiếm khi dám uống nhiều. Hôm nay có các vị khách quý tới, tôi mới phá lệ pha một bình. Ba người cầm chén trà lên, chỉ cần ngửi hương đã đủ để cảm nhận sự tuyệt hảo của trà. Trong giới kinh doanh, hiểu biết về trà, rượu vang hay golf không chỉ là biểu tượng của phong cách, mà còn là cách kết nối xã hội quan trọng. Một chén trà ngon thường là cầu nối mở đầu cho những cuộc trò chuyện làm ăn lớn. Tề Đông Vũ ngửi trà, không giấu được sự ngạc nhiên, đây là trà Long Tỉnh trước mưa của năm nay. Nếu tôi không nhầm, đây phải là loại trà thật sự từ 2 mẫu vườn bên Tây Hồ. Loại này giá trị còn đắt hơn cả vàng, muốn có cũng không dễ dàng. Trương Dịch mỉm cười, đáp lời khiêm tốn, Tề Đồng quả không hổ danh là người tinh thông. Chỉ cần ngửi thôi cũng nhận ra được loại trà này. Cố Tư Mẫn cũng cảm thán, lá trà từ 2 mẫu vườn bên Tây Hồ hàng năm đều được chuyển thẳng đến Thịnh Kinh. Tôi từng có dịp nếm thử một lần khi tham dự hội nghị, quả thực là cực phẩm. Trương Dịch cười nhẹ, trà ngon phải gặp được người biết thưởng thức. Nếu không, dù là cực phẩm, cũng chỉ như trâu gặm mẫu đơn, thật uổng phí. Trác Quân nhấp một ngụm trà, rồi cười nói, Trương Tổng quả là người tao nhã. Nếu ngài thích trà, tôi còn có 30 năm đại hồng bào tại nhà, tuy không bằng loại Long Tỉnh này, nhưng cũng rất đáng để thưởng thức. Trương Dịch nhìn ông, ánh mắt sáng lên, ý ngài là loại đại hồng bào từ Vũ Di Sơn, Thiên Tâm Vĩnh Lạc Thiền Tự. Trác Quân mỉm cười đắc ý, đúng vậy. Nghe nói loại trà đó được làm từ những cây trà nghìn năm, quả thật hiếm có. Trương Dịch khẽ gật đầu, tán thưởng. Trong kho của tôi cũng chỉ còn 2-3 cân loại đó thôi. Sắc mặt Trác Quân thoáng cứng lại, rõ ràng lộ vẻ xấu hổ. Ông vốn định khoe khoang về loại trà quý mà mình sở hữu, nhưng không ngờ trước mặt Trương Dịch lại biến thành múa rìu qua mắt thợ. Tề Đông Vũ và Cố Tư Mẫn bật cười, Cố Tư Mẫn trêu chọc, Trác Đồng, ông đem trà ra khoe với Trương Tổng chẳng khác nào múa búa trước cửa lỗ ban. Tề Đông Vũ tiếp lời, ai chẳng biết trong trang viên của Trương Tổng, từ mỹ tử, mỹ nhân, trà ngon đến đồ cổ đều không thiếu, đúng là kho tàng thực thụ. Trương Dịch mỉm cười, khiêm tốn đáp, các vị quá lời rồi. Chỉ là tôi tình cờ thích uống trà nên tiện tay cất giữ vài loại thôi. Không ai vội vàng nhắc đến chuyện làm ăn, giới kinh doanh coi trọng sự ổn trọng,
Bàn bạc làm ăn cần có sự cân nhắc, không thể nóng vội. Người nào lộ vẻ sốt sắng trước, lập tức sẽ bị xem là yếu thế và dễ bị kiểm soát. Trương Dịch vẫn giữ không khí nhẹ nhàng, tiếp tục cùng ba vị khách nhâm nhi trà Minh Tiền Long Tỉnh. Đợi khi mỗi người đã uống xong tách trà của mình, hắn mới bắt đầu vào chuyện chính. Lần này, tôi mời các vị đến đây vì có một thương vụ rất lớn muốn hợp tác với các vị. Trương Dịch không vòng vo, thẳng thắn nêu rõ mục đích. Nghe vậy, cả ba người đều chăm chú nhìn hắn. Thương vụ mà Trương Tổng nhắm đến chắc chắn rất tiềm năng, nhưng không biết cụ thể là dự án gì mà cần tới sự hợp tác của cả ba tập đoàn chúng tôi. Ngầm ý là dự án này phải lớn đến mức nào mới cần đến sự phối hợp của cả ba tập đoàn đầu ngành. Lớn đồng nghĩa với lợi nhuận khổng lồ, nhưng cũng đi kèm rủi ro cực cao. Trương Dịch nhếch môi cười nhạt, giọng bình tĩnh nhưng đầy uy lực, dự án này thực sự rất lớn. Nhưng các vị đừng quá lo lắng, hãy để tôi trình bày trước. Chính lời mở đầu này khiến ba vị khách càng thêm căng thẳng. Trương Dịch nhìn thẳng vào họ, dứt khoát nói rõ, tôi muốn mời các vị cùng tôi bán khống đảo Đông Cực. Câu nói vừa dứt, cả ba vị chủ tịch đều như đông cứng trong giây lát. Bán khống đảo Đông Cực, đây không phải chỉ là một công ty hay tập đoàn, mà là cả một khu vực kinh tế lớn. Dù kinh tế đảo Đông Cực gần đây không khởi sắc, nhưng lạc đà gầy còn lớn hơn ngựa. Quy mô của nó vẫn là một thử thách không hề nhỏ đối với bất kỳ chiến lược nào nhắm đến mục tiêu bán khống toàn diện. Ba người không nói gì, không khí trùng xuống, họ chìm trong suy nghĩ, cân nhắc kỹ lưỡng về lợi ích, rủi ro và tính khả thi của kế hoạch này. Thấy phản ứng ấy, Trương Dịch không hề bất ngờ. Hắn mỉm cười, giọng nói điềm nhiên, các vị không cần kinh ngạc, cũng không cần nghĩ rằng tôi bị điên. Tôi có những lý do rất hợp lý để làm điều này, và tôi có niềm tin lớn rằng kế hoạch này sẽ thành công. Nghe Trương Dịch nói ra kế hoạch táo bạo của mình, ba vị chủ tịch đều không giấu được vẻ ngạc nhiên và cảm giác chấn động. Dự đoán là một chuyện, nhưng khi nghe tận tai kế hoạch cụ thể, họ vẫn không khỏi bối rối. Ý tưởng này quá điên rồ, vượt xa những thương vụ thường thấy. Trương Dịch hiểu rõ sự lo lắng trong lòng họ. Việc cùng nhau bỏ vốn bán khống đảo Đông Cực đồng nghĩa với việc mỗi tập đoàn phải đầu tư ít nhất vài trăm tỷ, một con số không hề nhỏ. Không phải ai cũng có nguồn lực dồi dào như Trương Dịch để tự tin bước vào một canh bạc lớn như vậy. Sau một hồi cân nhắc, Tề Đông Vũ là người đầu tiên lên tiếng, Trương Tổng, chúng tôi không nghi ngờ năng lực của ngài. Nhưng bán khống cả một khu vực kinh tế, điều này thực sự rất khó. Ngài cần cho chúng tôi thấy được cơ sở nào khiến ngài tự tin đến vậy. Đây chính là mối bận tâm lớn nhất của họ. Nếu không có sự đảm bảo về khả năng thành công, sẽ chẳng ai dám đặt cược số vốn khổng lồ này. Trương Dịch nhấp một ngụm trà, rồi bình thản đáp, không biết các vị đã hiểu rõ tình hình thị trường đảo Đông Cực đến mức nào. Tề Đông Vũ thoáng cau mày, trong khi Cố Tư Mẫn liếc nhìn Trác Quân, người vốn quen thuộc với khu vực Đông Nam. Trác Quân nghiêm túc lên tiếng, tình hình kinh tế đảo Đông Cực không mấy khả quan, đây là điều mà ai cũng biết. Trong suốt 20 năm qua, nền kinh tế của họ hầu như không có tăng trưởng, chủ yếu dựa vào sự hỗ trợ từ thị trường của chúng ta. Thực tế, họ đang tồn tại trong trạng thái phụ thuộc nặng nề. Ngoài ra, nền kinh tế đảo Đông Cực gần như xoay quanh tập đoàn Mediatek, công ty duy nhất của họ có tầm vóc thế giới. Nhưng hiện tại, ngay cả tập đoàn Mediatek cũng đang gặp khủng hoảng, đặc biệt là sau khi công ty của Trương Tổng ra mắt sản phẩm Hải Âu máy đánh chữ. Trương Dịch gật đầu, ánh mắt sắc bén, đúng vậy. Kinh tế đảo Đông Cực đã không ổn định từ lâu, và yếu điểm lớn nhất của họ nằm ở tập đoàn Mediatek. Hắn tiếp tục giải thích, trước đây, khi ký hợp đồng với tập đoàn Mediatek, tôi đã không thiết lập thỏa thuận hợp tác dài hạn. Bởi lẽ tôi lường trước được rằng sẽ có ngày giữa chúng tôi xảy ra xung đột. Vì thế, bất cứ lúc nào tôi cũng có thể cắt đứt việc cung ứng chip Hải Âu cho họ. Trương Dịch nhìn thẳng vào từng người và nhấn mạnh, các vị hẳn đã hiểu ý tôi rồi chứ. Ba vị chủ tịch đều là những người lão luyện. Họ nhanh chóng nắm bắt được hàm ý trong lời nói của Trương Dịch. Nếu Trương Dịch ngừng cung cấp chip Hải Âu, tập đoàn Mediatek chắc chắn sẽ rơi vào khủng hoảng. Giá cổ phiếu của họ sẽ giảm mạnh, và điều này kéo theo sự sụp đổ của thị trường chứng khoán đảo Đông Cực, vốn phụ thuộc hoàn toàn vào Mediatek. Lúc đó, bán khống đảo Đông Cực không chỉ khả thi mà còn hứa hẹn mang lại lợi nhuận khổng lồ. Như để củng cố thêm niềm tin, Tô Minh Ngọc lên tiếng bổ sung, không chỉ dừng lại ở đó, các vị cũng biết rằng tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi có nhà máy sản xuất chất bán dẫn. Trước đây, chúng tôi chỉ giới hạn hoạt động trong thị trường nội địa Hoa Hạ. Nhưng bắt đầu từ hôm nay, chúng tôi quyết định mở rộng quy mô, tấn công thị trường Đông Nam Á và một số khu vực ở Âu Mỹ. Trác Quân mở lớn mắt, bất giác thốt lên, những khu vực đó đều là thị trường chủ chốt của tập đoàn Mediatek. Ý ngài là, các vị muốn cạnh tranh trực tiếp với họ. Tô Minh Ngọc bình thản đáp, chính xác, chúng tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng và sẵn sàng cạnh tranh trong những khu vực đó. Một khi Mediatek suy yếu, tập đoàn Thịnh Thế sẽ thay thế họ trong chuỗi cung ứng chất bán dẫn toàn cầu. Lời khẳng định của Tô Minh Ngọc như một mũi tên bắn thẳng vào suy nghĩ của ba người.
Họ bắt đầu thấy rõ cơ hội và lợi ích to lớn từ kế hoạch này, dù không thể phủ nhận rủi ro vẫn còn đó. Tô Minh Ngọc mỉm cười, gật đầu, trước đây, chúng tôi không mở rộng ra thị trường quốc tế là do đã đạt được thỏa thuận ngầm với một số công ty bán dẫn lớn trên thế giới. Họ mua sản phẩm của chúng tôi và chúng tôi không cạnh tranh trực tiếp ở thị trường của họ. Nhưng quyền chủ động luôn nằm trong tay chúng tôi. Một khi quyết định ngừng hợp tác với tập đoàn Mediatek, tất nhiên cũng không cần phải nhượng bộ thêm cho họ. Cô nhìn lướt qua ba vị khách và khẽ cười, khi đó, giá cổ phiếu của tập đoàn Mediatek sẽ như thế nào, hẳn các vị đều hiểu rõ, đúng không? Ba người Trác Quân, Tề Đông Vũ và Cố Tư Mẫn lập tức hiểu ra nguồn gốc sự tự tin của Trương Dịch. Nếu việc ngừng hợp tác chỉ làm giá cổ phiếu tập đoàn Mediatek giảm sút trong ngắn hạn, thì khi tập đoàn Thịnh Thế trực tiếp tham gia thị trường, đó sẽ là cú đánh chí mạng. Không còn nguồn cung từ Thịnh Thế, tập đoàn Mediatek chẳng khác nào mất đi tương lai. Với thực lực kỹ thuật và nguồn lực tài chính dồi dào của Thịnh Thế, việc cạnh tranh trực tiếp sẽ nhanh chóng đẩy tập đoàn Mediatek vào thế bị động. Điều này là đòn chí mạng với một công ty đang mất dần vị thế dẫn đầu. Ba vị chủ tịch bắt đầu cảm thấy phấn khích. Dù trong lòng đã lung lay, nhưng cả ba đều là những người dày dạn kinh nghiệm. Họ che giấu sự hào hứng, tỏ ra trầm ngâm và cân nhắc kỹ lưỡng. Cố Tư Mẫn cẩn trọng lên tiếng, vẻ mặt đầy do dự. Tuy nhiên, đảo Đông Cực là khu vực nhạy cảm. Nếu chúng ta thực hiện kế hoạch này, liệu có được phía trên đồng ý không? Nói đến đây, bà khẽ chỉ tay lên trên, ngầm ám chỉ cần sự đồng thuận từ chính quyền Thịnh Kinh. Trương Dịch khẽ cười, thấu tỏ tâm tư của Cố Tư Mẫn. Về điểm này, các vị không cần lo lắng. Tôi đã thông qua mọi kênh cần thiết. Các vị không nghĩ rằng phía trên lại bảo vệ đảo Đông Cực đến mức đó chứ? Ánh mắt và nụ cười của anh khiến Cố Tư Mẫn nhận ra rằng mọi chuyện đã được Trương Dịch tính toán kỹ lưỡng. Thực tế, chính quyền Thịnh Kinh thậm chí còn muốn có người đứng ra giải quyết vấn đề này giúp họ, bởi tự tay ra mặt không phải là lựa chọn khôn ngoan. Cố Tư Mẫn bật cười nhẹ, thừa nhận, nếu ngay cả vấn đề đó mà ngài cũng đã lo liệu, thì xem ra chuyện này hoàn toàn không còn gì phải bận tâm nữa. Lời khẳng định của bà như một sự đồng thuận ngầm, khiến bầu không khí trong phòng trở nên nhẹ nhàng hơn. Bây giờ, họ đều biết rằng kế hoạch của Trương Dịch không chỉ khả thi mà còn là một cơ hội lớn không thể bỏ lỡ. Chủ tịch Tề Đông Vũ lên tiếng, chuyện này cần phải hết sức cẩn thận. Dù những điều Tổng Giám đốc Trương nói khiến tôi rất hứng thú, nhưng việc bán khống đảo Đông Cực là một khoản đầu tư không nhỏ. Tôi không thể tự quyết định mà cần phải trở về bàn bạc kỹ lưỡng với các cổ đông trong tập đoàn. Với một tập đoàn lớn như Hồng Sơn, việc có nhiều cổ đông nắm giữ cổ phần lớn là điều dễ hiểu. Dù Tề Đông Vũ nắm phần lớn cổ phần và có tiếng nói quyết định, ông vẫn phải cân nhắc kỹ lưỡng trước khi đưa ra quyết định. Trong các cuộc hợp tác, việc giữ vững quyền chủ động là nguyên tắc quan trọng. Tỏ ra quá nhiệt tình đôi khi lại trở thành điểm yếu trong đàm phán sau này. Trác Quân khẽ gật đầu, tay đan lại, dựa vào ghế nói, chúng tôi cũng cần thời gian để cân nhắc cẩn thận. Phải đánh giá rõ thị trường đảo Đông Cực trước khi quyết định hợp tác. Cố Tư Mẫn nhẹ nhàng mỉm cười. Hội đồng Đông Sơn của chúng tôi cũng cần xem xét thêm. Mặc dù trong lòng cả ba người đều bị kích thích bởi cơ hội này, họ không hề để lộ bất kỳ dấu hiệu vội vàng nào. Trương Dịch mỉm cười, ánh mắt lướt qua từng người, giọng nhẹ nhàng nhưng đầy ẩn ý. Đương nhiên, các vị cứ suy nghĩ từ từ. Tuy nhiên, tôi phải nói rõ, tôi đã dành rất nhiều thời gian và tâm huyết để chuẩn bị cho dự án này. Nếu không nhận được câu trả lời sớm, có lẽ tôi sẽ phải tìm đối tác khác. Câu nói nhẹ nhàng nhưng lại như một cú đánh mạnh khiến sắc mặt của cả ba người thoáng thay đổi. Dù là các tập đoàn lớn, nhưng thái độ kiên quyết này của Trương Dịch rõ ràng không cho họ nhiều sự lựa chọn. Trác Quân nhướng mày, giọng có chút cứng rắn. Chuyện làm ăn lớn như thế này, vài trăm tỷ không phải là con số nhỏ, đâu thể nói là làm ngay được. Tề Đông Vũ cũng cười. Đúng vậy, nếu là như thế, quả thật rất tiếc. Họ nghĩ rằng với thế lực của ba tập đoàn lớn trong nước, Trương Dịch sẽ không dám đối đầu trực diện. Nhưng Trương Dịch lại khẽ nhếch mép, thản nhiên nói. Tốt thôi, nếu vậy, tôi sẽ liên hệ với tập đoàn Golden Sun của Anh Quốc, hoặc quỹ đầu tư Quantum của Phiêu Lượng Quốc và ngân hàng đầu tư Grand Capital. Họ đã mời tôi hợp tác từ lâu rồi, thậm chí rất muốn tôi mở rộng đầu tư vào thị trường quốc tế. Câu nói của Trương Dịch khiến khí thế của ba người lập tức yếu đi. Những cái tên vừa được nhắc tới đều là các tập đoàn tài chính hàng đầu thế giới với nguồn lực và danh tiếng vượt xa họ. Trương Dịch mỉm cười đầy tự tin. Chỉ cần tôi cần vốn, toàn thế giới sẵn sàng trải thảm đỏ đón tôi. Nhưng tôi lại chọn hợp tác với các vị vì tôi muốn giữ lợi ích trong tay người Hoa Hạ. Dù sao tiền cũng nên để người mình cùng nhau kiếm. Nhưng nếu các vị không muốn, tôi cũng không ép. Hắn đứng dậy, ra lệnh cho trợ lý. Minh Ngọc, tiễn khách dùm tôi, nhân tiện liên hệ với các tập đoàn tài chính quốc tế mà tôi vừa nhắc đến. Bảo họ rằng, tôi muốn bàn một phi vụ lớn. Sắc mặt của Tề Đông Vũ, Trác Quân và Cố Tư Mẫn lập tức thay đổi. Họ nhanh chóng đứng dậy, cố gắng giữ lại cơ hội. Trương Tổng, ngài hiểu lầm rồi, chúng tôi rất đồng ý với đề xuất của ngài.
Tôi sẽ về ngay và đảm bảo thuyết phục toàn bộ cổ đông tham gia lần này. Chúng tôi ở tập đoàn Cao Ninh cũng vậy thôi. Ai ra, nói thật lòng, chỉ cần Tổng Giám đốc Trương lên tiếng, ngài muốn chúng tôi làm gì, chúng tôi nhất định sẽ làm theo. Đúng thế, tập đoàn Hồng Sơn cũng như vậy. Danh tiếng Trương Tổng trên thương trường đã lan khắp thế giới, ai mà không biết, hợp tác với ngài chắc chắn sẽ sinh lời. Các ông lớn của những tập đoàn tài chính đồng loạt thay đổi thái độ, khiến cả Trương Dịch và Tô Minh Ngọc không khỏi bật cười trước sự thú vị của tình huống. Vừa mới đây họ còn làm bộ suy tư, nay đã nhanh chóng bộc lộ ý định thực sự. Thật ra, điều này cũng không thể trách họ, bởi Trương Dịch đã hoàn toàn nắm thóp được họ. Hơn nữa, năng lực của Trương Dịch không phải lời đồn, hắn thực sự có khả năng thu hút các tập đoàn tài chính hàng đầu thế giới ra tay hỗ trợ. Trương Dịch khẽ thở dài, châm biếm. Vậy lúc nãy các vị làm bộ làm gì vậy? Ba người cười gượng, vẻ mặt có chút xấu hổ. Trác Quân lập tức cười lớn, xua tay nói. Ha ha ha, Trương Tổng tuổi trẻ tài cao, chúng tôi đây là những lão già lẩm cẩm, đâu thể theo kịp ngài. Ngài đừng trách, thương trường xưa nay vốn là vậy mà, phải có chút nghi thức khi nói chuyện làm ăn. Trương Dịch khẽ gật đầu. Đương nhiên, tôi hiểu, chỉ là tôi vốn lười nhác, không quen cái kiểu vòng vo, nói thẳng vẫn dễ chịu hơn. Ánh mắt hắn quét qua cả ba người. Nói vậy, các vị đều không có vấn đề gì đúng không? Vậy cụ thể có thể đầu tư bao nhiêu, nói một câu rõ ràng đi. Họ thẳng thắn thừa nhận rằng cần thời gian trở về bàn bạc với các cổ đông, bởi số tiền quá lớn không thể tự ý quyết định. Chúng tôi cần khoảng 3 ngày để trả lời chắc chắn. Ngài thấy thế nào? Trác Quân, đầu hói nhưng thái độ hết sức chân thành, nói. 3 ngày, Trương Dịch vuốt cằm, suy nghĩ một chút rồi đáp. Được, tôi cho các vị 3 ngày, nhưng qua thời gian đó, tôi sẽ không chờ thêm nữa. Nhất định, chúng tôi sẽ triệu tập cổ đông ngay sau khi trở về và cam kết đưa ra câu trả lời làm ngài hài lòng. Trương Dịch chật lưỡi, đặt tách trà xuống bàn. Nhớ nhé, nếu thấp hơn 1.000 tỷ thì khỏi cần bàn thêm. Con số này khiến cả ba người không khỏi kinh ngạc. Họ cảm nhận rõ áp lực trước một con số khổng lồ như vậy. Cố Tư Mẫn dè dặt hỏi. Trương Tổng, tôi mạn phép hỏi một câu, lần này ngài dự định đầu tư bao nhiêu? Trương Dịch liếc nhìn cô, sau đó khẽ ra hiệu về phía Tô Minh Ngọc. Tô Minh Ngọc nhẹ gật đầu, giọng nói lạnh lùng nhưng rõ ràng. Hiện tại, tập đoàn Thịnh Thế có thể huy động vốn lưu động khoảng 5.000 tỷ. Nếu thế chấp và vay bổ sung, con số có thể lên tới 8.000 tỷ. Ba vị chủ tịch nghe vậy, không giấu nổi vẻ sửng sốt, liên tục gật đầu tán thưởng. Vâng, đúng là trời lớn. Ngay sau khi rời khỏi, ba người vội vã trở về để triệu tập các cổ đông cho một cuộc họp khẩn cấp, bàn lùi, không hề. Ai cũng hiểu rằng Trương Dịch hợp tác với họ chính là một ân huệ lớn. Cả giới tài chính đều biết danh tiếng thần kinh doanh của hắn. Bất kỳ dự án nào hắn tham gia đều đem lại thành công vang dội. Lần này, hắn thậm chí tự bỏ ra 8.000 tỷ, gần nửa tổng tài sản của tập đoàn Thịnh Thế. Nếu không có sự tự tin tuyệt đối, liệu hắn dám làm vậy? Trên thương trường, ai nhanh chân thì được phần, chậm trễ thì chỉ có nước nhìn người khác hưởng lợi. Khi cả ba rời đi, Trương Dịch quay sang Tô Minh Ngọc, nở nụ cười. Vừa rồi em nói số liệu hình như không chính xác thì phải. Tập đoàn Thịnh Thế dưới sự điều hành của Trương Dịch đã phát triển vượt bậc trong 5 năm qua. Những lĩnh vực cốt lõi của tập đoàn giống như mỏ vàng không ngừng sinh lời. Ngay cả dự án thuốc kháng ung thư Thương Long Chi Huyết của họ, với cách tiếp thị độc đáo do chính Tô Minh Ngọc đề ra, hàng năm đã mang lại lợi nhuận ròng vượt quá 200 triệu USD, tương đương khoảng 1.300 tỷ đồng. Mỗi liều thuốc tối thiểu cũng bán được với giá hơn 200 triệu USD. Trong danh sách top 500 thế giới, tập đoàn Thịnh Thế thậm chí còn vượt qua các ông lớn như Apple hay Amazon, vươn lên vị trí số 1 trong các doanh nghiệp tư nhân toàn cầu. Chính vì vậy, khi Tô Minh Ngọc nói tập đoàn có thể huy động được 8.000 tỷ, ai cũng biết đây chỉ là con số khiêm tốn. Quay sang Trương Dịch, cô thẳng thắn. Mấy người đó toàn là cáo giả, anh không cần quá nhún nhường như vậy. Nói đến đây, đôi mắt cô ánh lên vẻ bất mãn khi nhớ đến thái độ lấp lửng của ba vị đại diện vừa rồi, cô khẽ hừ một tiếng. Vừa rồi còn làm ra vẻ, rõ ràng đây là cơ hội kiếm tiền tốt như thế, nếu họ không muốn, vậy thì thôi. Nhìn gương mặt cao ngạo đầy cá tính của Tô Minh Ngọc, Trương Dịch không nhịn được cười. Minh Ngọc, em đã từng nuôi chó chưa? Câu hỏi bất ngờ khiến Tô Minh Ngọc sửng sốt. Không hiểu sao hắn lại chuyển chủ đề, nhưng gương mặt cô bỗng ửng đỏ. Cô liếc Trương Dịch, giọng đầy ẩn ý. Em nuôi chó làm gì? Không phải đã có anh rồi sao? Trương Dịch bật cười lớn. Này, từ khi nào em học nói mấy câu bẩn bựa thế này vậy? Hừ, chẳng phải do anh truyền nhiễm hay sao? Khụ khụ, Trương Dịch đằng hắng, cô nghiêm túc, ý tôi là, có những lúc cách đối xử với người cũng giống như với chó. Anh chưa bao giờ thích nuôi mấy giống chó to hoặc quá hung dữ, vì khi chúng không nghe lời, rất khó kiểm soát. Tô Minh Ngọc lập tức hiểu ý. Anh muốn nói,
anh vẫn nắm chắc 3 công ty đó. Nhưng nếu đổi lại là mấy tập đoàn tài chính quốc tế, sẽ khó lòng kiểm soát hơn, đúng không? Trương Dịch gật đầu. Chính xác, lần này, mục tiêu thực sự của anh không phải là để kinh tế đảo Đông Cực sụp đổ, mà là giành lấy những gì anh muốn. Ví dụ như quyền kiểm soát thực tế của tập đoàn Mediatek và mở rộng ảnh hưởng của chúng ta tại đảo Đông Cực. Nếu để các ông lớn quốc tế tham gia, họ sẽ không quan tâm đến việc bảo vệ bất kỳ điều gì. Trong mắt họ, chỉ có lợi nhuận, họ thậm chí sẵn sàng phá hủy toàn bộ nền kinh tế đảo Đông Cực để kiếm tiền. Những người đó quá nguy hiểm, có thể phá hỏng kế hoạch của anh. Trương Dịch giang tay, nhún vai. Và anh cũng không muốn mình trở thành đối tượng bị người dân đảo Đông Cực oán trách. Hắn ngừng lại, ánh mắt sắc lạnh. Tất nhiên, nếu Đông Sơn Hội, tập đoàn Cao Ninh và tập đoàn Hồng Sơn không biết điều, anh sẽ buộc phải hợp tác với những nhà đầu tư quốc tế. Dù sao thì lượng tiền trong tay họ lớn hơn 3 công ty kia rất nhiều. Tô Minh Ngọc ung dung, chống cằm nhìn Trương Dịch. Từng cử chỉ nhỏ của cô đều toát lên vẻ duyên dáng và đường cong hoàn hảo. Nhưng dù cả 3 công ty đó gộp lại, họ có thể bỏ ra nhiều nhất cũng chỉ khoảng 3.000 tỷ. Thậm chí chưa bằng một nửa của chúng ta. Liệu có đủ sức giúp gì không? Đủ chứ? Trương Dịch gật đầu, giọng điềm đạm. Số tiền của họ sẽ giúp chúng ta khuấy đục mặt nước ở đảo Đông Cực. Điều quan trọng nhất là, họ là những chuyên gia trong việc vận hành thị trường tài chính. Nói thẳng ra, kỹ năng làm loạn thị trường của họ chuyên nghiệp hơn chúng ta nhiều. Vậy nên, dù tiền họ ít hơn, khả năng nhiễu loạn thị trường chứng khoán vẫn cần dựa vào họ. Đây chính là lý do Trương Dịch chọn hợp tác với 3 công ty hàng đầu trong nước, thay vì mời các tập đoàn quốc tế. Làm gì cũng cần hiểu rõ khả năng của mình và giao phần việc chuyên môn cho người phù hợp. Trương Dịch ngả người ra ghế, kéo Tô Minh Ngọc vào lòng, tay vuốt nhẹ mái tóc dài óng mượt của cô, giọng hắn trầm ấm. Về chuyện tiền bạc, em cứ yên tâm, một khi chúng ta vào cuộc làm lớn chuyện, sẽ có hàng loạt kền kền tài chính nghe mùi mà tự bay đến. Ngẩng đầu nhìn bầu trời, hắn mỉm cười. Chúng ta chỉ cần dựng sân khấu thật hoành tráng. Các diễn viên sẽ tự biết tìm đến mà không cần mời. Trong khi đó, sau khi rời khỏi trang viên Hemingway, Tề Đông Vũ, Trác Quân và Cố Tư Mẫn ngay lập tức trở về công ty, triệu tập hội đồng cổ đông để bàn bạc kế hoạch khẩn cấp. Khi các cổ đông biết Trương Dịch sẽ đích thân ra tay thực hiện một thương vụ lớn, đều tỏ ra vô cùng hứng khởi. Phần lớn họ ngay lập tức giơ tay biểu thị sự đồng thuận. Chỉ trong vòng chưa đầy 3 ngày, cả 3 tập đoàn đã gửi đến Trương Dịch câu trả lời chắc chắn. Họ cam kết có thể huy động nguồn vốn tối thiểu 1.000 tỷ để tham gia dự án. Rất tốt, trước mắt, các vị không cần vội vàng hành động. Hãy tập trung mua vào một lượng lớn đồng tệ trên thị trường. Khi đến thời điểm thích hợp để bán tháo, tôi sẽ đưa tín hiệu. Trương Dịch là người chủ đạo trong chiến dịch này, trong khi 3 tập đoàn kia chỉ đóng vai trò hỗ trợ. Trên thị trường chứng khoán, một khi đã chọn đúng hướng đi và cách tiếp cận phù hợp, phần thắng gần như nằm chắc trong tay. Ở một diễn biến khác, Hàn Vũ Nặc cũng đạt được thành tích ấn tượng. Chỉ trong hơn 1 tháng ngắn ngủi, cô đã huy động được 36 triệu Đông Tân tệ. Cùng lúc đó, cô mang về một thông tin vô cùng quan trọng khiến cả Trương Dịch và Tô Minh Ngọc đều bất ngờ. Em biết mục tiêu cuối cùng của anh là tập đoàn Mediatek, nên đã tận dụng các mối quan hệ để tìm hiểu về cổ phiếu của họ. Một người đang trong tay đang nắm giữ 15% cổ phần của Mediatek và sẵn sàng cho chúng ta mượn. Thông tin này khiến Trương Dịch không giấu nổi vẻ kinh ngạc. Bên nào lại sở hữu tới 15% cổ phần tập đoàn Mediatek? Tập đoàn Mediatek hiện có giá trị thị trường lên tới 1.000 tỷ đồng tệ, tương đương khoảng 4.000 tỷ Đông Tân tệ, nắm giữ 15% cổ phần đồng nghĩa với sở hữu lượng tài sản trị giá 1.500 tỷ Đông Tân tệ. Vấn đề không chỉ nằm ở giá trị cổ phần mà còn ở mức độ quan trọng của nó đối với kế hoạch của Trương Dịch. Với 15% cổ phần này, anh sẽ có lợi thế lớn trong việc kiểm soát tập đoàn Mediatek. Hàn Vũ Nặc đắc ý, liếc nhìn Tô Minh Ngọc, rõ ràng muốn khẳng định sự vượt trội của mình. Tô Minh Ngọc không chịu kém cạnh, đáp lại với giọng châm chọc, em không tin có bên nào sở hữu nhiều cổ phần như vậy, chắc chắn chị đang thổi phồng sự việc. Tập đoàn Mediatek có cấu trúc cổ phần rất chặt chẽ. Ngay cả chủ tịch Quách Phượng Nghi cũng chỉ nắm giữ 26,8% cổ phần. Trương Dịch cũng cảm thấy nghi ngờ. Thật vậy sao? Tin tức này có đáng tin cậy không? Hàn Vũ Nặc vội vàng giải thích. Tin này đến từ một người bạn cực kỳ thân thiết với em. Tô Minh Ngọc lạnh lùng đáp. Bạn bè, quan hệ kiểu này trước lợi ích cũng khó mà tin tưởng. Hàn Vũ Nặc mỉm cười khinh bỉ. Đừng nghĩ ai cũng đơn giản như cô. Quan hệ của tôi và người đó được xây dựng trên nền tảng tiền bạc rõ ràng. Và tin tức này, tôi phải bỏ ra một khoản tiền lớn mới có được. Trương Dịch giơ tay ra hiệu, ngắt lời hai người. Được rồi, đừng tranh cãi nữa. Vũ Nặc, kể chi tiết xem tình hình thế nào. Trước lời của Trương Dịch, Hàn Vũ Nặc nhanh chóng thu lại vẻ hiếu thắng, tường thuật lại mọi chuyện một cách cụ thể. Theo đó, việc Hàn Vũ Nặc tích cực mua đồng Đông tệ trên thị trường chứng khoán đã thu hút sự chú ý của một số người,
Trong đó có một tổng giám đốc ngân hàng đầu tư từng hợp tác với cô. Người này tìm đến Hàn Vũ Nặc, hỏi thẳng liệu cô có hứng thú với cổ phần của tập đoàn Mediatek hay không. Ông ta khá thông minh, nhận ra việc Hàn Vũ Nặc tích lũy tiền đông cực nhiều như vậy có thể liên quan đến tập đoàn Mediatek. Do đó, ông ta đoán rằng cô cũng đang cần cổ phiếu của tập đoàn này. Khi nghe vậy, Hàn Vũ Nặc liền dò hỏi về số lượng cổ phần. Bởi lẽ, một trong những mục tiêu của Trương Dịch chính là kiểm soát tập đoàn Mediatek. Câu trả lời khiến Hàn Vũ Nặc bất ngờ, lượng cổ phần nắm giữ lên tới 15%. Chính xác những cổ phiếu này thuộc về ai, hiện tại em chưa rõ, Hàn Vũ Nặc giải thích. Những người này đều là khách hàng lớn của ngân hàng đầu tư, thông tin về họ được bảo mật rất nghiêm ngặt. Tuy nhiên, em đoán hẳn là của một số cổ đông lớn thuộc tập đoàn Mediatek. Tô Minh Ngọc không khỏi lên tiếng. Lời này của cô chẳng khác nào nói điều hiển nhiên. Nếu không phải các cổ đông lớn của tập đoàn Mediatek, thì còn ai có thể sở hữu tới 15% cổ phần. Nghe vậy, Trương Dịch quay sang hỏi Hàn Vũ Nặc. Vậy ngoài việc cho vay, họ có đồng ý bán bớt số cổ phiếu này không? Hàn Vũ Nặc lắc đầu. Em đã hỏi rồi, họ chỉ đồng ý cho mượn, không bán. Trương Dịch gật đầu, vẻ mặt tỏ ra hiểu rõ. Nếu vậy thì dễ hiểu thôi, họ cảm thấy cổ phiếu giữ trong tay không thể sinh lời, nên đặt tại ngân hàng đầu tư để kiếm thêm lợi nhuận. Nhưng điều này lại rất có lợi cho anh, dẫu họ muốn bán, anh bây giờ cũng chưa chắc đã mua được. Hắn bật cười, ánh mắt ánh lên sự tự tin. Cổ phiếu này đặt tại ngân hàng, anh có thể mượn để sử dụng, và đến thời hạn sẽ trả lại dưới dạng cổ phiếu chứ không phải tiền mặt. Tất nhiên, anh cần trả một khoản phí dịch vụ. Nếu trong thời gian này, giá cổ phiếu biến động, thì lợi nhuận hay tổn thất đều là trách nhiệm cá nhân anh. Hắn nói tiếp, hãy liên hệ với người bạn của em, toàn bộ 15% cổ phiếu đó, anh sẽ nhận hết. Hàn Vũ Nặc nhíu mày, trình bày. Nhưng lãi suất họ đưa ra rất cao, tới 8% trong kỳ hạn 3 tháng. Với giá trị thị trường hiện tại của số cổ phiếu này, khoảng 6.000 tỷ đồng tân tệ, chúng ta sẽ phải trả tới 480 tỷ đồng tệ mới tiền lãi. Trương Dịch nghe vậy chỉ cười nhẹ, nhanh chóng tính toán rồi trả lời, đúng là cao, nhưng hợp lý. Người nào sở hữu tới 15% cổ phần của tập đoàn Mediatek đều là những nhà đầu tư lớn. Họ biết rõ rằng người có khả năng nuốt trọn số cổ phiếu này cũng không thiếu tiền, nên chắc chắn sẽ tận dụng cơ hội để làm thịt. Nhưng với anh, khoản lãi này không phải vấn đề, vì lông cừu sẽ ra từ dê. Chúng ta sẽ thu lại từ đảo Đông Cực và tập đoàn Mediatek gấp 10, thậm chí gấp trăm lần số tiền này. Nghe vậy, Hàn Vũ Nặc tươi cười rạng rỡ, vỗ tay hân hoan, vậy coi như chuyện này xong, để em sắp xếp ngay. Việc này chính là công sức của Hàn Vũ Nặc, khi Trương Dịch đồng ý, cũng đồng nghĩa cô lập được công lớn. Điều này khiến Tô Minh Ngọc không khỏi khó chịu, đặc biệt khi ánh mắt đắc thắng của Hàn Vũ Nặc nhìn về phía cô. Sau khi Hàn Vũ Nặc rời đi, Tô Minh Ngọc không giấu được bức xúc, đề xuất, anh để em sang phố Wall một chuyến. Em muốn trực tiếp gặp các nhà tài phiệt lớn để thuyết phục họ tham gia vào chiến dịch bán khống này. Trương Dịch suy nghĩ một lúc, rồi đáp. Em có thể đi trước, nhưng đợi chúng ta vào sân trước đã, sau đó mới cho họ tham gia. Làm như vậy, chúng ta vẫn là người kiểm soát cuộc chơi. Đừng để quá nhiều nhà đầu tư nhảy vào cùng lúc, nếu không thế trận sẽ khó kiểm soát và có thể vượt ngoài tầm tay. Hắn nhấn mạnh, lần này không chỉ để kiếm tiền, anh muốn vừa kiểm soát tập đoàn Mediatek, vừa thiết lập ảnh hưởng lâu dài tại đảo Đông Cực. Nếu không làm tốt, để người dân đảo Đông Cực oán trách, tương lai khó mà làm ăn ở đó. Tô Minh Ngọc gật đầu, đôi mắt ánh lên sự quyết tâm. Hiểu rồi, em biết mình phải làm gì. Cô mỉm cười, nhưng trong ánh mắt tràn đầy ý chí cạnh tranh. Em nhất định sẽ làm tốt hơn cô ta, anh cứ đợi mà xem. Trương Dịch khẽ gật đầu, mỉm cười hài lòng. Được, vậy anh chờ xem. Chiều hôm đó, Tô Minh Ngọc lên chuyến bay tư nhân, bay về phía bên kia đại dương, quyết tâm giành chiến thắng trong cuộc đua ngầm này. Trong khi đó, kế hoạch của Trương Dịch đã cơ bản thành hình. Từ khi trở về từ đảo Đông Cực, hơn 1 tháng đã trôi qua trong sự yên ả, khiến nhiều người ở đảo Đông Cực gần như quên mất những tuyên bố trước đây của hắn. Nhưng bão tố luôn đến sau những ngày yên bình nhất. Đó chính là giai đoạn khởi động. Chớp mắt, gần 2 tháng đã trôi qua. Trong suốt khoảng thời gian này, Trương Dịch vẫn không có bất kỳ động thái nào, khiến nhiều người trên đảo Đông Cực dần xem những lời tuyên bố ban đầu của hắn chỉ là lời nói suông và quên lãng. Tuy nhiên, trong 2 tháng đó, hơn 100.000 người đã nộp đơn xin tham gia quỹ giao lưu 10 vạn hạ tệ để đi tìm cơ hội ở nơi khác. Nếu không vì những trở ngại do Lý Anh Nam và nhóm người của bà ta bày ra, con số này có lẽ còn cao hơn rất nhiều. Dù vậy, làn sóng di cư này vẫn không thể bị ngăn cản. Hàng chục nghìn người trẻ tuổi mang theo hy vọng hướng tới tương lai tốt đẹp hơn đã quyết tâm rời khỏi đảo Đông Cực. Trong khi đó, Trương Dịch âm thầm chuẩn bị mọi thứ. Tất cả nhân sự và nguồn lực cần thiết đã sẵn sàng. Cuối tháng 8, khi cái nóng oi ả của mùa hè vẫn còn vương lại trên đảo Đông Cực,
Một tin tức gây chấn động từ hai bờ biển đồng loạt được lan truyền. Tập đoàn Thịnh Thế bất ngờ phát đi thông báo chính thức qua kênh truyền thông. Theo nhu cầu phát triển chiến lược, công ty Tân Thế Giới, một chi nhánh thuộc tập đoàn Thịnh Thế, sẽ mở rộng hoạt động sản xuất chip sang thị trường Đông Á và một phần Đông Âu. Đồng thời, chúng tôi rất tiếc phải tuyên bố chấm dứt hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn Mediatek, gọi tắt là Mediatek, của đảo Đông Cực. Xin thông báo. Thông báo này đến bất ngờ, không hề có dấu hiệu báo trước, nhưng ngay lập tức tạo nên làn sóng dư luận mạnh mẽ trên mạng xã hội. Ở bờ bên kia, dân mạng hào hứng. Cuối cùng cũng chờ được ngày này, Trương Dịch đã ra tay. Ha ha, tôi biết ngay anh ấy không thể nuốt trôi nỗi nhục này. Đây mới là Trương Dịch mà chúng ta quen thuộc, kiên cường và quyết đoán. Không hợp tác với Mediatek nữa, không có chip của tập đoàn Thịnh Thế, Mediatek lấy gì mà làm cao cấp. Đợi lâu quá rồi, giờ nhìn bọn họ thảm hại thật là hả hê. Ngược lại, trên đảo Đông Cực, không khí hoảng loạn bao trùm mạng xã hội. Không phải chứ, tập đoàn Thịnh Thế ngừng hợp tác, Mediatek sẽ tụt hậu mấy thế hệ so với thế giới. Trương Dịch điên rồi, một câu nói chấm dứt hợp tác, không hề thương lượng, không cho bất kỳ lối thoát nào. Xong rồi, công ty chúng tôi chuyên cung cấp cáp điện cho Mediatek. Giờ Mediatek gặp chuyện, công ty chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng, có khi phải cắt giảm nhân sự. Có lẽ tôi nên xin vào quỹ giao lưu 10 vạn hạ tệ để đi tìm cơ hội ở nơi khác, ở đây chỉ có nước chờ chết thôi. Dù thế nào, tôi cũng không hận nổi Trương Dịch. Ai trải qua những gì anh ấy chịu đựng cũng sẽ làm vậy thôi. Sự lo lắng lan rộng không chỉ trong dân chúng, mà cả giới kinh doanh và chính quyền đảo Đông Cực cũng cảm nhận được mối nguy sắp đến. Tập đoàn Mediatek, với tư cách là đầu tàu kinh tế của đảo, nếu mất đi công nghệ chip của Thịnh Thế, chắc chắn sẽ phải chịu tổn thất nặng nề. Điều đó kéo theo giá cổ phiếu lao dốc, gây tổn hại nghiêm trọng cho nền kinh tế toàn đảo. Tại trụ sở tập đoàn Mediatek, sự rạn nứt giữa các phe phái nội bộ ngày càng rõ rệt kể từ sau chuyến thăm của Trương Dịch. Các phe cũ và mới bắt đầu đối đầu kịch liệt, đẩy cuộc đấu tranh lên đến đỉnh điểm. Một bên kiên quyết muốn giữ vững lập trường bảo thủ, hy vọng rằng Mediatek có thể tự xoay sở mà không cần phụ thuộc vào bên ngoài. Phe còn lại thì hiểu rõ rằng, không có công nghệ chip của Thịnh Thế, Mediatek sẽ đứng trước nguy cơ bị đẩy khỏi vị thế dẫn đầu. Trương Dịch không chỉ khiến dư luận dậy sóng, mà còn làm giới chính trị và kinh doanh của đảo Đông Cực lao đao, không biết phải ứng phó ra sao trước bước đi táo bạo này. Nhưng đối với hắn, đây mới chỉ là màn dạo đầu. Quách Phượng Nghi cảm nhận rõ áp lực từ mối đe dọa của Trần Tử Duy, nên khi quay trở lại tổng bộ, ông bắt đầu dần thu hồi quyền lực từ tay Trần Tử Duy. Theo đà phát triển hiện tại, việc Trần Tử Duy thất thế chỉ là vấn đề thời gian. Dù sao, Quách Phượng Nghi cũng là người sáng lập tập đoàn Mediatek, nắm trong tay quyền lực tuyệt đối và có sự hậu thuẫn từ các cổ đông lớn, phần lớn đều đứng về phía ông. Trần Tử Duy khó lòng đối đầu với một người cáo giả như Quách Phượng Nghi. Tuy nhiên, ông ta không ngờ rằng, khi mọi việc tưởng chừng đã nằm trong tầm kiểm soát, một sự cố nghiêm trọng từ bên kia đại dương lại ập đến. Nghe thư ký báo cáo tình hình, Quách Phượng Nghi ngồi trong văn phòng, đôi lông mày nhíu chặt, trông như một nút thắt không gỡ nổi. Chúng ta đã làm gì khiến Trương Dịch phật ý? Tập đoàn Mediatek chưa từng đắc tội với anh ta. Tại sao anh ta lại trút giận lên đầu chúng ta? Điều này thật quá đáng. Dù đã ngoài 80 tuổi, nhưng lúc này, Quách Phượng Nghi lại như một đứa trẻ, thở hổn hển oán trách, không còn chút uy phong nào của một người từng đứng đầu giới kinh doanh. Bởi Trương Dịch đã chọn một cách ra tay quá thẳng thắn và quyết liệt, không hề có bất kỳ cuộc thảo luận hay thông báo nào trước đó. Chỉ một tuyên bố ngắn gọn, rõ ràng đã khẳng định quyết tâm của tập đoàn Thịnh Thế trong việc chấm dứt hợp tác với Mediatek, không để lại chút cơ hội nào để đàm phán. Tại văn phòng của Quách Phượng Nghi, các giám đốc điều hành ở độ tuổi thất thập cổ lai hy tề tựu đông đủ, không khí trong phòng đầy lo lắng. Chủ tịch, một giám đốc lên tiếng, nếu không có máy in chip từ tập đoàn Thịnh Thế, chúng ta chắc chắn sẽ bị bỏ xa trong lĩnh vực chip cao cấp, đó là con đường dẫn đến diệt vong. Điều đáng lo hơn, một giám đốc khác tiếp lời, không chỉ chấm dứt hợp tác, Thịnh Thế còn tuyên bố mở rộng thị trường sang Đông Á và Đông Âu, những khu vực vốn là địa bàn chính của chúng ta. Điều này chẳng khác nào họ đang cướp khách hàng của chúng ta, thật sự rất nguy hiểm. Quách Phượng Nghi quét ánh mắt sắc lạnh qua những người đang nói, rồi đột nhiên hỏi. Trần Tử Duy đâu? Công ty đang gặp khủng hoảng lớn như vậy, tại sao anh ta không xuất hiện? Bình thường, Quách Phượng Nghi ước gì Trần Tử Duy biến mất để ông có thể lấy lại toàn bộ quyền lực. Nhưng hôm nay, ông lại hy vọng người này xuất hiện, bởi tất cả mọi người trong tập đoàn Mediatek đều biết rằng Trần Tử Duy là người duy nhất có mối quan hệ thân thiết với Trương Dịch. Trước tình hình hiện tại, chỉ có Trần Tử Duy mới có khả năng ra mặt và thuyết phục Trương Dịch. Một giám đốc cất lời, thưa chủ tịch, ngài quên rồi sao? Trần Đồng đã xin nghỉ bệnh mấy ngày trước rồi. Chỉ đến lúc này, Quách Phượng Nghi mới nhớ ra. Vài ngày trước, sau khi ông lại chuyển một dự án lớn từ tay Trần Tử Duy sang cấp dưới thân tín của mình, Trần Tử Duy đã tức giận cáo bệnh, rút về nhà dưỡng sức.
Khi đó, Quách Phượng Nghi còn rất hài lòng vì điều này, thậm chí thầm nghĩ, công ty này không có cậu ta vẫn hoạt động bình thường. Đợi đến ngày cậu ta trở lại, tất cả đồng minh của cậu ta sẽ bị thay thế. Nhưng bây giờ, ông không còn cảm thấy vui nữa. Mâu thuẫn cá nhân giữa ông và Trần Tử Duy chẳng là gì so với nguy cơ từ tập đoàn Thịnh Thế. Toàn bộ tập đoàn Mediatek chỉ có Trần Tử Duy mới đủ khả năng đứng ra đối thoại với Trương Dịch. Sau một hồi suy nghĩ, Quách Phượng Nghi nói: "Thế này đi, gọi điện cho Trần Tử Duy, nói rõ công ty đang gặp khủng hoảng nghiêm trọng và yêu cầu anh ta lập tức quay lại làm việc." Nhưng khi nói đến đây, ông bỗng dừng lại, đổi giọng: "Khoan đã, Trần Đồng nghỉ bệnh là vì đã làm việc quá sức cho công ty. Là chủ tịch, tôi nên tự mình đến thăm hỏi anh ta mới đúng." Câu nói này khiến các giám đốc điều hành nhìn nhau, ánh mắt đầy ngạc nhiên. Ai cũng hiểu rằng Quách Phượng Nghi chỉ đang tìm cách giữ thể diện. Bởi lẽ, dù có gọi điện cho Trần Tử Duy, khả năng lớn là hắn ta cũng sẽ không quay lại. Không còn lựa chọn nào khác, Quách Phượng Nghi buộc phải tự mình tìm đến Trần Tử Duy. Hy vọng hắn ta có thể nghĩ đến tình nghĩa và lợi ích của tập đoàn để đứng ra nói chuyện với Trương Dịch, cứu vãn tình hình. Ông lập tức yêu cầu chuẩn bị xe, đích thân đến Trần gia gặp Trần Tử Duy. Khi xuất phát, đi cùng ông là một thanh niên cao gầy, đeo kính gọng vàng. Quách Sùng Nghĩa là cháu nội ông. Hắn vừa tốt nghiệp MBA và kế toán từ một trường Ivy League danh tiếng, được đích thân Quách Phượng Nghi chọn làm người kế nhiệm. Trên xe, Quách Phượng Nghi ngồi ở ghế sau, vẻ mặt nặng nề. Thấy vậy, Quách Sùng Nghĩa cất lời, phá vỡ bầu không khí im lặng. Ông nội, từ trước đến nay, tập đoàn Mediatek và tập đoàn Thịnh Thế hợp tác rất thuận lợi, không có xích mích gì đáng kể. Tại sao lần này họ lại nhắm vào chúng ta? Dù có nền tảng giáo dục ưu tú, Quách Sùng Nghĩa vẫn chưa hiểu nhiều về thương trường, hiện tại đang theo sát ông nội để học hỏi. Nghe câu hỏi, Quách Phượng Nghi nhíu mày, im lặng một lúc lâu trước khi thở dài. Cháu đã nghe câu thành ngữ thành môn thất hỏa, ương cập chỉ ngư chưa? Quách Sùng Nghĩa gật đầu. Dạ, cháu có nghe. Câu này nói rằng khi cổng thành bốc cháy, nước trong hào được dùng để dập lửa, khiến cá trong hào khô cạn mà chết. Ý ông là chúng ta chỉ là nạn nhân gián tiếp. Quách Phượng Nghi gật đầu, vẻ mặt nghiêm trọng. Đúng vậy, dù ông không ưa gì Trương Dịch ngạo mạn đó nhưng giữa hai tập đoàn chưa từng có xích mích đáng kể. Vấn đề không phải ở chúng ta, mà là ở mâu thuẫn giữa Trương Dịch và nhóm Lý Anh Nam. Hiện giờ, mối thù của họ đã không thể hòa giải. Trương Dịch chọn Mediatek làm mục tiêu, chẳng qua là một biểu tượng. Trên thực tế, anh ta muốn đánh gục toàn bộ nền kinh tế của đảo Đông Cực. Nghe vậy, Quách Sùng Nghĩa không giấu nổi sự kinh ngạc. Ông nội, chuyện này khó tin quá. Ai lại có gan lớn đến mức muốn đả kích cả nền kinh tế một khu vực? Quách Phượng Nghi trầm ngâm một lúc lâu, rồi cau mày đáp. Trương Dịch từ khi khởi nghiệp đã luôn làm nên những kỳ tích không ai tưởng tượng nổi. Không biết bao nhiêu ông lớn đã bị anh ta đánh bại. Lúc nào người ta cũng nghĩ anh ta không thể thắng, nhưng cuối cùng anh ta luôn là người chiến thắng. Hiện tại, nguồn lực tài chính của anh ta khổng lồ đến mức không ai có thể đo đếm được. Và chắc chắn, anh ta không hành động một mình. Cháu hãy chờ xem, việc chấm dứt hợp tác với Mediatek chỉ là khúc dạo đầu, còn nhiều rắc rối nữa sẽ xảy ra. Lời tiên đoán của Quách Phượng Nghi nhanh chóng thành sự thật. Ngay sau khi tập đoàn Thịnh Thế tuyên bố cắt đứt hợp tác, Hàn Vũ Nặc cùng 3 tập đoàn tài chính lớn trong nước đồng loạt bán tháo đồng Đông Tân tệ trên thị trường. Điều này không chỉ khiến cổ phiếu của tập đoàn Mediatek lao dốc, mà còn khiến giá trị đồng tiền trên thị trường quốc tế sụt giảm nghiêm trọng. Hai sự kiện xảy ra đồng thời khiến giới lãnh đạo đảo Đông Cực cảm thấy sức ép nặng nề chưa từng có. Khi biết tin, Lý Anh Nam vừa kinh hãi vừa giận dữ, bà ta đập bàn, lớn tiếng mắng. Đây chắc chắn là âm mưu của Trương Dịch, anh ta muốn gì chứ? Anh ta không biết làm vậy sẽ bị dư luận lên án sao? Thư ký của Lý Anh Nam đứng bên cạnh, không dám thở mạnh, chỉ biết lặng lẽ nghĩ, nhưng chẳng phải lúc trước chính bà đã khơi mào trước sao? Giờ người ta đáp trả, có gì là sai? Thái độ phản ứng của Lý Anh Nam trước sự cố lần này quả thực hời hợt và qua loa. Bà ta tìm cách đẩy toàn bộ trách nhiệm đi nơi khác, coi như mình vô can. Nhưng thực tế thì sao? Tập đoàn Mediatek và toàn bộ nền kinh tế đảo Đông Cực đang dần trở thành quân cờ trong tay Trương Dịch. Việc duy trì giá trị ổn định của đồng tệ mới là điều sống còn. Nếu không, đảo Đông Cực sẽ đối mặt với nguy cơ kinh tế sụp đổ toàn diện. Biện pháp trực tiếp và hiệu quả nhất chính là thu mua lại lượng lớn tiền tệ đang bị bán tháo trên thị trường. Giá cả của một loại hàng hóa luôn bị chi phối bởi quy luật cung cầu. Khi một loại hàng hóa xuất hiện quá nhiều trên thị trường, giá trị của nó sẽ giảm. Ngược lại, để giữ giá ổn định, cần giảm bớt lượng cung hàng hóa. Quy luật này không chỉ áp dụng cho tiền tệ mà còn đúng trong các cuộc khủng hoảng kinh tế. Đó là lý do tại sao trong các giai đoạn suy thoái, nhà tư bản thường chọn cách tiêu hủy hàng loạt sản phẩm để điều chỉnh cung cầu và bảo vệ giá trị hàng hóa. Với suy nghĩ này, Lý Anh Nam quyết tâm hành động, bất chấp những rủi ro có thể xảy ra. Theo tín hiệu phát ra từ Trương Dịch,
ba thế lực bá chủ cùng Hàn Vũ Nặc đồng loạt ra tay, trực tiếp đẩy giá đồng Đông Tân trên thị trường giảm mạnh tới 30%. Ở phía Đông Cực, các lực lượng liên quan đã nhanh chóng phản ứng, dốc toàn lực thu mua lại lượng tiền tệ bị bán tháo. Cuộc chiến tài chính này, cuối cùng vẫn là ai sở hữu nguồn vốn lớn hơn sẽ chiếm thế thượng phong. Trong các cuộc chiến tư bản, thứ đặt cược cao nhất chính là sức mạnh tài chính của từng bên. Dĩ nhiên, khi sự chênh lệch tài lực chưa đến mức áp đảo tuyệt đối, các chiêu bài chiến lược cũng đóng vai trò vô cùng quan trọng. Ví dụ, chỉ với tuyên bố đầu tiên của Trương Dịch, cổ phiếu của tập đoàn Mediatek đã giảm tới 5% chỉ trong buổi trưa, trong khi giá trị đồng tệ mới cũng lao dốc 3%. Không dừng lại ở đó, Trương Dịch bắt đầu một chiến dịch truyền thông dồn dập. Hắn liên kết với các cơ quan báo chí lớn trên toàn thế giới, liên tục tung ra các thông tin làm xói mòn niềm tin vào nền kinh tế Đông Cực và cổ phiếu của Mediatek. Nhờ tận dụng sức ảnh hưởng to lớn của mình, Trương Dịch đã khiến không ít nhà đầu tư hoang mang, dẫn đến một làn sóng bán tháo trên diện rộng. Giờ đây, Đông Cực không chỉ phải đối mặt với áp lực từ Trương Dịch và các thế lực tài chính do hắn chỉ huy, mà còn chịu ảnh hưởng từ tâm lý hoảng loạn của các nhà đầu tư, khiến tình trạng bán tháo lan rộng. Lý Anh Nam không dám chậm trễ, bà ta lập tức triệu tập Hà Văn Triệt cùng Chủ tịch Ngân hàng Trung ương để bàn phương án ứng phó. Sau một ngày đấu tranh quyết liệt, Đông Cực đã phải tung ra một lượng lớn tài chính để tạm thời ổn định lại giá trị đồng Đông Tân tệ. Tuy nhiên đây chỉ là khởi đầu, Trương Dịch vẫn chưa tung hết con bài của mình, những ngày tới sẽ là giai đoạn khó khăn nhất. Kết thúc buổi họp căng thẳng, Lý Anh Nam cảm thấy mệt mỏi nhưng cũng có chút hài lòng vì đã kịp thời kiểm soát tình hình. Trong văn phòng, bà ta triệu tập Hà Văn Triệt và Vương Thế Khoan để thảo luận bước đi tiếp theo. Ngồi xuống chiếc ghế ra, bà ta đan tay trước ngực, nghiêm túc nói, lần này Trương Dịch dám mưu đồ bán khống nền kinh tế Đông Cực. Hành động này quả thực đáng căm phẫn, nhưng nhờ sự đoàn kết và tài lực hùng hậu, chúng ta đã ổn định được tình hình. Tuy nhiên, để ngăn chặn hoàn toàn nguy cơ bị tấn công tài chính lần nữa, chúng ta cần chuẩn bị mọi biện pháp kỹ càng hơn. Hai người có ý kiến gì không? Vương Thế Khoan lên tiếng trước, tôi thấy Trương Dịch thực sự đã quá liều lĩnh. Dám đối đầu trực tiếp với một nền kinh tế lớn như Đông Cực, kết cục của hắn chỉ có thể là thất bại. Lời nói tuy không có gì cụ thể, nhưng lại rất hợp ý Lý Anh Nam. Bà ta khẽ gật đầu tán thưởng rồi hỏi tiếp, vậy Bộ trưởng Vương có đề xuất gì cụ thể không? Lần này, Vương Thế Khoan ngồi thẳng người, nghiêm túc hơn, chúng ta cần lập tức mở kênh đối thoại với bên Trương Dịch. Cử người liên hệ với hắn, yêu cầu chấm dứt ngay các hành động gây tổn hại nghiêm trọng đến lợi ích nhân dân Đông Cực. Nếu cần, chúng ta có thể đặt vấn đề trực tiếp tại các diễn đàn quốc tế để tạo áp lực. Tới giờ phút này, mọi người cũng đã nhận ra mức độ nghiêm trọng của tình thế. Nếu xử lý không khéo, toàn bộ thị trường kinh tế của đảo Đông Cực có nguy cơ sụp đổ hoàn toàn. Vì thế, hắn ta đưa ra một đề xuất mà bản thân cho là khả thi. Rõ ràng ở đảo Đông Cực, chẳng mấy ai giữ được chút tiếng nói trước mặt Trương Dịch. Muốn tiếp cận được hắn, nhất định phải thông qua những kênh chính thống từ phía đối diện. Sau khi suy xét kỹ, Lý Anh Nam cũng nhận thấy đề xuất này không phải không có lý. Cách Trương Dịch thể hiện trong những lần tiếp xúc trước đó đã nói lên tất cả, hắn hoàn toàn không xem bà ta ra gì. Cuối cùng, bà ta nói, vậy để phía chúng ta thông qua con đường chính thống trao đổi với họ. Đồng thời, cần nghiêm túc yêu cầu họ giải thích lý do. Vừa dứt lời, Hà Văn Triệt bỗng bật cười, tiếng cười mang theo chút mỉa mai. Vương Thế Khoan lập tức trừng mắt, quát lớn, Hà Văn Triệt, anh có ý gì? Chẳng lẽ anh có vấn đề với đề xuất của tôi sao? Hà Văn Triệt phất tay, giọng điềm tĩnh. Không có vấn đề gì, tôi thấy cách của anh rất hay. Chỉ là, dựa trên hiểu biết của tôi về phía đối diện, nếu Trương Dịch thực sự muốn nhắm vào thị trường kinh tế của chúng ta, anh nghĩ Thịnh Kinh sẽ không biết gì sao? Hắn ta nhún vai, tiếp lời. Thịnh Kinh không đồng ý, Trương Dịch sẽ không bao giờ có gan làm chuyện này. Thậm chí, tôi tin họ còn mong muốn một cơ hội như thế để ra tay. Huống hồ, bất kể Trương Dịch làm gì, chúng ta cũng không thể phản bác. Người ta suýt nữa bỏ cả mạng để phát triển đảo Đông Cực mà. Lời của Hà Văn Triệt đã đánh trúng vào điểm yếu nhất của vấn đề. Nếu muốn đối thoại, liệu phía đối diện có thật sự để ý đến chúng ta không? Trương Dịch dù hành động thế nào cũng đều có lý do chính đáng. Lẽ nào bị đánh rồi, chúng ta lại tự mang mặt ra cho họ đánh thêm? Hơn nữa, khả năng rất lớn là hành động của Trương Dịch đã được sự ngầm đồng ý, thậm chí còn có sự hậu thuẫn từ bóng tối. Vương Thế Khoan thoáng nhíu mày, lần đầu tiên im lặng, không cãi lại. Lý Anh Nam xoa nhẹ thái dương, ánh mắt hướng về Hà Văn Triệt, hỏi. Hà Văn Triệt, vậy cậu nghĩ có cách nào giải quyết chuyện này không? Hà Văn Triệt khoanh tay, suy tư hồi lâu, chuyện này đâu phải dễ dàng xử lý. Dù có thông minh đến mấy, hắn ta cũng không thể đưa ra một giải pháp hoàn hảo cho vấn đề lớn đến thế. Sau một hồi trầm mặc, dưới ánh mắt chờ đợi của Lý Anh Nam, hắn ta từ tốn nói. Tập đoàn Thịnh Thế quá mạnh, hơn nữa, lần này họ còn kéo theo một loạt doanh nghiệp khác. Ngoài việc chủ động tham gia cứu thị trường,
chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Vấn đề là, chúng ta không biết họ nắm giữ bao nhiêu tiền trong tay. Tôi chỉ có thể nói, chúng ta cần chuẩn bị tốt nhất, thậm chí có thể phải sử dụng đến dự trữ ngoại hối. Lời nói của Hà Văn Triệt khiến chân mày Lý Anh Nam nhíu chặt hơn. Dự trữ ngoại hối là quân bài cuối cùng, việc phải động đến nó đồng nghĩa tình hình đang rất tệ. Chúng ta có hơn 1.600 tỷ USD dự trữ ngoại hối, cộng thêm lượng tài sản tại các ngân hàng dân sự trị giá hơn 2.000 tỷ. Chúng ta hoàn toàn đủ sức đối đầu. Lý Anh Nam cố tỏ ra tự tin, nhưng giọng nói vẫn không giấu được sự căng thẳng. Dù Trương Dịch có bao nhiêu tiền đi nữa, hắn ta cũng không thể đấu lại chúng ta. Kết cục cuối cùng của anh ta chỉ có thể là thất bại. Hà Văn Triệt liếc nhìn Lý Anh Nam, trong lòng không khỏi thầm nghĩ, Trương Dịch thừa sức dùng tứ lạng bạt ngàn cân để xoay chuyển tình thế. Bởi dù kinh tế đảo Đông Cực hay giá cổ phiếu của tập đoàn Mediatek đều tồn tại rất nhiều yếu điểm. Nếu bị tấn công đúng chỗ, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng, tổn thất không cách nào đo lường được. Sau khi Trương Dịch chính thức tuyên bố chấm dứt hợp tác với tập đoàn Mediatek, sự ổn định của bong bóng kinh tế này đã hoàn toàn sụp đổ. Tình thế trở nên không thể cứu vãn. Tuy nhiên, ban lãnh đạo Đông Cực quyết không để điều đó xảy ra, họ quyết tâm bằng mọi cách phải giữ vững thế cục. Lý Anh Nam trầm ngâm suy nghĩ, tất cả những rắc rối này đều bắt nguồn từ mâu thuẫn trước đó giữa họ và Trương Dịch. Bà ta không khỏi cảm thấy vừa phẫn nộ vừa hối hận. Trước đây, làm sao bà ta có thể lường được một thương nhân lại có khả năng gây ra mối đe dọa khủng khiếp đến vậy? Trước mặt Hà Văn Triệt và Vương Thế Khoan, bà ta cố tỏ ra tự tin và vững vàng. Nhưng ngay sau khi hai người rời khỏi, Lý Anh Nam lập tức yêu cầu thư ký triệu tập Tống Quốc Hào, người phụ trách đối ngoại của tổ chức Ly Hòa An. Bà ta hy vọng ông Tống có thể âm thầm liên lạc với phía đối phương để cầu xin Trương Dịch ngừng cuộc tấn công kinh tế nhắm vào Đông Cực. Ở phía khác, Quách Phượng Nghi dẫn theo cháu trai Quách Sùng Nghĩa đến gặp Trần Tử Duy. Hiện tại, quyền lực của Trần Tử Duy trong Mediatek đã bị tước đoạt đáng kể. Thay vì lo lắng, hắn ta lại hoàn toàn buông bỏ, chọn về nhà dưỡng sinh. Hàng ngày, Trần Tử Duy dành thời gian đánh thái cực với cha, câu cá, đi dạo quanh các con phố, tận hưởng cuộc sống nhàn nhã. Hắn ta vẫn giữ liên lạc với các thân tín trong tập đoàn, mọi diễn biến quan trọng của Mediatek đều được báo cáo đầy đủ. Những thông tin này, Trần Tử Duy đều nhanh chóng chuyển thẳng đến Trương Dịch. Nhờ sự quả quyết của Quách Phượng Nghi, Trần Tử Duy cảm thấy mình đã quyết định đúng đắn khi hợp tác với Trương Dịch từ trước. Nếu không, hắn ta có lẽ đã bị loại bỏ không chút thương tiếc. Khi Quách Phượng Nghi và cháu trai đến biệt thự, Trần Tử Duy đang câu cá trong khu vườn. Một người hầu lớn tuổi bước đến thông báo, thiếu gia, chủ tịch đến gặp ngài. Không hề ngẩng lên, hắn ta thản nhiên đáp, không thấy tôi đang câu cá sao? Người hầu có chút bối rối, cố gắng thuyết phục. Hiếm lắm chủ tịch mới ghé qua nhà, nếu cậu không ra gặp thì không hay cho lắm. Trần Tử Duy nhếch mép cười lạnh. Có gì mà hay với không hay, ông ta đã muốn loại tôi khỏi cuộc chơi, còn cần tôi phải niềm nở sao? Nói xong, hắn ta lại chăm chú nhìn phao câu trước mặt, coi chuyện trong công ty chẳng đáng để bận tâm bằng việc câu cá. Trần Hoành Viễn, mặc bộ đồ luyện thái cực quyền tiến lại gần. Không nói không rằng, ông đá nhẹ một cái vào mông con trai. Thôi đủ rồi, dừng lại ngay. Trần Tử Duy suýt nữa bị đá rơi xuống hồ, vội quay lại nhìn cha, nhe răng cười trừ. Cha, con chỉ hơi tức giận chút thôi mà. Giận cái gì mà giận? Ông Hoành Viễn cau mày. Trước đây, ông ta lấy đi bao nhiêu chức vị của con, lại còn lôi kéo cả đám người từng trung thành với con. Nhưng là thương nhân, dù kẻ địch đến gõ cửa mà có chuyện làm ăn được, thì con cũng phải cười mà tiếp đãi, miễn là giá cả hợp lý. Nghe vậy, Trần Tử Duy cười cợt hỏi. Vậy nếu là kẻ thù giết cha thì sao? Sắc mặt ông Hoành Viễn tối sầm, không chần chừ mà tung thêm một cú đá. Lần này, Trần Tử Duy nhanh chân né được, đành cười hì hì. Được rồi, con nghe cha, con sẽ đi gặp ông ta. Quách Phượng Nghi cùng cháu trai ngồi chờ trong phòng khách. Sau một lúc lâu, Trần Tử Duy bước ra trong bộ đồ ngủ, dáng vẻ hờ hững nhưng vẫn không quên ho vài tiếng làm ra vẻ yếu ớt. Quách chủ tịch, thật ngại quá, dạo này sức khỏe tôi không tốt nên phải về nhà nghỉ ngơi. Ở công ty không xảy ra chuyện lớn gì chứ? Quách Phượng Nghi thầm cười lạnh trong lòng, tên này còn giả ngây với mình sao? Chuyện lớn như vậy, làm gì có chuyện hắn không biết. Tuy nhiên, ngoài mặt ông ta vẫn tỏ ra quan tâm, tiến đến bắt tay và nói với giọng đầy ân cần. Ôi, cậu vất vả quá rồi, chỉ cần nhìn cậu thế này là tôi biết cậu đã làm việc đến kiệt sức, tập đoàn Mediatek sao mà thiếu được cậu chứ? Chuyện này nghiêm trọng thật đấy, tập đoàn bên kia đúng là có vấn đề, cậu không xem tin tức sao? Khụ khụ, chủ tịch, ông cũng biết rồi đấy, TV thì có bức xạ, tôi nào dám xem nhiều. Nghe vậy, Quách Phượng Nghi chỉ khẽ nhíu mày, trầm ngâm vài giây rồi nói. Vậy để tôi kể cho cậu, tập đoàn Thịnh Thế vừa ra thông báo chính thức, tuyên bố sẽ chấm dứt hợp tác với Mediatek chúng ta từ hôm nay. Cậu là người có quan hệ khá tốt với Trương Dịch,
chẳng lẽ không biết chút nào về chuyện này sao? Trần Tử Duy thoáng sững sờ, mặt tái đi, giọng nói lắp bắp. Khụ khụ, ngài bảo gì cơ? Thịnh Thế muốn chấm dứt hợp tác với chúng ta. Trời ơi, thế này thì biết làm sao bây giờ? Khuôn mặt hắn ta lộ rõ vẻ lo âu, hoang mang tột độ. Chúng ta đều biết Thịnh Thế là tập đoàn dẫn đầu thế giới trong ngành sản xuất chip bán dẫn. Nếu họ rút khỏi mối quan hệ hợp tác này, công nghệ chip của chúng ta sẽ tụt hậu hàng chục năm. Không đến vài năm nữa, sản phẩm của MediaTek sẽ bị đẩy khỏi đường đua, đến mức chỉ có thể sản xuất chip cho máy kéo. Quan sát thái độ diễn sâu của Trần Tử Duy, Quách Phượng Nghi thừa hiểu hắn ta vẫn còn giận chuyện quyền lợi bị giảm sút. Nhưng vào lúc này, bà buộc phải cầu viện hắn ta. Dù gì, trong toàn bộ MediaTek, chỉ có Trần Tử Duy là người duy nhất có thể đối thoại được với phía Trương Dịch. Chưa hết đâu, ông ta nói thêm, giọng đầy lo lắng, Thịnh Thế cũng tuyên bố sẽ mở rộng hoạt động sang các thị trường trọng điểm ở Đông Nam Á và Đông Âu, chính là những khu vực mà chúng ta đang chiếm ưu thế. Bây giờ, đối thủ mạnh như vậy gia nhập thị trường, lợi nhuận của chúng ta chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng nặng nề. Quách Phượng Nghi tiếp tục khuyên nhủ. Nhóc à, cậu gia nhập MediaTek từ khi vừa tốt nghiệp, tập đoàn này chẳng khác nào nhà của cậu. Bây giờ nhà gặp khó khăn, cậu nhất định phải ra mặt giúp đỡ. Tôi hy vọng cậu sẽ không từ chối. Mặc dù trong lòng còn bực bội, Trần Tử Duy biết rõ rằng lợi ích của MediaTek cũng chính là lợi ích của mình. Gia đình hắn ta đang nắm giữ một phần cổ phần đáng kể của tập đoàn, nên nếu MediaTek sụp đổ, tổn thất của nhà họ Trần cũng không nhỏ. Hắn ta khẽ cau mày, suy nghĩ một lúc rồi nói. Ngài nói đúng, chuyện này quả thực là vấn đề lớn. MediaTek chúng ta sợ nhất là gặp đối thủ như Thịnh Thế. Công nghệ, tài chính và sản lượng của họ đều vượt xa chúng ta. Nếu họ thực sự muốn bóp chết MediaTek, e rằng sẽ không trở lại chút đường sống nào. Vừa nói, Trần Tử Duy lại ho khan vài tiếng. Quách Phượng Nghi vội vàng tỏ vẻ ân cần, A Duy, phải giữ gìn sức khỏe chứ. Tôi giờ cũng già rồi, tương lai của MediaTek sẽ phải trông cậy vào thế hệ trẻ như các cậu. Ý tứ của ông ta rõ ràng, nếu giải quyết tốt chuyện này, tương lai hắn ta sẽ tiếp tục nắm quyền. Cảm ơn chủ tịch, Trần Tử Duy gật đầu, vẻ mặt đầy cảm kích. Tuy nhiên, ánh mắt anh khẽ lướt qua người thanh niên đứng phía sau Quách Phượng Nghi, rồi giả vờ hỏi. Vị trợ lý trẻ này là ai vậy? Hình như tôi chưa gặp qua. Quách Phượng Nghi mỉm cười đáp. À, đây là cháu tôi, Quách Sùng Nghĩa. Nó vừa hoàn thành chương trình thạc sĩ ở Ivy League và mới về nước. Tôi để nó theo tôi học hỏi thêm kinh nghiệm. Rồi ông ta quay sang dặn dò. Sùng Nghĩa, qua chào chú Trần đi. Quách Sùng Nghĩa lễ phép gật đầu, nói với giọng khiêm tốn. Chào chú Trần, ông nội tôi thường nhắc đến chú, bảo chú là trụ cột của công ty và dặn tôi phải học hỏi từ chú rất nhiều. Trần Tử Duy nhếch mép, nhẹ gật đầu đáp. Hậu sinh khả úy, cậu xem ra cũng là nhân tài đấy. Chủ tịch, có người kế thừa thế này, ngài không phải lo nghĩ nhiều nữa rồi. Nghe vậy, Quách Phượng Nghi bật cười, khiêm tốn nói. Cậu nói thế là quá lời rồi, nó còn trẻ, làm sao đủ sức gánh vác. Tương lai của tập đoàn này, tôi vẫn đặt niềm tin ở cậu thôi. Khụ khụ, chủ tịch, ngài nói vậy thật quá lời. Tôi nào dám nhận, thực sự không dám nhận đâu. Trần Tử Duy ngoài mặt khiêm tốn, nhưng trong lòng thì lạnh lùng cười khẩy, ông nghĩ tôi là đứa trẻ 3 tuổi sao? Lúc cần đến tôi thì mới nói những lời tốt đẹp, sớm hơn sao không làm vậy? Ai, năng lực của tôi vốn có hạn, không đảm đương nổi trọng trách lớn. Đội ngũ dưới quyền tôi cũng đã bị điều đi hết vì lý do công việc. Ngài nói xem, còn mặt mũi nào để tôi tiếp tục làm việc ở tập đoàn nữa đây? Hắn ta vừa nói vừa khoát tay ra vẻ tự kiểm điểm, nhưng thực chất lại đang chế giễu sự giả tạo của Quách Phượng Nghi. Chính ông đã điều chuyển người của tôi khỏi các vị trí quan trọng, giờ lại dùng những lời hoa mỹ để vẽ nên viễn cảnh tốt đẹp, ông nghĩ ai sẽ tin chứ? Quách Phượng Nghi dĩ nhiên hiểu rõ ẩn ý trong lời nói của Trần Tử Duy. Ông trầm ngâm một lúc rồi đáp, giọng đã thêm phần kiên quyết, tôi biết cậu không hài lòng vì chuyện điều động nhân sự trước đây. Nhưng hiện tại tập đoàn đang gặp rắc rối lớn, rất cần sự phối hợp của cậu. Như thế này đi, tôi cam đoan, chỉ cần mọi chuyện qua được giai đoạn khó khăn này, tôi sẽ cho gọi toàn bộ người của cậu về lại vị trí cũ. Nghe vậy, Trần Tử Duy chỉ cười nhạt. Vậy tôi còn phải cảm ơn chủ tịch một tiếng đúng không? Đem người của tôi điều đi rồi lại hứa gọi về, điều đó cũng được tính là một cái ân tình sao? Mà hiện tại, lời cam kết của ngài có bao nhiêu phần đáng tin? Dù sao, ngài cũng là một lão cáo già từng trải mà. Thấy thái độ mỉa mai của Trần Tử Duy, kiên nhẫn của Quách Phượng Nghi đã cạn. Ông ta đã giữ vai trò hoàng đế ở tập đoàn MediaTek suốt mấy chục năm, luôn quen với việc nói gì là phải được nấy, chưa từng có ai dám từ chối hay đối đầu. Hôm nay, nếu không phải vì cần đến Trần Tử Duy, ông ta đã chẳng phải đích thân đến đây, lại còn phải nhún nhường như thế này. Nghe cho rõ, cậu nên nhớ rằng dù tôi đang nhờ cậu giúp đỡ, nhưng gia tộc họ Trần của cậu cũng là cổ đông lớn của MediaTek.
Nếu tập đoàn xảy ra chuyện, gia đình cậu cũng chẳng thể tránh khỏi thiệt hại. Nhìn thấy đối phương bắt đầu mất bình tĩnh, Trần Tử Duy vội xoa dịu. Ôi, chủ tịch, ngài đừng nóng, tôi đâu có nói là không giúp. Rồi hắn ta chuyển giọng, ra vẻ bất lực. Nhưng mà, tôi có lòng cũng chẳng đủ sức, ngài quá xem trọng tôi rồi. Trong mắt Trương Dịch, tôi là gì chứ? Chỉ là một nhân vật hạng 2 trong tập đoàn, một phó chủ tịch mà thôi. Để tôi đi nói chuyện với anh ta thì làm được gì? Chẳng phải là tự chuốc lấy bẽ mặt sao? Quách Phượng Nghi nhíu mày, nói với vẻ lo âu. Vậy cậu gọi điện cho Trương Dịch xem, ít nhất hỏi anh ta muốn điều kiện gì để rút lui. Dù sao, chuyện khiến anh ta phật ý là do Lý Anh Nam và chính quyền Đông Cực gây ra, có liên quan gì đến chúng ta đâu. Nghe vậy, Trần Tử Duy bật cười. Chủ tịch, sao ngài có thể nói thế được? Ngài quên rồi sao? Mỗi năm ngài đều tài trợ hàng chục triệu cho bên Lý Anh Nam để làm đẹp lòng họ. Bảo rằng chúng ta không có liên hệ gì thì liệu có ai tin nổi không? Câu nói khiến Quách Phượng Nghi tức giận đến mức đập mạnh tay xuống bàn. Trần Tử Duy, rốt cuộc cậu muốn thế nào? Chẳng lẽ chỉ khi tập đoàn sụp đổ, cậu mới hài lòng sao? Lúc này, Trần Tử Duy cũng chẳng thèm che giấu thái độ của mình nữa. Anh ta ngả người ra ghế, cười lớn. Chủ tịch, nói những lời như vậy bây giờ có thấy giả dối không? Khi cần thì bảo tôi là người kế nhiệm, giờ thì vứt bỏ tôi để đưa cháu ngài lên. Ngài thật nghĩ tôi khờ sao? Quách Sùng Nghĩa ngồi bên cạnh nghe mà mồ hôi lạnh túa ra, lòng đầy lo lắng. Không khí trong phòng đã căng thẳng đến mức nghẹt thở. Tập đoàn Mediatek, một đế chế thương mại quyền lực, hiện đang trong cuộc giằng co căng thẳng giữa hai nhân vật trọng yếu. Tình thế khiến người trẻ tuổi đứng bên cạnh cũng phải run rẩy, không dám xen vào lấy một câu. Quách Phượng Nghi không muốn tiếp tục đôi co với Trần Tử Duy về những chuyện ngoài lề. Ông nghiêm giọng. Cậu đừng kéo dài thời gian nữa, đây là chuyện nội bộ của tập đoàn chúng ta. Hiện tại, công ty đang gặp nguy cơ lớn, tất cả đều phải hợp sức giải quyết. Nếu không, đến khi mọi người đều phải bồi thường thiệt hại, cậu nghĩ mình sẽ vui vẻ được sao? Ông ta thầm nghĩ, Trần Tử Duy quả thực đang cố tình gây khó dễ. Là người nắm quyền tối cao tại Mediatek, việc chọn ai làm người kế nhiệm vốn là quyền của ông ta. Lời hứa trước kia, nếu cần phá bỏ, ông ta cũng không mảy may bận tâm. Ông ta tự nhủ, cậu đã làm phó chủ tịch nhiều năm, tận hưởng không ít quyền lợi, chẳng lẽ như vậy còn chưa hài lòng. Nghe xong, Trần Tử Duy chỉ lạnh lùng cười. Hắn ta nhìn lướt qua người đứng sau lưng Quách Phượng Nghi, ánh mắt thoáng chút chế giễu. Ngài nói đúng, đến giờ, mọi thứ chẳng qua chỉ là những gì tôi đơn phương mong đợi mà thôi. Trong thương trường, nào có thứ gì gọi là giữ lời hứa, xưa nay chỉ toàn lừa dối nhau. Hắn ta cười tự giễu, nhưng giọng nói vẫn sắc bén. Tuy nhiên, tôi không có ý đùa giỡn. Ngài nghĩ tôi không lo lắng trước tình hình hiện tại của công ty sao? Thực tế, tôi đã liên lạc với Trương Dịch. Quách Phượng Nghi vội hỏi. Anh ta nói gì? Trần Tử Duy chậm rãi đáp, từng chữ như nhấn mạnh. Anh ta bảo, muốn thịnh thế buông tha Mediatek thì không phải không có cách. Nhưng, chúng ta chỉ có một con đường duy nhất. Con đường gì? Mau nói. Quách Phượng Nghi sốt ruột giục. Trần Tử Duy nhìn thẳng vào ông ta. Chuyển toàn bộ Mediatek sang bên kia bờ. Cái gì? Quách Phượng Nghi kinh ngạc, nhưng lập tức phản đối. Đó là chuyện không thể nào. Cậu cũng biết Mediatek có ý nghĩa thế nào đối với đảo Đông Cực. Hơn nữa, đây không phải tập đoàn của riêng tôi, việc di rời không thể nói làm là làm được. Trần Tử Duy thản nhiên đáp. Nhưng chỉ cần ngài gật đầu, tôi tin rằng các cổ đông khác sẽ không có ý kiến gì lớn. Dù sao, đối với họ, miễn là kiếm được tiền, chẳng ai để tâm đến chuyện khác. Mọi người đều làm kinh doanh, lợi nhuận là trên hết, đúng không? Quách Phượng Nghi cau mày, liên tục lắc đầu. Cậu nói nghe thì dễ, nhưng thực tế không đơn giản như vậy. Điều kiện này của Trương Dịch quá ngạo mạn, không thể chấp nhận được. Thấy vậy, Trần Tử Duy nhún vai. Tôi cũng nghĩ vậy, đó là lý do tôi chưa báo lại điều này cho ngài. Dù sao, kết cục cũng chẳng thay đổi được gì, phải không? Thật ra, những lời này là do chính Trần Tử Duy bịa ra. Hắn ta thừa biết Quách Phượng Nghi sẽ không bao giờ đồng ý với điều kiện như vậy. Nhà họ Quách cũng như chính bản thân Quách Phượng Nghi đã ăn sâu bám rễ ở đảo Đông Cực. Quyền lực, địa vị và sức ảnh hưởng của ông ta tại nơi này không thể dễ dàng từ bỏ. Thậm chí, nói một cách khoa trương, tầm ảnh hưởng của Quách Phượng Nghi còn vượt qua cả Lý Anh Nam. Bởi các chính trị gia có thể thay phiên nhau lên nắm quyền, nhưng suốt nửa thế kỷ qua, Mediatek vẫn luôn nằm dưới sự kiểm soát của một mình ông. Cậu hãy tìm cách khác để đàm phán với Trương Dịch. Tôi không muốn mọi chuyện leo thang đến mức này, Quách Phượng Nghi trầm giọng nói. Trương Dịch quá điên cuồng. Một mặt, anh ta muốn bán khống đảo Đông Cực, mặt khác lại tìm cách hủy hoại Mediatek. Hành động của anh ta chẳng khác gì một canh bạc nguy hiểm. Dù thịnh thế có lớn mạnh đến đâu, nếu không cẩn thận, họ cũng có thể trả giá đắt. Nhưng chúng ta không thể tham gia vào ván bài liều lĩnh này cùng anh ta được. Việc bán khống một khi đã bắt đầu,
Bất kể Trương Dịch thành công hay thất bại, cả đảo Đông Cực và Mediatek đều sẽ chịu thiệt hại nặng nề. Sự khác biệt duy nhất là, nếu Trương Dịch thắng, mọi thứ sẽ sụp đổ hoàn toàn. Ngược lại, nếu hắn thất bại, Mediatek vẫn còn cơ hội phục hồi. Thật sự tôi sẽ cố gắng hết sức, nhưng mà, tôi giờ chẳng là gì cả, lấy đâu ra tư cách nói chuyện với Trương Dịch, ngài nói có đúng không? Lời này của Trần Tử Duy chẳng khác gì nhắn nhủ thẳng với Quách Phượng Nghi, ngay trong nội bộ Mediatek, tôi đã chẳng còn tiếng nói, làm sao Trương Dịch phải xem trọng tôi. Quách Phượng Nghi vỗ vai Trần Tử Duy, ánh mắt đầy vẻ khích lệ. Đừng nói vậy, cậu vẫn là phó chủ tịch của tập đoàn. Chỉ cần cậu thuyết phục được Trương Dịch rút lui, tôi cam đoan, lần bổ nhiệm chủ tịch tiếp theo, vị trí đó sẽ thuộc về cậu. Trần Tử Duy thoáng ngạc nhiên, ánh mắt lướt qua Quách Sùng Nghĩa, hỏi lại. Vậy cháu trai ngài thì sao? Quách Phượng Nghi thở dài, đáp chậm rãi. Nó còn nhỏ, để trưởng thành được như cậu thì còn lâu lắm. Nếu cậu còn nhớ đến tình cảm giữa chúng ta, thì sau này hỗ trợ dìu dắt nó một chút. Đằng sau, Quách Sùng Nghĩa mở to mắt, không thể tin những lời vừa nghe là thật. Trần Tử Duy tỏ ra xúc động, gật đầu. Được, nếu ngài nói vậy, tôi nhất định sẽ cố hết sức để thuyết phục Trương Dịch. Ngay hôm nay, tôi sẽ đặt vé máy bay đến Thiên Hải để gặp anh ta. Quách Phượng Nghi nghe vậy, cười hài lòng. Ha ha, tốt lắm, chúng ta cần phải đồng lòng vượt qua khó khăn này. Sau khi miễn cưỡng thuyết phục được Trần Tử Duy, Quách Phượng Nghi cùng Quách Sùng Nghĩa rời khỏi Trần gia. Trên xe, Quách Sùng Nghĩa không thể nhịn nổi, hỏi. Ông nội nói thật sao? Ông định để Trần Tử Duy làm chủ tịch tiếp theo. Ông nội từng hứa sẽ bồi dưỡng con sau khi con tốt nghiệp Ivy League mà. Quách Phượng Nghi nhìn cháu trai, mỉm cười bất đắc dĩ. Ngốc quá, lời đó chẳng qua chỉ là nói để trấn an cậu ta thôi, con tưởng thật sao? Quách Sùng Nghĩa ngỡ ngàng. Hóa ra ông nội chỉ đang vẽ bánh nướng cho hắn, nhưng liệu hắn có tin không? Hắn không tin, Quách Phượng Nghi đáp, giọng chậm rãi. Nhưng vấn đề là hắn còn lựa chọn nào khác sao? Dù sao, tập đoàn Mediatek vẫn nằm trong tay ông quyết định. Hắn hiện tại đã không còn tương lai nào rõ ràng, nên hy vọng duy nhất là bám vào lời hứa này, cố gắng hết sức thực hiện. Rồi ông ta tiếp lời, ánh mắt nặng trĩu suy tư. Khi con người tuyệt vọng, họ sẽ nắm lấy bất cứ thứ gì, dù chỉ là một cọng cỏ. Trong mắt Trần Tử Duy, lời hứa của ta lúc này chính là khúc gỗ duy nhất cứu mạng. Nghĩ đến chiến dịch của Trương Dịch đang bùng nổ, Quách Phượng Nghi thở dài một hơi. Hy vọng cậu ta có thể phát huy được chút tác dụng đi. Trong ngày đầu tiên ra tay, Trương Dịch đã gây chấn động lớn. Đến cuối phiên giao dịch chiều hôm đó, cổ phiếu của Mediatek giảm tới 5%, trong khi tỷ giá đồng Đông Tân trên thị trường chứng khoán sụt thêm 3%. Ngay sau đó, thông qua các nguồn tình báo, Trương Dịch lập tức liên lạc với 3 thế lực lớn và Hàn Vũ Nạc qua hệ thống tin nhắn an toàn. Hôm nay mới chỉ là màn chào hỏi, tình hình hiện tại khá khả quan. Bắt đầu từ ngày mai, chúng ta sẽ gia tăng cường độ tấn công. Tề Đông Vũ, Cố Tư Mẫn và Trác Quân đều nhận được tin nhắn rồi nhanh chóng hồi đáp, đồng thời hỏi Trương Dịch về bước tiếp theo trong kế hoạch. Trương Dịch không giấu giếm, dư luận và tiền tài chỉ là cách tấn công bề mặt, điều cốt yếu là rút củi dưới đáy nồi. Chúng ta cần điều chỉnh toàn bộ thị trường, tạo ra khủng hoảng tâm lý cho các nhà đầu tư và những người nắm giữ đồng tệ mới, buộc họ phải bán tháo. Tiếp theo, chúng ta sẽ nhắm vào tập đoàn Mediatek. Tôi sẽ đích thân liên hệ với các khách hàng lớn của họ, giành lại những đơn đặt hàng quan trọng. Khi thông tin này được công bố, cổ phiếu Mediatek sẽ sụt giảm thêm ít nhất 10%. Trương Dịch không vội vã, hắn biết đây là một cuộc chiến dài hơi, không thể giải quyết trong ngày 1 ngày 2. Hơn nữa, hắn còn đang chờ đợi những diễn biến mới. Sự việc tại đảo Đông Cực nhanh chóng thu hút sự chú ý toàn cầu, đặc biệt là từ các tập đoàn lớn trên thế giới. Những tập đoàn này, với nhạy cảm thương mại cực cao, đương nhiên không bỏ qua cơ hội kiếm lời. Mặc dù vẫn đang cân nhắc liệu có nên bắt tay với Trương Dịch để bán khống đảo Đông Cực hay không, nhưng Trương Dịch hiểu rõ đây chỉ là vấn đề thời gian, sớm muộn gì họ cũng sẽ nhập cuộc. Hôm đó, Trương Dịch đáp chuyến bay đến trụ sở chính của Ericsson, tập đoàn thống lĩnh ngành thông tin ở Đông Âu. Một ngày trước, hắn đã hẹn gặp Asad Konmor, CEO đương nhiệm của Ericsson, để thảo luận về một thỏa thuận thương mại quan trọng. Ericsson là một trong những tập đoàn viễn thông lớn nhất thế giới, có vị thế tại Đông Âu tương tự như Huawei ở Trung Quốc. Là bá chủ trong ngành truyền thông, họ có nhu cầu rất lớn về chip bán dẫn, Mediatek chính là đối tác lớn nhất của họ trong hơn 3 thập kỷ qua. Hàng năm, giá trị giao dịch chip giữa hai bên lên đến 10 tỷ USD. Mục tiêu của Trương Dịch rất rõ ràng là chiếm lĩnh thị trường chip của Ericsson. Trước sự xuất hiện của Trương Dịch, Konmor tỏ rõ thành ý khi đích thân ra sân bay đón tiếp. Từ trước đến nay, Mediatek luôn chiếm vị trí độc tôn trong việc cung ứng chip, nhưng điều đó cũng khiến Ericsson đôi lúc mong muốn có thêm những đối thủ cạnh tranh mạnh mẽ để cải thiện điều kiện hợp tác. Việc Trương Dịch chủ động liên hệ với Ericsson, đối với Konmor chính là một cơ hội đáng giá.
Sau vài lời xã giao, Côn Mo mời Trương Dịch vào phòng làm việc. Khác với phong cách lòng vòng của một số doanh nhân châu Á, các doanh nhân Đông Âu thường đi thẳng vào vấn đề. Vậy, mục đích chuyến thăm này của ngài là gì? Côn Mo mở lời. Trương Dịch cũng nghiêm túc, thẳng thắn nói rõ ý định. Tôi muốn nắm thị phần cung ứng chip của các ông. Nghe vậy, Côn Mo thoáng cười, giọng ông ta vẫn giữ vẻ tiếc nuối. Gần đây, tôi có nghe nói quý tập đoàn đang mở rộng lĩnh vực sản xuất bán dẫn. Nhưng Mediatek và chúng tôi đã hợp tác hơn 30 năm nay và mối quan hệ này vẫn rất tốt đẹp. Thành thật mà nói, có lẽ chuyến đi này của ngài sẽ chẳng thu được gì đâu. Đây chỉ là một chiến thuật đàm phán. Đầu tiên là từ chối để giành lợi thế, sau đó sẽ thăm dò khả năng nhượng bộ từ đối phương. Hắn không vòng vo, tiếp tục đi thẳng vào điểm mấu chốt. Ông nên hiểu rõ rằng, công nghệ chip thế hệ mới nhất hiện nay chỉ có Thịnh Thế chúng tôi sở hữu. Từ giờ, chúng tôi sẽ ngừng cung cấp chip cho Mediatek. Điều đó đồng nghĩa, chậm nhất là từ năm sau, Mediatek sẽ không thể cung ứng các dòng chip tiên tiến nhất. Trương Dịch dừng lại, ánh mắt sắc bén nhìn Côn Mo. Ngành truyền thông cạnh tranh rất khốc liệt, đặc biệt là ở châu Âu. Ericsson của các ông đang phải đối mặt với áp lực từ Huawei và Qualcomm. Nếu không kịp cập nhật công nghệ chip tiên tiến, các ông nghĩ mình sẽ chống lại đối thủ ra sao? Những lời của Trương Dịch khiến Côn Mo không thể không suy nghĩ. Dù ông ta cố gắng giữ vẻ ngoài điềm tĩnh, nhưng nội tâm đang dậy sóng. Sau vài giây trầm ngâm, Côn Mo đáp. Ngài nói không sai, chip của Thịnh Thế rất tiên tiến, nhưng thiết bị của chúng tôi hiện tại chưa thể theo kịp công nghệ này. Thực tế, chip 5 nanomet của Mediatek vẫn đáp ứng nhu cầu của chúng tôi ít nhất trong vòng 5 năm nữa. Khi nghe Côn Mo trình bày, Trương Dịch nhận ra thái độ của ông ta đã thay đổi, không còn cứng rắn như trước. Côn Mo hiểu rất rõ rằng trong lĩnh vực bán dẫn, ít nhất trong vài chục năm tới, chính Thịnh Thế sẽ là đơn vị đặt ra các tiêu chuẩn. Ông ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chấp nhận thực tế. Sau khi giới thiệu rõ ràng về những lợi thế của mình, Trương Dịch đi thẳng vào vấn đề. Kỳ thực, chúng ta đều hiểu rõ vị trí và thế mạnh của mỗi bên. Để nói thẳng, nếu không phải nhằm vào việc đối phó tập đoàn Mediatek, tôi đã không cần xuất hiện ở đây hôm nay. Hắn tiếp tục, giọng chắc chắn. Vậy nên, chỉ cần ông đồng ý ký thỏa thuận hợp tác độc quyền với Thịnh Thế, tôi cam kết trong vòng 5 năm tới sẽ cung cấp cho ông những dòng chip vượt trội hơn hẳn Mediatek. Trương Dịch dừng lại một chút, giơ tay làm ký hiệu số 7 kinh điển rồi nói thêm. Và tôi sẽ cung cấp cho các ông với mức giá chỉ bằng 70% giá Mediatek. Ngay lập tức, Côn Mo sững người, ánh mắt mở lớn kinh ngạc. Dù là một doanh nhân dày dạn kinh nghiệm, ông ta vẫn không giấu nổi sự sửng sốt. 70%, ý ngài là giá chúng tôi phải trả chỉ bằng 70% giá mà Mediatek đưa ra đúng không? Nếu đúng như vậy, khoản chi phí họ tiết kiệm được mỗi năm cho mảng chip sẽ lên đến 3 đến 4 tỷ USD. Ngành sản xuất chip vốn nổi tiếng là đắt đỏ, và nếu áp mức giá này vào Mediatek, họ thậm chí không đủ để trang trải chi phí cơ bản, chứ đừng nói đến lợi nhuận. Đúng vậy, ý tôi chính là như thế, Trương Dịch bình thản đáp. Mặc dù chỉ thu 70% giá trị, hắn vẫn sẽ có lợi nhuận. Nhờ vào công nghệ Hải Âu tiên tiến, chi phí lao động giảm mạnh, cùng với việc tối ưu hóa quy trình sản xuất và loại bỏ các khâu trung gian phức tạp, chi phí thực tế để sản xuất chip của Thịnh Thế chỉ còn là giá nguyên liệu. Trong khi đó, Mediatek dù có sử dụng chip Hải Âu cũng phải chi hàng tỷ USD cho hệ thống máy móc hỗ trợ sản xuất. Đề nghị này chính là quân bài lớn nhất mà Trương Dịch nắm trong tay, một lợi thế mà Mediatek không bao giờ có thể cạnh tranh nổi. Côn Mo không thể kìm được sự phấn khích, ông ta đứng bật dậy, vẻ mặt rạng rỡ như vừa tìm lại được cha thất lạc nhiều năm. Ông ta còn vượt qua bàn làm việc để nắm chặt tay Trương Dịch. Trương Dịch tiên sinh, ngài thực sự là người bạn quý giá nhất của tôi. Tôi đại diện công ty cam kết rằng từ nay anh sẽ là đối tác tốt nhất của chúng tôi. Sau đó, ông ta cười sảng khoái và nói, còn Mediatek sao, cứ để họ tự lo đi. Trương Dịch nhanh chóng đạt được thỏa thuận với đối tác lớn nhất của tập đoàn Mediatek. Nếu không có vấn đề gì, chúng ta hãy ký hợp đồng ngay hôm nay. Nhưng tôi có một yêu cầu, các ông phải lập tức công khai tuyên bố hủy bỏ hợp tác với Mediatek. Trương Dịch thẳng thắn đưa ra yêu cầu. Lý do rất rõ ràng, hắn cần ngay lập tức dìm giá cổ phiếu của Mediatek xuống mức thấp nhất. Côn Mo tỏ vẻ hiểu ý, đáp lời. Ngài yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ tích cực phối hợp. Đối với ông, cuộc tranh đấu giữa Thịnh Thế và Mediatek không phải điều quan trọng. Miễn bên nào mang lại lợi ích lớn nhất thì đó sẽ là đối tác tốt nhất của họ. Bản thỏa thuận hợp tác vốn đã được chuẩn bị sẵn, hai bên nhanh chóng ký kết ngay trong ngày. Hoàn thành công việc, Trương Dịch lập tức lên máy bay, tiếp tục hành trình đến gặp một đối tác khác của Mediatek. Trong khi đó, tại trụ sở Ericsson, Giang Vũ Long vừa được cử đi làm nhiệm vụ giữ chân khách hàng. Quách Phượng Nghi đọc bức thư công khai của Trương Dịch, đã lường trước việc hắn sẽ tiếp cận các khách hàng lớn của Mediatek. Nhiệm vụ cấp bách lúc này là ổn định quan hệ với đối tác, ngăn không để Trương Dịch chiếm mất thị trường.
mang theo những hứa hẹn từ Quách Phượng Nghi, Giang Vũ Long gặp gỡ Asad Conmore. Nhưng lần này, vị giám đốc thường ngày vốn rất nhiệt tình lại tỏ ra vô cùng lạnh nhạt khi tiếp đón. Rất tiếc, ông Giang, Conmore nói thẳng, chúng tôi đã ký thỏa thuận hợp tác độc quyền với Thịnh Thế. Vì vậy, từ nay, hợp tác giữa chúng ta chính thức chấm dứt. Nghe đến đây, Giang Vũ Long không khỏi hoảng hốt, Conmore tiên sinh, hai công ty chúng ta đã có hơn 30 năm hợp tác. Làm sao ngài có thể nói dừng là dừng như vậy? Trước khi đến, cả ông và Quách Phượng Nghi đều rất tự tin vào mối quan hệ lâu năm giữa hai bên. Họ tin rằng dù Trương Dịch có đưa ra mức giá cạnh tranh hơn, Ericsson cũng sẽ không mạo hiểm thay đổi nhà cung ứng. Chủ tịch của chúng tôi cam kết giảm giá đến 5% cho năm tiếp theo. Giang Vũ Long cố gắng đưa ra lợi thế cuối cùng để cứu vãn tình hình. Nhưng Conmore chỉ cười nhạt, trêu tức. Ông có biết ai vừa đến gặp tôi không? Giang Vũ Long nhíu mày. Là người của Thịnh Thế sao? Không sai, và không chỉ vậy, chính Trương Dịch đích thân đến. Anh ta đưa ra một đề nghị mà tôi không thể từ chối. Conmore giơ 3 ngón tay, tiếp tục. Giá của họ thấp hơn các ông đến 30%. Nghe tới đây, Giang Vũ Long hoàn toàn sững sờ, như thể có một tiếng sét đánh thẳng vào đầu. Cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể. Nếu giảm giá đến mức đó, chi phí sản xuất của họ còn không đủ bù vốn. Conmore vẫn giữ nụ cười trên môi, trả lời. Nhưng hợp đồng đã ký, con số ghi rõ trên đó là 70% giá của các ông. Vậy nên, giờ đây lựa chọn là của chúng tôi, còn cần gì phải hỏi thêm nữa. Trương Dịch chịu lỗ hay không, đó không phải điều Conmore quan tâm. Điều quan trọng là Thịnh Thế đủ tiềm lực tài chính, công nghệ của họ vượt trội so với Mediatek. Sau khi Conmore rời đi, Giang Vũ Long đứng thẫn thờ, mồ hôi lạnh chảy ướt cả lưng. Hắn ta hiểu rõ mất đi khách hàng lớn nhất như Ericsson đồng nghĩa với một đòn chí mạng đối với Mediatek, vốn đã lao đao giữa cơn sóng gió. Run rẩy cầm lấy điện thoại, hắn ta gọi ngay cho Quách Phượng Nghi để báo cáo, chủ tịch, Ericsson đã ký hợp đồng với Thịnh Thế với mức giá chỉ bằng 70% của chúng ta. Nói xong, Giang Vũ Long không quên nhấn mạnh. Thật sự không phải tại tôi bất tài, mà là đối thủ quá tàn nhẫn. Với mức giá này, ngay cả khi tập đoàn Mediatek có bán cả tài sản lẫn cơ sở vật chất, cũng khó lòng xoay chuyển tình thế. Nghe tin dữ từ đầu dây bên kia, Quách Phượng Nghi sững người, trái tim như thắt lại. Chiếc điện thoại rơi khỏi tay ông, trong khi ông ôm lấy ngực, khuôn mặt đau đớn gục xuống sàn nhà. Trương Dịch, hắn đúng là quá nhẫn tâm. Quách Sùng Nghĩa vội chạy đến đỡ ông nội dậy, giọng lo lắng. Ông nội ông không sao chứ? Hắn ta nhanh chóng lấy thuốc từ túi, rồi giúp ông uống. Một lúc sau, Quách Phượng Nghi mới dần hồi phục. Giảm giá 70%, đây là đòn chí mạng, không khác gì muốn bóp nghẹt đối thủ. Ông thở dốc, rồi chợt nở một nụ cười chua chát. Không phải hắn ta điên, là tôi đã sai. Tôi luôn tự cho rằng Mediatek là biểu tượng đỉnh cao của ngành bán dẫn toàn cầu, không muốn thừa nhận rằng chúng ta đã bị vượt mặt từ lâu. Nhưng sự thật là, Thịnh Thế đã tiến xa hơn chúng ta rất nhiều. Đó chính là lý do họ có thể chấp nhận mức giá thấp như vậy mà không chùn bước. Ông lắc đầu, ánh mắt lộ vẻ cay đắng. Là một tập đoàn công nghệ hàng đầu, nhưng chúng ta lại tụt hậu quá xa về mặt kỹ thuật. Đây chính là nguyên nhân thất bại. Quách Sùng Nghĩa hoang mang, hỏi trong lo lắng. Ông nội, chẳng lẽ chúng ta sẽ mất khách hàng lớn như Ericsson sao? Là người đã làm việc tại công ty một thời gian, Quách Sùng Nghĩa hiểu rõ tầm quan trọng của Ericsson đối với Mediatek. Mất khách hàng này đồng nghĩa với việc mất đi 30% thị phần. Vậy chẳng phải tập đoàn chúng ta sẽ... Quách Phượng Nghi hít sâu một hơi, cố gắng giữ bình tĩnh, rồi từ từ ngồi xuống ghế. Thị trường chắc chắn sẽ hỗn loạn, với năng lực hiện tại, chúng ta không thể nào đối đầu với Thịnh Thế. Vậy chúng ta phải làm sao bây giờ? Quách Sùng Nghĩa lo lắng hỏi. Ánh mắt Quách Phượng Nghi trở nên lạnh lẽo, đầy uất hận. Nguyên nhân của mọi vấn đề này đều nằm ở phía Lý Anh Nam. Vì thế, vấn đề này cũng phải để họ tự giải quyết. Nếu tập đoàn Mediatek sụp đổ, thì cả đảo Đông Cực cũng đừng mong yên ổn. Chiều hôm đó, Ericsson và một số doanh nghiệp lớn ở khu vực Đông Nam Á đồng loạt tuyên bố chấm dứt hợp tác với Mediatek. Đồng thời, họ cam kết sẽ sử dụng chip của Thịnh Thế trong vòng 5 năm tới. Ngay khi tin tức này lan ra, giá cổ phiếu của Mediatek lao dốc không phanh. Trong chưa đầy 3 tiếng, giá trị cổ phiếu giảm đến 30%. Nếu không nhờ sàn giao dịch đóng cửa cuối ngày, đà giảm này chắc chắn còn tiếp tục. Các cổ đông Mediatek như rơi vào cơn hoảng loạn, tiếng kêu than vang khắp nơi. Nhiều nhà đầu tư điên cuồng bán tháo cổ phiếu trong tay. Hiệu ứng domino nhanh chóng lan rộng, càng nhiều người bán, giá cổ phiếu càng lao dốc. Trong 2 năm gần đây, tình hình kinh doanh của Mediatek đã chững lại. Sự ra đời của chip Hải Âu khiến họ dần mất vị trí dẫn đầu, bị tụt xuống hàng thứ 2 trong ngành bán dẫn. Hiện tại, khi các tập đoàn lớn chính thức tung đòn nhắm vào Mediatek, tổn thất của họ càng thêm nặng nề.
Lời cảnh báo của Trương Dịch trước đó giờ đã trở thành sự thật. Trước tình thế này, bộ phận PR của Mediatek phải gấp rút đưa ra tuyên bố. Trong đó, họ nhấn mạnh rằng hoạt động của tập đoàn vẫn ổn định, còn nhiều khách hàng lâu năm tiếp tục hợp tác. Họ kêu gọi các cổ đông giữ bình tĩnh, tránh bán tháo cổ phiếu. Ngoài ra, Mediatek cũng công khai bày tỏ sự cảm thông với những gì Trương Dịch đã trải qua tại đảo Đông Cực, đồng thời tuyên bố đứng về phía hắn. Chúng tôi hy vọng rằng Trương Dịch không để những trải nghiệm cá nhân dẫn đến hiểu lầm hoặc quyết định sai lầm, ảnh hưởng đến mối quan hệ tốt đẹp giữa hai tập đoàn. Tuy nhiên, tuyên bố này lại khiến dân mạng bật cười, chế nhạo Mediatek vì sự yếu thế rõ rệt của họ. Một số chuyên gia thì bình luận rằng, những khách hàng trung thành mà Mediatek nhắc đến chỉ là các công ty sản xuất máy móc hoặc ô tô, không có nhiều ảnh hưởng trong ngành công nghệ cao. Các đối tác của Trương Dịch chủ yếu sử dụng chip cấp thấp 20 nanomet trở lên, phân khúc thị trường này có lợi nhuận thấp hơn rất nhiều so với dòng chip cao cấp mà hắn đang nhắm đến. Chính vì vậy, Trương Dịch không đặt nặng việc cạnh tranh ở mảng này. Việc họ tỏ ra vô tội rồi hy vọng Trương Dịch sẽ nương tay khiến nhiều người không nhịn được bật cười. Đến nước này rồi, họ thực sự nghĩ rằng chỉ vài lời như thế có thể khiến Trương Dịch dừng tay sao? Mục tiêu của Trương Dịch rất rõ ràng, trả đũa những tổn thất mà đảo Đông Cực đã gây ra cho hắn. Việc tấn công vào các ngành công nghiệp chủ chốt của đảo Đông Cực là điều không thể tránh khỏi. Thậm chí, trên mạng, dân cư phía đối diện cũng mỉa mai Quách Phượng Nghi. Nếu các người đã nói đứng về phía Trương Dịch, sao không rời cả nhà máy sang bên đó để chứng minh quyết tâm? Đúng rồi đấy, trước đây thì chẳng thấy các người làm gì, giờ mới hối hận à, muộn rồi. Vấn đề lớn nhất của các người là không chịu nhận ra vị thế hiện tại. Đừng nghĩ mình vẫn là bá chủ bán dẫn của thế giới như xưa. Ngành bán dẫn bây giờ, chỉ cần Trương Dịch không cho ai ăn cơm, người đó chắc chắn phải chịu đói. Sau phiên giao dịch, dù tập đoàn Mediatek và Lý Anh Nam đã có một đêm để bàn bạc đối sách, nhưng khoảng thời gian ngắn ngủi mười mấy tiếng đó không đủ để họ xoay chuyển cục diện. Ngay khi thị trường chứng khoán mở cửa, giá cổ phiếu của Mediatek và tỷ giá đồng Đông Tân chắc chắn sẽ tiếp tục lao dốc. Trương Dịch hiểu rằng, trò chơi này mới chỉ bắt đầu. Hắn nhếch môi. Đúng lúc rồi, những nhà đầu cơ quốc tế đang chờ cơ hội cũng nên vào cuộc. Giá cổ phiếu Mediatek đã bắt đầu giảm mạnh, đây chính là thời điểm vàng để các nhà đầu tư nhảy vào bán khống. Đồng Đông Tân từ trước đến nay vẫn được cố định tỷ giá với USD để duy trì sự ổn định trên thị trường tự do. Điều này cho phép các nhà đầu cơ tận dụng khoảng chênh lệch giữa giá thực tế và giá sàn để thu lợi lớn. Cụ thể, tỷ giá hối đoái hiện tại là 1 đô la Mỹ đổi được 24 đồng Đông Tân. Nhưng trên thị trường chứng khoán, giá trị thực tế của đồng Đông Tân đã giảm sâu, tương đương 1 đô la Mỹ có thể đổi được 40 đồng Đông Tân. Do đó, các nhà đầu cơ có thể mua đồng tệ giá rẻ trên thị trường chứng khoán, sau đó mang đến ngân hàng tại đảo Đông Cực để đổi lấy USD, hưởng lợi từ khoản chênh lệch khổng lồ. Tuy nhiên, vì sao đảo Đông Cực không thả nổi tỷ giá để ngăn chặn hiện tượng này? Lý do là nếu phá vỡ cơ chế móc nối với USD, thị trường tự do của họ sẽ mất đi sức hấp dẫn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động tài chính. Chỉ khi không còn lựa chọn nào khác, họ mới dùng đến biện pháp này. Lúc này, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào Lý Anh Nam và đội ngũ của bà ta. Liệu họ có thể chống chọi được với làn sóng tư bản ồ ạt đổ vào để trục lợi từ sự sụp đổ của đồng tệ hay không? Nhưng hiện tại, tình thế của họ đang cực kỳ bất lợi. Một mặt, thị trường chứng khoán ngập tràn lệnh bán tháo cổ phiếu Mediatek và đồng tệ mới. Mặt khác, lĩnh vực thương mại cũng chịu tổn thất nặng nề khi doanh số của Mediatek sụt giảm mạnh. Bất kỳ động thái nào cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến giá cổ phiếu Mediatek, từ đó lan tỏa tác động tiêu cực lên toàn bộ nền kinh tế đảo Đông Cực. Lúc này, Lý Anh Nam mới thực sự cảm nhận được sức mạnh khủng khiếp của thần kinh doanh như Trương Dịch. Cô hối hận đến xanh ruột, tại sao mình lại đi đụng vào người như thế này? Cổ phiếu Mediatek lao dốc kéo theo cả thị trường chứng khoán đảo Đông Cực chìm trong hỗn loạn. Mediatek giống như một cây đại thụ cắm rễ sâu tại đảo Đông Cực. Sự phát triển mạnh mẽ của nó đã kéo theo hàng loạt doanh nghiệp phụ thuộc, giống như những dây leo bám vào cành lá. Khi đại thụ phát triển tươi tốt, dây leo cũng thịnh vượng. Nhưng một khi đại thụ ngã xuống, toàn bộ dây leo cũng sẽ chết theo. Việc giá cổ phiếu của tập đoàn Mediatek sụt giảm đã tạo ra hiệu ứng dây chuyền, khiến giá cổ phiếu của hàng loạt doanh nghiệp khác tại đảo Đông Cực cũng bắt đầu lao dốc. Nhà đầu tư khắp nơi hoang mang, thị trường chứng khoán như rơi vào cơn bão lớn. Nếu tình hình cứ tiếp diễn, toàn bộ nền kinh tế sẽ đứng trước nguy cơ sụp đổ. Trong bối cảnh đó, Quách Phượng Nghi chủ động liên hệ hẹn gặp Lý Anh Nam. Tình hình hiện tại không thể chỉ dựa vào một mình Mediatek để chống đỡ. Cả về tài chính lẫn công nghệ, Mediatek đều không đủ sức đối đầu với tập đoàn thịnh thế. Để tránh thảm họa, ông ta cần chính phủ đảo Đông Cực rót tiền can thiệp, ổn định thị trường chứng khoán. Nếu thị trường tiếp tục sụp đổ, Mediatek sẽ đi đến bờ vực phá sản. Lý Anh Nam từ lâu đã nhận được nhiều lợi ích từ Mediatek, cũng hiểu rõ mối quan hệ giữa chính phủ và tập đoàn này như một cộng đồng lợi ích gắn bó chặt chẽ. Vì vậy,
Bà ta không thể khoanh tay đứng nhìn. Sau khi cân nhắc, bà ta đồng ý gặp Quách Phượng Nghi để thảo luận cách giải quyết khủng hoảng. Buổi sáng hôm đó, sau một cuộc họp với các quan chức cấp cao, Lý Anh Nam triệu tập hai cố vấn thân cận, Vương Thế Khoan và Hà Văn Triệt, cùng bà tham dự buổi gặp mặt. Bà biết rằng, ba cái đầu luôn tốt hơn một và điều này sẽ giúp bà thêm tự tin khi đối diện với áp lực từ Quách Phượng Nghi. Để tránh bị dòm ngó hoặc tạo thêm những lời đồn không đáng có, buổi gặp mặt được tổ chức tại một phòng kín trong khách sạn mà quan chức thường lui tới, thay vì văn phòng chính phủ. Quách Phượng Nghi đến sớm hơn dự kiến và ngồi chờ sẵn trong phòng. Khi Lý Anh Nam bước vào, bà ta thấy ngay vẻ mặt u ám của Quách Sùng Nghĩa đứng nghiêm phía sau. Vừa nhìn thấy Quách Phượng Nghi, trái tim Lý Anh Nam trùng xuống, linh cảm rằng đây sẽ là một cuộc trao đổi đầy sóng gió. Bà ta nhanh chóng cho quản lý rời khỏi phòng và cẩn thận dặn dò, anh cứ ở ngoài, có việc chúng tôi sẽ gọi. Quản lý hiểu ý, đáp lại bằng nụ cười lịch sự. Vâng, có gì cần cứ gọi tôi ngay. Sau khi quản lý rời đi và cửa được đóng lại, Lý Anh Nam tiến đến chỗ Quách Phượng Nghi, nở nụ cười gượng gạo. Quách đồng, tôi biết 2 ngày qua tập đoàn của ông đã phải chịu áp lực rất lớn, quả thực ông đã vất vả nhiều rồi. Tuy nhiên, Quách Phượng Nghi hoàn toàn phớt lờ thái độ hòa hoãn của bà ta, ông ta lạnh lùng đáp. Tập đoàn Mediatek rơi vào tình cảnh như hiện nay, chẳng lẽ bà không hiểu nguyên nhân là gì sao? Nghe câu nói đầy sắc bén này, không khí trong phòng như đặc quánh lại. Hà Văn Triệt và Vương Thế Khoan liếc nhau, cả hai đều hiểu rằng hôm nay sẽ không dễ dàng mà kết thúc êm đẹp. Ngài cứ yên tâm, chúng tôi chắc chắn sẽ toàn lực ủng hộ tập đoàn Mediatek. Tôi đã tính sẵn rồi, về nhà sẽ lập tức kêu gọi toàn bộ người dân trên đảo mua cổ phiếu Mediatek để cùng nhau kéo giá cổ phiếu lên. Chỉ cần tất cả đồng lòng, chúng ta sao phải sợ một kẻ như Trương Dịch. Nghe vậy, Quách Phượng Nghi không khỏi giận dữ, cố kìm nén sự bực tức, nói với Lý Anh Nam. Đảo Đông Cực chỉ có hơn 30 triệu dân. Giả sử mỗi người bỏ ra 100 đồng, thì cũng chỉ gom được 20 đến 30 tỷ tệ mới. Nhưng hiện tại giá cổ phiếu đã giảm hơn 30%, tương đương với tổn thất hơn 5.000 tỷ tệ mới. Số tiền đó chẳng khác nào cát trong sa mạc, làm sao bù đắp nổi. Lý Anh Nam không dám cãi lại, chỉ cười gượng. Dù sao đây cũng là tấm lòng của người dân. Quách Phượng Nghi hít một hơi sâu để kiềm chế, vấn đề là các vị đã gây ra chuyện này, đừng để Mediatek mang tiếng oan. Nếu tập đoàn Mediatek gặp chuyện, thì các vị cũng không yên đâu. Vậy nên, tôi hy vọng lần này chính phủ phải có trách nhiệm, dùng nguồn lực tài chính để hỗ trợ thị trường. Hiện tại giá cổ phiếu Mediatek lao dốc không phanh, chỉ dựa vào nội lực của tập đoàn cũng không thể đấu lại Trương Dịch. Đó là chưa kể đến làn sóng nhà đầu tư ồ ạt bán tháo cổ phiếu. Muốn ổn định giá cổ phiếu, cần một khoản tiền khổng lồ bơm vào thị trường ngay lập tức. Chính vì vậy, Quách Phượng Nghi nhắm đến quỹ ngoại hối dự trữ và tiền của các ngân hàng trong nước. Tuy nhiên, tình cảnh của Lý Anh Nam lúc này cũng chẳng khá hơn, bà ta lúng túng đáp. Quách đồng, ngài cũng biết, không chỉ riêng Mediatek gặp khó khăn, cả đồng tệ mới cũng đang bị bán khống. Nguồn lực trong tay chúng tôi hiện tại phải tập trung đối phó với các nhà đầu cơ nước ngoài. Quách Phượng Nghi không chịu từ bỏ, ép tiếp. Chỉ một tập đoàn thịnh thế, dù họ có nhiều tiền đến mấy, cũng không thể vượt qua mức dự trữ ngoại hối của đảo Đông Cực. Điều này tôi không tin nổi. Lý Anh Nam hiểu được sự bức xúc của Quách Phượng Nghi, nhưng bản thân bà ta cũng đang như ngồi trên đống lửa. Tuy nhiên, bà ta không dám buông tay, vì biết rõ hai bên đang có lợi ích ràng buộc với nhau. Bà ta quay lại nhìn hai cố vấn đứng phía sau. Nhưng cả hai người này đều cúi đầu im lặng, tỏ vẻ thận trọng sợ bị kéo vào rắc rối. Nhìn thái độ đó, cơn giận của Lý Anh Nam lại bùng lên. Bà ta nói lớn. Ông Hà, ông Vương, đảo Đông Cực đang gặp vấn đề nghiêm trọng thế này. Hai người là nhân vật quan trọng trong chính quyền, không thể cứ im lặng mãi được. Có ý kiến gì thì nói ra đi, Quách đồng không phải người ngoài. Ánh mắt Quách Phượng Nghi cũng lập tức hướng về phía Hà Văn Triệt và Vương Thế Khoan. Ông ta đã quyết tâm phải giành được sự hỗ trợ tài chính từ phía chính phủ, nếu không Mediatek chắc chắn không thể trụ nổi. Bị ép đến đường cùng, Hà Văn Triệt và Vương Thế Khoan đành bước lên phát biểu. Vương Thế Khoan, sau một hồi suy nghĩ, giọng khàn khàn nói. Tập đoàn Mediatek là niềm tự hào của đảo Đông Cực. Giờ gặp khó khăn, chúng ta nhất định phải ủng hộ. Hắn ta ngừng lại một chút rồi tiếp tục, nhưng thực tế thì vấn đề tài chính đang rất nghiêm trọng. Quỹ ngoại hối dự trữ và tiền của ngân hàng đều phải giữ lại để phòng ngừa rủi ro lớn hơn. Nếu đồng Đông Tân sụp đổ, hậu quả sẽ rất khủng khiếp. Liệu chúng ta có thể cân nhắc vay tiền từ quốc gia khác không? Chỉ cần vượt qua cửa ải khó khăn này, Trương Dịch chắc chắn sẽ chịu tổn thất nặng nề. Hắn sẽ không còn khả năng bán khống đảo Đông Cực nữa. Sau đó, chúng ta có thể dần trả lại bằng cách áp dụng các ưu đãi thương mại. Nghe vậy, khóe miệng Hà Văn Triệt nhếch lên một nụ cười lạnh, hắn ta khoanh tay im lặng, không nói lời nào. Cử chỉ này không qua mắt được Lý Anh Nam, bà nhìn hắn ta hỏi thẳng. Hà Văn Triệt, anh có ý kiến gì về đề xuất của Bộ trưởng Vương không?
Bị chỉ đích danh, Hà Văn Triệt mỉm cười như không có chuyện gì xảy ra. Ý tưởng của Bộ trưởng Vương thì không tệ, nhưng vấn đề là, lần này, đối thủ của chúng ta không chỉ có mỗi Trương Dịch hay tập đoàn Thịnh Thế. Hắn ta ngừng lại một chút, rồi tiếp tục. Theo tôi được biết, phía bên kia có cả tập đoàn Thịnh Thế, Đông Sơn Hội, tập đoàn Cao Ninh và Hồng Sơn Hội. Đây đều là những gã khổng lồ trong lĩnh vực tài chính, họ có thể huy động tổng cộng hơn 4.000 tỷ tệ, một con số khổng lồ. Chưa kể, hành động của họ có thể kéo theo sự tham gia của các tập đoàn tài chính lớn quốc tế khác. Khi đó, số tiền liên quan sẽ vượt xa sức tưởng tượng. Anh nghĩ xem, đảo Đông Cực chúng ta có thể vay được khoản tiền lớn như vậy từ ai? Hà Văn Triệt luôn nắm rõ các diễn biến trên thị trường tài chính, hắn ta biết ý tưởng này thiếu tính thực tế. Hắn ta giải thích thêm. Đảo Đông Cực vốn là một nền kinh tế nhỏ, vị trí lại không nổi bật. Quan hệ với các nước khác cũng không đủ sâu sắc. Ai sẽ dám đối đầu với áp lực từ phía Thịnh Thế để cho chúng ta vay tiền? Thậm chí, ngay cả khi có nước sẵn sàng cho vay, họ cũng không ngốc đến mức bỏ ra số tiền khổng lồ mà không chắc chắn về khả năng thu hồi vốn. Những lời phân tích này khiến Vương Thế Khoan không khỏi khó chịu. Hắn ta phản bác. Tôi đề nghị cầu viện bởi vì trên trường quốc tế, chúng ta vẫn có nhiều đồng minh. Hắn ta nhìn về phía Quách Phượng Nghi, tiếp tục. Ví dụ như tập đoàn Qualcomm, Samsung hay một, họ đều là những tập đoàn dẫn đầu trong ngành bán dẫn và cũng từng gặp tình cảnh tương tự chúng ta. Như câu nói kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Trương Dịch dựa vào lợi thế công nghệ để cướp thị phần từ Mediatek, điều này chắc chắn sẽ khiến các tập đoàn khác tức giận. Vương Thế Khoan nhấn mạnh, chúng ta có thể thuyết phục họ rằng hôm nay Trương Dịch ra tay với Mediatek, ngày mai họ cũng sẽ đối mặt với nguy cơ tương tự. Hỗ trợ Mediatek lúc này cũng chính là bảo vệ lợi ích của chính họ. Chỉ khi kìm hãm được sự bá quyền của Thịnh Thế, các tập đoàn bán dẫn khác mới có thể yên ổn phát triển lâu dài. Những lời nói sắc bén của Vương Thế Khoan khiến mọi người trong phòng rơi vào trầm tư. Quách Phượng Nghi lên tiếng. Trước đây, Trương Dịch từng dùng chiêu tương tự để gây sức ép với Qualcomm, ép họ nhượng bộ bằng cách khai thác lỗ hổng trong hệ thống chip Hải Âu. Tôi tin rằng nhiều tập đoàn khác cũng đang có ác cảm với Thịnh Thế, chỉ là họ chưa tìm được cơ hội để bày tỏ. Ông ta tiếp lời. Đề xuất này rất đáng cân nhắc. Khi về, tôi sẽ liên lạc với các tập đoàn lớn để thảo luận. Nếu họ sẵn lòng hỗ trợ, Mediatek sẽ có hy vọng vực dậy. Tại thành phố Thiên Hải, trong dinh thự Hemingway, Trương Dịch tổ chức một bữa tối cùng một số khách mời quan trọng. Có mặt trong bữa tiệc là Lý Kiện Hy, Crui và Grimsey. Trong khi Lý Kiện Hy tỏ ra thoải mái, tận hưởng bữa ăn, thì Crui và Grimsey lại không giấu được vẻ bồn chồn. Sự lo lắng hiện rõ trong từng động tác lúng túng của họ. Thực tế, ngay khi Mediatek gặp khó khăn, các tập đoàn này đã tổ chức các cuộc họp khẩn cấp. Họ nhận thức rõ rằng Trương Dịch đang nắm trong tay công nghệ đủ sức định đoạt số phận của họ. Nếu Trương Dịch có thể khiến một tập đoàn lâu đời như Mediatek gục ngã, không ai đảm bảo rằng ngày mai ông ta sẽ không nhắm vào họ. Ý nghĩ đó khiến không khí trong phòng trở nên nặng nề. Có không ít ý kiến đề xuất rằng nên tận dụng cơ hội này khi Trương Dịch tiến vào thị trường chứng khoán và tập trung nguồn lực bán khống đảo Đông Cực cùng tập đoàn Mediatek để hỗ trợ Mediatek. Họ cho rằng nếu đẩy lùi được Trương Dịch, cứu được Mediatek, thì từ đó các bên có thể hợp lực, ép buộc Trương Dịch không thể tiếp tục dùng công nghệ để uy hiếp họ. Trương Dịch ngồi đó, ánh mắt híp lại đầy ý cười, nhìn mấy người trước mặt. Hắn thừa hiểu những gì Crui và Grimsey đang suy tính. Hôm nay mời các vị đến đây là vì Lý Kiện Hy tiên sinh đã gọi điện cho tôi. Trương Dịch nói, đồng thời quay sang gật đầu với Lý Kiện Hy như một lời xác nhận. Đúng là Lý Kiện Hy đã chủ động liên lạc với hắn. Người Hàn Quốc từ trước đến nay luôn thực tế. Biết rằng khả năng của mình có giới hạn, họ sẵn sàng bám chặt vào một thế lực lớn mạnh hơn. Lần này cũng vậy. Trương Dịch tấn công Mediatek và cha con Lý Kiện Hy vừa lo ngại sẽ bị ảnh hưởng, vừa hy vọng có thể kiếm lợi từ hắn. Vì vậy, họ nhanh chóng bày tỏ sự trung thành, đồng thời dò xét ý định của Trương Dịch. Trương Dịch nhận ra rằng suy nghĩ này không chỉ tồn tại ở tập đoàn Samsung, mà chắc chắn các doanh nghiệp bán dẫn khác cũng có ý định tương tự. Hắn mời tất cả đến đây chính là để trấn an họ. Tôi biết chuyện bán khống Mediatek khiến các vị lo lắng, sợ rằng mình sẽ là nạn nhân tiếp theo, đúng không? Trương Dịch nói, nở một nụ cười đầy ẩn ý. Crui và Grimsey trao đổi ánh mắt với nhau, sau đó nhìn về phía Lý Kiện Hy, người vẫn điềm nhiên cắt miếng bò bít tết như thể không có chuyện gì xảy ra. Crui cuối cùng lên tiếng. Trương Dịch tiên sinh, hành động lần này của ngài thực sự khiến chúng tôi bất an. Việc ngài tự ý hủy bỏ hợp tác, sau đó chiếm lĩnh thị trường của đối tác trước đó, là điều rất đáng sợ. Chúng tôi không thể chắc chắn rằng trong tương lai, ngài sẽ không làm điều tương tự với chúng tôi. Grimsey cũng gật đầu đồng tình. Tôi có cùng suy nghĩ với Crui tiên sinh. Nghe vậy, Trương Dịch nhướng mày, cười nhạt. Đúng là lo lắng của hai vị không phải không có lý, nhưng các ông đã nhầm ở một điểm. Cả hai người đều ngạc nhiên, là gì?
Đó là các ông đánh giá quá cao sự hứng thú của tôi với thị trường chất bán dẫn. Trương Dịch bật cười, lắc đầu. Crui bối rối. Nhưng nếu ngài không quan tâm đến thị trường chất bán dẫn, tại sao lại chiếm khách hàng của Mediatek? Trương Dịch gõ nhẹ lên bàn, nở một nụ cười ý nhị. Crui tiên sinh, năm ngoái tập đoàn của các ông kiếm được bao nhiêu từ mảng chip? Crui thẳng thắn trả lời. Chúng tôi công khai tài chính mà, từ mảng chip, năm ngoái chúng tôi đạt lãi dòng 13,2 tỷ USD. Ông ta nói đầy vẻ tự hào, vì đây là con số đáng kể. Tuy nhiên, khi nghe con số đó, Trương Dịch bật cười lớn, khiến sắc mặt Crui trở nên khó chịu. Trương Dịch tiên sinh, thái độ này của ngài không khỏi thiếu tôn trọng công ty chúng tôi. Chẳng lẽ lợi nhuận như vậy mà ngài còn không để vào mắt sao? Crui đỏ mặt, quay sang nhìn Grimsey và Lý Kiện Hy để tìm sự đồng tình. Grimsey và Lý Kiện Hy không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn Trương Dịch. Trong thâm tâm, họ đều hiểu rõ lợi nhuận của Thịnh Thế vượt xa các tập đoàn khác, nhưng con số cụ thể vẫn luôn là bí ẩn. Trương Dịch nhấp một ngụm trà, chậm rãi trả lời. Không có ý chế giễu, tôi chỉ thấy buồn cười thôi. Nhìn thấy phó tổng của Cao Thống tập đoàn tự hào chỉ vì một năm kiếm được hơn 13 tỷ USD, tôi không nhịn được xúc động. Crui đỏ mặt tía tai, ngẩng đầu lên nói. Tôi biết Qualcomm không thể so với Thịnh Thế về khoản kiếm tiền. Nhưng chúng tôi vẫn là một trong những tập đoàn công nghệ hàng đầu thế giới. Công ty của ngài không thể vượt xa chúng tôi quá nhiều. Trương Dịch khẽ lắc đầu, hắn không trực tiếp tiết lộ lợi nhuận của công ty mình, vì đó là bí mật. Thay vào đó, hắn hỏi ngược lại Crui một câu đơn giản, năm ngoái, các ông đã mua 2 chiếc máy chế tạo chip Hải Âu từ tập đoàn Thịnh Thế. Có phải gần như toàn bộ lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh chip của các ông đều chảy vào túi chúng tôi không? Crui cứng họng, không cách nào phản bác. Quả thực, chỉ riêng việc nhập khẩu thiết bị này đã tiêu tốn một khoản khổng lồ. Nghĩ đến điều này, ông không khỏi cảm thấy rằng tập đoàn công nghệ hàng đầu của họ giờ đây lại đang trở thành người làm thuê cho Trương Dịch. Tuy nhiên, câu nói tiếp theo của Trương Dịch khiến cả ba người trong phòng mở to mắt, không tin vào tai mình. Nếu tôi nói rằng giá bán 2 chiếc máy đó gần như toàn bộ là lợi nhuận thì sao? Crui bật thốt. Chuyện đó không thể nào. Grimsey cũng sững sờ, giọng nói run rẩy. Đúng vậy, đây là những thiết bị chế tạo chip tiên tiến nhất thế giới, vượt xa mọi tiêu chuẩn hiện tại. Chỉ riêng chi phí nguyên vật liệu và sản xuất đã phải hàng chục triệu USD rồi. Ý nghĩ rằng Trương Dịch có thể thu lãi toàn bộ 106 triệu USD chỉ từ 2 thiết bị này thật sự khó tin. Là những người kinh doanh trong ngành công nghệ cao, họ không thể hình dung được mức lợi nhuận kinh khủng như vậy là có thật. Trương Dịch mỉm cười nhạt. Điều các ông không làm được, không có nghĩa là người khác không làm được. Thực tế, chi phí sản xuất mỗi máy Hải Âu chỉ bằng 0,001 giá bán. Nói cách khác, giá bán của chúng gần như là lợi nhuận hoàn toàn. Câu nói này khiến cả ba người sững sờ, như bị sét đánh ngang tai. Trời đất, gọi đây là bạo lợi, thậm chí còn là sự xúc phạm từ bạo lợi. Grimsey và Crui không thốt nên lời, họ chỉ biết nhìn nhau, im lặng chấp nhận thực tế rằng, ngay cả khi so sánh với các ngành nghề lợi nhuận cao nhất, mức lãi mà Trương Dịch đạt được vẫn vượt xa tất cả. Thấy vẻ mặt sửng sốt của họ, Trương Dịch mỉm cười, nâng ly rượu trong tay, nói, theo các ông, với mức lợi nhuận dễ dàng thế này, liệu tôi có hứng thú làm ăn nhỏ lẻ không? Các ông là những khách hàng lớn nhất của tôi, tại sao tôi phải đi khắp nơi tìm kiếm hợp đồng nhỏ lẻ? Hãy tin tôi, làm trong chuỗi sản xuất chất bán dẫn hạ nguồn thực sự không kiếm được bao nhiêu tiền. Crui, Grimsey và cả Lý Kiện Hy đều im lặng. Họ hiểu rõ, trong mắt Trương Dịch, họ chỉ là những khách hàng hạ nguồn không đáng bận tâm. Trương Dịch đứng dậy, chậm rãi bước đến trước mặt Crui, vừa đi, hắn vừa kể một câu chuyện. Trong văn hóa cổ đại Trung Hoa, có một truyền thuyết về Phượng Hoàng. Phượng Hoàng khởi hành từ Đông Hải Phù Tang, chỉ đậu trên cây ngô đồng và chỉ uống nước từ suối Cam Tuyền. Trong khi đó, có một con cú mèo tìm được xác một con chuột. Khi Phượng Hoàng bay qua, nó lập tức la lên, mau tránh ra, đừng tranh chuột chết với ta. Trương Dịch dừng lại, nhìn thẳng vào Crui cười nhạt. Trong mắt tôi, ngài Crui cũng giống như chú cú mèo đó, lo lắng về những thứ tầm thường, trong khi tôi còn chẳng bận tâm đến. Crui và Grimsey không hiểu hết ý nghĩa sâu xa trong truyền thuyết này, nhưng nội dung thì họ đã hiểu. Trương Dịch chẳng hề để tâm đến thị trường bán dẫn hay những mối lo lắng của họ. Crui cất tiếng hỏi, giọng đầy hoài nghi. Ý ngài là, ngài không hề quan tâm đến thị trường bán dẫn, và chúng tôi giống như con cú mèo sợ mất chuột chết sao? Trương Dịch khẽ gật đầu. Đúng vậy, để chiếm lĩnh thị trường Đông Nam Á và Đông Âu của Mediatek, tôi đã cung cấp cho khách hàng của họ những ưu đãi cực kỳ lớn. Thực tế, tôi gần như không kiếm được gì từ thỏa thuận này, lại còn lãng phí nhân lực và vật lực. Nếu có thời gian, tôi thà sản xuất thêm 2 chiếc máy Hải Âu, kiếm lợi nhuận gấp nhiều lần toàn bộ giá trị của Mediatek. Bruce và Grimsey liếc nhìn nhau, họ suy nghĩ một lúc và dần nhận ra, những gì Trương Dịch nói không hề vô lý.
Ngay cả khi hắn có phóng đại đôi chút, lợi nhuận mà tập đoàn Thịnh Thế đang nắm giữ vẫn đáng kinh ngạc. Cuối cùng, Cruz không kìm được hỏi. Nếu đúng như vậy, thì ngài nhắm vào Mediatek là vì thù hận cá nhân sao? Nghe câu hỏi này, Trương Dịch đặt tay lên vai Cruz, khẽ thở dài. Với giọng nói trầm lắng nhưng đầy uất hận, Trương Dịch chậm rãi cất lời, các ông không thể nào hiểu được, trong tuần lễ đó ở đảo Đông Cực, tôi đã phải trải qua những gì. Ánh mắt hắn tối sầm lại, giọng nói trầm hơn. Các ông càng không thể hình dung được cảm giác hoảng sợ khi bị một sát thủ dí súng thẳng vào trán, cái cảm giác khi cận kề cái chết nó đáng sợ thế nào. Nghiến răng, Trương Dịch tiếp tục, giọng nói chứa đầy căm phẫn. Tôi không bao giờ tha thứ cho những kẻ đã làm điều đó với tôi. Những người trong phòng, dù đã nghe qua câu chuyện về việc Trương Dịch bị ám sát ở đảo Đông Cực, vẫn không khỏi kinh ngạc trước cảm xúc dâng trào trong lời nói của anh. Họ biết anh từng gặp nguy hiểm, nhưng những chi tiết cụ thể chưa từng được công khai. Đảo Đông Cực cũng chỉ đưa ra một vài tuyên bố qua loa, mang tính hình thức. Giờ đây, lần đầu tiên, họ hiểu rằng Trương Dịch đã ở rất gần với cái chết. Lý Kiện Hy lập tức đứng dậy, khom người trước Trương Dịch và nói. Trương Tổng, tôi vô cùng cảm thông với những gì ngài đã trải qua. Bất kể ngài chọn cách nào để trả thù, tôi sẽ luôn ủng hộ ngài. Trương Dịch gật đầu hài lòng, hắn nhận ra Lý Kiện Hy đúng là người biết cách nhìn nhận tình thế. Quay sang Cruz và Grimsey, Trương Dịch nói với vẻ mặt phẫn uất. Lần này, tôi trở lại không gì khác ngoài việc báo thù. Tôi muốn những kẻ đã nhắm vào tôi phải trả giá đắt. Và tôi nghi ngờ rằng đảo Đông Cực cũng có liên quan. Sự thiếu minh bạch trong cách họ xử lý sự việc khiến tôi tin rằng có người trong chính quyền tham gia vào âm mưu này. Trương Dịch nhấn mạnh từng chữ, ánh mắt như xoáy sâu vào hai người đối diện. Vậy nên, các ông không cần nghi ngờ rằng tôi đang cố gắng chiếm lĩnh thị trường bán dẫn của các ông. Đây hoàn toàn là chuyện cá nhân. Hiện nay, cả thế giới đều biết Trương Dịch đứng sau thao túng các hoạt động bán khống nhằm vào đảo Đông Cực và tập đoàn Mediatek. Điều này khẳng định vị thế chuyên gia của hắn trong lĩnh vực này. Trên thị trường chứng khoán, muốn kiếm lời, điều quan trọng nhất là phải theo sát chuyên gia. Những quyết định của chuyên gia luôn mang tính chiến lược đảm bảo lợi nhuận. Dù nhiều nhà đầu tư quốc tế cũng tận dụng cơ hội để tham gia bán khống đảo Đông Cực, nguồn lực tài chính của họ so với Trương Dịch chẳng khác gì muối bỏ bể. Chỉ riêng Trương Dịch và 3 tập đoàn lớn khác đã đầu tư hơn 3.000 tỷ hạ tệ vào chiến dịch này. Trương Dịch nắm quyền kiểm soát thị trường, quyết định thời điểm hành động và điều chỉnh giá cổ phiếu.